distractions aside, because we're getting straight into the draft. The Jack's respect ban thrown straight towards Bin. Kaiser taken away from Elk as well. Immediately our attention is drawn towards the Yone first pick, as BLG have held off on banning it so far. These were the two main questions we were coming in, looking to test in game number 1 of this series. Will the Yone now be left up that the Jax has already been banned, taken away as that power pick from Bin? See where BLG decides to go. The Aurora and the Vi, they're banned so far. If you do ban it, the Ashe comes up super high priority as well. These bottom lanes for T1. So they're going to probably trade maybe the Ashe back on the other side. Faker goes to the Yone again. But it could also be Zeus in the top lane playing the Yone is a possibility. We expect to see perhaps the Ashe and the Skarner here for BLG. Very well could be flex pick there for T1. Zeus, of course, finals MVP in large part because of it. Sejuani is another pick that you usually want to pick with the Yone, so T1 may be looking that direction now that the Skarner's already been picked up by BLG. Those melee synergies with the Sedge. You have to remember that Ziggs race is in priority a lot for Gumayusi now, that depending on what the direction they go in the jungle, Gnar likely going to be the blind pick towards the top side of the map. When we think about prevalent top lane picks, Gnar is not only one of Zeus's all-time favorite champions, but also just a relatively safe blind, especially with the Jax taken away, but you leave yourself open to the Camille as well. So now BLG is going to be forced to decide whether they want to lock in mid or whether they want to give Bin a mighty counter pick on the top side. And the AP that you bring up with the Ziggs here, definitely something that T1 have to be thinking about. All AD at the moment, and they only have one left. You either go with the Sedge that we were talking about, or try and get your AP early. Sedge, of course, synergizes so well when she has melees in her top and in her mid lane. Gnar, not always a melee, but can be whenever he goes into that Megnar form. Yone, obviously, one of the better melees, but with Smolder not banned away, Knight is going to look towards that as an answer for the Yone in the mid lane. Ooh, the fake out here. He's just flashing some of his great champions right now. And they go back to the Sylas. Sylas has been incredible in this tournament. I think that Sylas is always a bit of a gamble. He must be picking it largely for the team fight value. Sejuani, Gnar, and Yone all have great ultimates to steal. When we think about BLG, their team fighting has been a core part of their success at this tournament. But they've seen the same Ziggs that we have. They're going to ban it away. Will T1 look to respect ban Bin, knowing that he is famous for his Camille on the top side? I think you have to. Both these teams know each other so well. They've matched up so many times. And at this last MSI, the Camille was effectively used. Double protection bans. They actually do the Renata themselves. It's such a great pairing that with Keria having, it's a very good pairing with the Ashe, as you say, but Keria has been the Renata aficionado so far at Worlds, the one really bringing it to the forefront of the meta. It's also something that really stuffs heavy engage comps, and since T1 are showing a lot of dive, a lot of heavy engage, a lot of melee, you don't want to play into a Renata ult. I wonder what T1's going to be thinking about the bot lane, like Xayah, Rakan immediately as a potential, but again, they are lacking in terms of AP. What direction are they going to go? Is the Jhin now going to be taken away from Gumayusi as well? When we think about this tournament, that Xayah has been very impactful, but with the Rakan taken away from On, it does bring the question of what have they prepared for us in the bot side of the map. You expect top lane to be locked in here for BLG, but maybe they want to guarantee Bin the safest counter possible. The Camille you were talking about is still available. Alongside that, something like the Rumble that has had, although at the start of Worlds was having a very high presence, kind of fell off a little bit, but still very impactful in the top lane. Struggles a little bit when you get into lane swap situations though, and so perhaps T1 will be thinking about that now. Well, now the big question comes, what is T1 prepared in the bot side of the map? Again, we're looking for a little bit more AP damage. They want to diversify that damage portfolio. So what direction are they thinking about? They're using all the time available to them. They're also thinking about so much CC here on the side of BLG. They do throw down the Caitlyn once again for Guma. All right, Keria. This time around, what will be the pairing? It's usually Lux, right? When you want to get a pushing bot side, you get that Caitlyn Lux together. It would give you a little bit of AP as well. Except hasn't been quite this tournament. I know a lot of people want his Lux for the skin as well. Oh, also true, also true. But not quite at this tournament. I mean, they're really leaving us at the edge of our seats here. Holding until the last moment. It's going to be the Braum for Keria. Now, T1 fans are going to be skeptical. When we saw Braum brought out in the Jhin G series, it didn't really work out for T1. I think that, again, they are very heavily invested on the team fight side. BLG have drafted, towards the kind of pick potential side lane threat. BLG are very much drafting towards the team fight. They're thinking about Seraphine in support. I think it could be great into the Braum Bard, a very similar pickup. A lot of
threat around the map, but you know, they're going to go back to try and true sticking to that team fight style. You need to have really good CC for this Skarner and Rumble combination, and they have that in spades. So much team fighting here drafted for BLG. They have so much power if they can start to lock people down. You put that equalizer down, the follow-up with the Magnet Storm with Silas coming in as well, stealing away a Fate Sealed from the Yone. You just have so much AoE. T1 on the other hand, don't quite have that full team fight power. Honestly, I really love this approach from BLG in game one. I feel like that they got everything that they wanted. Jun has been playing a ton of Skarner. Knight has had his Silas consistently banned away from him, and into this composition, I think there's a lot of great ultimates to steal. They're playing into their strengths, which is their team fighting. And T1, I think that being so heavily invested on the AD side, I worry about whether or not they're going to be, how much damage they're going to do in these team fights. This draft is also going to have some ripple effects for the series. Giờ mình có xem một cái mẹ vào game này. Đéo phải xem cầm trọng. With the Yone again being left up and having, you know, Knight confidence on either Silas or things like the Akali even to pick into it. If they cannot beat it this time around, you're not afforded that luxury later on in the series. Remember, T1 had side selection. They won the coin toss earlier in the week, decided they wanted to start on the blue side. It has been a favorable side so far at Worlds, but BLG bringing out the big guns in game one to try and take that first victory of this best of five. And I think that shot right there was a big indicator. Some smiles on the sides of their faces, some confidence coming in here. That is the one big question in Worlds Finals. Pressure at the highest that it can possibly be in the entire year, and they are ready to meet that challenge. This is what we all asked for. The crown, but also the expectations of the LCK, of their families. BLG trying to reignite the LPL after they've had 3 years without a Worlds title. And it's 5 games of glory, I hope, as we get into game one here. Elk and On looking for Gumayusi. Knight coming in from the side as well. Will land the abscond, abduct. Gumayusi still holding on to that flash. Crash down, locks him up. He flashes the ignite, sticking, and BLG strike first. What a sneaky move there. Knight on the Silas able to slip over. Vừa vào đó, thấy gì rồi. To come from the other side, take down Guma, take down the Caitlyn that is supposed to have some pushing ability. They get the flash out from Guma, a very valuable summoner spell in the early game. Jun could set his sights on the bot side of the map. Remember, the thing about Caitlyn is you want to be lane dominant, you want to be leveraging the strength, which is going to be harder to do now that you've conceded that summoner. Knight debuting here with the Silas in game one of this series, and I mean, off to a confident start. Importantly, Elk did flash as well, so he doesn't have that same summoner on his side of that AD carry matchup. Looks like it's going to be normal lanes. No lane swaps coming out from either of these teams. Shun wasn't spotted on his initial pathing. Owner will be spotted when he goes over to the Razorbeaks, as there is a ward waiting for him there. Yep, both junglers going to head full clears down to the bottom side of the map. One thing we've seen a lot in T1 games as well is Keria specifically roaming mid to Faker, especially in these melee matchups. You know, getting time for the Braum is going to be more difficult now that they lost Guma's flash early. They're getting pushed in. Elk and On are not going to let him have any free roam timers. I mean, they're certainly not. You can see the strength of the Ashe in the early laning phase, getting that early level 2 as well. And I mean, when you make that point about Carrier as well, usually he does that on things like the Bard, like the Pike, Rakan, Renata. On the Braum, it's going to be much harder to do. It's why you love to see really good level 1 prep coming into series as big as this. Because Elk, starting with the First Blood, the extra longsword in your inventory just feels so good and completely changes how the early map looks in this matchup. Now BLG have already dropped pings down onto Owner. They know that he's on the bot side of his map, and the risk of a dive is very real. With Faker's pressure in the mid lane, it's going to be hard for Knight to potentially roam down and look for a dive alongside his jungler, but Jun already sending his sights on the bot lane play. We'll see. With TPs available, there's always the possibility. Notice as well, Zeus walking back to top lane, has the TP available in the event of an early play. Good timing here from Shun to come down and place the ward early so that Elk and On can continue applying pressure on the bottom side before going back for his Grump. Because that's what if you're BLG, you want to be able to continually harass Guma and carry it down in this lane, have them in a position where they are either looking for CS or eating your damage, and hopefully both for BLG. On there, crashing down out, Gumayusi and Carrier have been able to hold the wave just outside of their tower range. You get the earlier recall there for Owner because he doesn't want to try and contest
the bottom side Scuttle Crab because of the pushing bottom lane. So wants to trade, wants to get the top side one for himself. Is going to be a little bit annoying that Bin also on the Rumble is pushing up, and Bin is going down to check out that Scuttle. In terms of early skirmishes, you can see how the Yone is often able to get those advantages in the 1v1, but Knight doing a fantastic job in terms of farm. Has that slight lead over Faker, going to commit the TP towards mid lane, having grabbed a few early items. Remember, you've always got to remember, Knight famous for his Mejai's purchase on pretty much every champion that he's plays. Only the Dark Seal for now, but depending on how well the game is going, he may very well look to upgrade that item. So let's talk about how the game might go from here. We're only 4 minutes in, but we do often, in about the next 30 seconds to 40 seconds, see that swap for Grubs. Knight and Faker trading in the mid lane. Faker down to half HP. He'll snap back to his soul. And overall, the trade even-ish, but slightly in Knight's favor. People have gone wild for how confident Faker has been in laning at this tournament, and him eing in there, taking the trade that Knight offers as he goes straight for it. Faker as well, you know, it's one of the big things with T1 heading into this tournament. His lane phase was not great in the LCK. Zeus has to flash away. Shun looks for more, and BLG have found two. BLG's able to find it on the top side of the map. Zeus caught unawares, the wave in an awkward spot. Mang trụ giết luôn mà. Support in the bot side as well. Elk and On able to get the cleanse out from Gumayushi all across the map. BLG is putting pressure down. Shun has been so good on the Skarner. Skarner being such a premier pick at this tournament. And again, in this series, having an early impact now, gets the kill himself. And what an arc it is for him as a player. Remember, BLG started with Wei at this tournament. So, Bin, look at all the work he does. But the hop off Bin's head right into the weight. Thế thì sao mà chạy được? Đứng ngay trước mặt thế thì. Bin really setting him up. Harpoons in, gets the slow, gets all the damage done, and they collect. And it's a very awkward situation for Zeus to be in just because of the state of the wave. Now Owner is covering to help him get that push out. Bin still looking to try and trade as he often does, but now the swap's coming through. We know that the Grubs spawning in 10 seconds. On already back out onto the map with his AD carry Elk right behind him. They're looking to contest this objective, but Carrier looking to match in the mid lane. It's going to be 5 players on the top side for both teams right now as we do see Owner starting up the Grubs. Might just look for a smite on one here to delay the full stack. The Carrier caught out though, does still have the flash and the ignite. Carrier. For now, trying to get away. The Unbreakable is not exactly that. On secures the kill. T1 did manage to sneak away a Grub, but BLG will happily accept two. Đấy chết luôn, Carrier kinh. Nó bỏ hang sâu rồi. While T1 are split, going for the objectives as well as trying to rotate from mid. The idea there from T1, because they had a nice stacked wave in mid lane. Ooh, Knight going for a bit of a trade. Has his AD carry behind him. Nice juke. Faker unbinds his soul, dodges away from the abscond abduct. Owner coming in from the side as well, but it looks like BLG just want the pressure in mid. They're looking towards the Rớt top có khi side. đi ấy chứ. Hết flash, hết nộ. Let's see. Carrier's on the roam. You can see him on the mini map. Zeus has no flash. If they can manage to get this Ishtal's impact, can't quite land it. Zeus hops on a minion and manages to escape. I mean, BLG continue their pressure on the map, securing 2 Grubs, finding an additional kill, now converting that pressure into plates on the top side, denying Zeus as much as possible. You look at the bottom of your screen and it's just all red in favor of BLG. Guma has been giving a little bit of free time to push out that bot side wave. He's going to try and get himself a plate as Faker trades with Elk in the mid lane. Elk about halfway towards that level 6, a little bit more risky to go in like that if you are Faker when he does get his ultimate available. Yeah, Elk getting so much damage done here in the mid lane, keeping him there. Of course, they've rotated Knight down to the bottom lane, down to that side. Nguy hiểm đấy nhờ. And he will find so much success in, be able to push it back out after Guma had Mò vào đấy à? And this is going to be so nice for the setups here for BLG. Sao mic của mày bị cái gì đấy? Synergistic once they're able to bring this together. You have to think that they're going to Nghe lãi nhỉ? towards this dragon. They can control that objectives and you get to draw your enemy to you. Vừa vào không vào. Nhưng mà sao mic của mày nghe? Mày bỏ sao mic mày đang dùng mày đang dùng laptop à? Phải lồn. Sao dùng laptop? Mày cây đâu? Trong đâu cơ? Phải lồn mà dẫn đấy á. Đi du lịch hay là đi làm ấy? Phải lồn. Công ty à hay là gia đình? Phải lồn Hung 3 ở đấy mẹ. Đầu game là Hung 3 chết đấy, mày xem quả đầu game Hung 3 chết chưa?
goes on though. You know T1 Mày xem lại quả đầu game ấy. notorious for being difficult, to actually finish off. Mày xem quả đầu game thằng Guma ấy, đéo hiểu luôn. Thì lần nào T1 cũng thế luôn ấy, đánh cả trận đánh cái Genji một lần rồi mà tôi đánh thế. Lần nào T1 cũng chết đầu tiên, đánh với đội nào cũng kiểu đấy nhá. To be that initiation tool and find good flanks or angles, which is going to rely on good vision control, which right now BLG is not giving. Look at this vision cell on the side of the map. The river is very much in control of BLG, and they're putting extra pressure onto Ona's jungle. And 9 minutes in, it's already a 1.4k lead for BLG. They have 2 Grubs, they've got a Drake. T1 have only been able to pick up a single Grub from the map. And BLG very much in the driver's seat coming into this series. A lot of us looked at how T1 play the early game, who tends to be in the advantage. T1 tend to be a little bit more aggressive. Thì mẹ thắng ấy chứ. Cái gì cơ? Không AP à? This tournament and especially in their previous series, styling on his cũng khó ấy. Pick kiểu này thì styling on his Silas, stealing Faker's own ultimate, and this pressure, you even see the hover there for Owner. Pick kiểu này lên game cũng khó đấy. Not immediately going over to Grump, kind of hovering around, see if Faker's going to need anything else, and it'll also kind of extrapolate towards the extra wards around mid lane. If you start to see the mid lane đi về game này, đi về thằng này, giờ dọn lính luôn mà. Over into other lanes as well for BLG. You're also just seeing it on the map, right? Because Knight just then, after pushing in mid, hovered into the top side river and he's just moving into fog. He's creating that extra point of pressure, which means that Ona might get invaded on. Maybe jungle plus mid is going to come and put pressure on his jungle. Bin backing in a brush. Where has actually been gone? Just those subtle bits of pressure on the map. Game này đánh late và khi thua ấy, đều có phép. T1 have position around the second spawn of the Grubs first. You can see BLG on Elk and Shun all making a beeline towards those Grubs. Trying to get 2, obviously when you get 4, those mites begin to spawn. Alright, so BLG, you can see they've got the early lead on timing on this map. With the push on bottom side for Knight there, a couple of those minions dying to the tower. He gets his recall into a purchase off and has his teleport ready if they decide to fight this Grub fight. Currently, Faker as well, collecting the minion wave now. His teleport ready to answer if they do want to throw down. Đánh con này cũng thua đấy nhở. Is incredibly important for those team fights, but he's going to have to give it up. Shun gonna try and chase him down, throws a rock into his back. The TP comes in by Knight, who just finished his rock. Mày đánh luôn thằng rừng nữa. On goes in, Ona's locked up, abscond out, Duggy flashes the wall, the arrow goes wide, but BLG get everything they Cái này chắc chắn mất rồi. Bỏ luôn rồi. Oh. Mẹ. Sao luôn luôn là Guma nó cướp được chứ nhở? 2 sâu. Thôi, 4 sâu thực ra là chấp nhận được. 4 sâu chấp nhận được. Nó cũng ăn được, mình ăn được nhiều nước trụ phết. Ăn sâu quan trọng nước trụ mà team kia nó cũng ăn được mấy nước trụ đâu. Team 1 ăn nhiều nước trụ hơn. Right on Guma trying to get away from this carrier coming in as well with the Winter's Bite. Shun's on the chase with that Ishtal's impact, but locked up with the Glacial Fissure will be slowed. Carrier protects his AD carry. Look at the confidence that Knight is playing with right now. Every time he sees someone on his screen, he's going in for a play. And I love the fact that BLG, they spot out Ona in the river, isolated, and immediately all collapse onto him. They tried to stagger that CC as well to keep him locked down as long as possible. Zayas should be fine. Đánh được luôn đấy chứ. Hết flash. Giờ luôn. Hết flash rồi. Đẹp ngay. 2 thằng hết flash thì mẹ đứng bú rồi. Great awareness from Zayas, recognizing that in the face of the bot lane, he was actually stronger. He knew that he had the Mega Gnar on its way. He knew that the TP was available from Faker, and they set up for a very nice collapse. Recognizing they had the TP advantage as well, because BLG used 2 TPs to fight over those second Grubs. Very good use there of the extra cooldowns, and recognizing that they're going to need some vẫn lời lớp trụ, vẫn được. That are upcoming because the early item completions had already started to come in for BLG, so stops the double calls here
and then they make the call, teleport in. Mà thực ra là cái chiều của FP nó chậm. Flashes forward against the wall. 2-4 này dám bắt thằng top mới kinh chứ. Hết flash. Bắt con Granada đầy nộ mới kinh chứ. Mất mẹ chủ đầu. Giờ phải đánh nhanh nhưng mà nó ăn nhiều sâu quá. Nhiều sâu này muộn này tí nữa lết có sợ thua không nhỉ? Lết là chắc chắn là thua đấy chứ. Mặc dù combat tem có vẻ combat nhiều hơn nhưng mà không có AP thì already Knight sitting on the proto belt, that playmaking item for himself gives you a lot of that confidence to be able to make the play. Right now, a bit of setup around that top side objective. You can see Faker fishing for information. Looks like that no one's going to be signing on the side of BLG. Dragon is available, but really no setup on either side towards that objective. Resets have come through, items looking to be further completed. And as you rightly said, Kobe, I imagine that Faker is incredibly close to that blade completion. On his next back, he should have it, and it is crucial. It is a game changer in terms of your ability to fight on the sideline. Another thing that is oftentimes hard for, as we start up the rift trail here, seems like they should be able to get it though. Another thing that's kind of hard for fans to track usually is information that the teams have. Đổi dòng luôn mà. Không lời lắm đâu. Không lời lắm. Without the extra vision, looks like it is just going to be the trade. Dragon for Herald, no problem. Nhưng mà bắt buộc. I will say, Knight staying on this outer turret and getting the outer turret gold himself again, more money funneled into this Silas. The Silas that mất trụ đầu, mất sứ giả. Cái này chắc đồng ngon đấy chứ. Able to walk away for now. Shadowing Strike will get the stun. The Magnus Storm coming in as well as BLG look to collapse. Already they've locked up T1 in the middle of the meat grinder, and one has con gần nam bằng đấy gì. Baker will manage to dash across towards the red pit, but Gumayushi does not have that. Bá mạng. BLG find 3, all of them sitting on out. Bá mạng mất chủ đầu. Ván này căng. Mất trụ mid nhầm. Trụ đầu mất rồi, trụ đậu mất. Có khi mất 2 trụ. Snipes him right out of the air after the 2 kills with the Herald, immediately turn it into gold. Liquid gold here for BLG. They shoot ahead on the map. Mất hết. So many structures towers out of it as well. Yes, so much gold goes into their pockets. 4.5k the lead now for BLG. And it's a situation where the cross map, right? You see Knight on the top side of the map, but the arrow comes through just as Zeus is jumping past. Nice sidestep from On. He connects the stun, and My a beautiful multi-man ulti comes from On with the follow-up as T1's forced to retreat. Ván này đánh nếu mà tên kia không quăng là thua rồi. BLG now 7-2. Insane opener here in game number 1 from BLG. The undisputed best team in the LPL coming out firing on all cylinders. They are not giving T1 a moment to regroup at all. Faker now even under attack. Faker còn đi không? Có pin, có thằng Granada nhưng mà có khi vẫn chết. Không chết. Thế vẫn sống được. Không lời cho lắm. Không lời cho lắm. Faker vẫn chết mà. Tại sao chết à? Mình không để ý Faker chết lúc nào luôn cơ mẹ. And we're only 18 minutes into the game, and BLG have already opened the doorway into the T1 base. They do lose a tier 2 in the bottom side, but BLG are in the driver's seat and they are not letting go of that steering wheel. T1 need to find some way back into this because now their inhibitors open in the top side. They do have these hex gates to work with. 2 minutes on the next Drake. Baron up in a minute 50. We've seen T1 sneak them in the past to get back into games. And we said it in the draft when we saw this BLG composition.
it really is a comfort pick and play style for BLG. You look at the champions, and while you wouldn't typically in the past associate Bin with his Rumble, it has become a staple part of his champion pool. Nó phải là Faker chết rồi để xem lại mà. Phải nó sống một tân nhỉ? Hay là bị thằng... Không, cái team nó ở kế hết. Mẹ thằng đấy là xe bắn giờ chăng? Mẹ nghe vô lý nhở? Đâu? Một bài cứt giờ thật ạ. Bảo sao nó chết? The sniper again! We weren't looking at the arrow! That was our job! Oh my god, beautiful arrow, and then the collapse comes through from BLG. Thế thì chịu rồi. Nếu Faker về khi vẫn ném được cái trụ ấy. Đây là cái trụ giữa, trụ thứ top ấy. He used the hawk shot to spot it out. The hawk shot comes in, then the arrow. That is sublime from Elk. He's 5-1 now. And it's just such a dominant performance from BLG. Thằng này đánh mẹ này nhỉ. Trừ khi mẹ đẹp một team bây giờ cái cảnh đẹp lắm thì mẹ bắt được thằng AD thì khó. It all stems from that level 1 play. The fact that they got that flash out on the bot side of the map. Elk and On had consistent pressure on the bot side. Knight was able to trade very effectively. Rồng này thì còn khó hơn. Later on in the lane, out trading Faker, and on the top side, that's where Shun was putting the pressure. That's where he was able to find. Rồng gió hay gì chứ rồng này. Một khi nó ăn đéo ăn rồng mẹ 4 khi em mẹ. Game này không khi ăn được 2 con rồng nữa mẹ game hết. Trừ khi team kia đánh theo kiểu mẹ FCK thôi chứ mẹ không đánh theo lối đánh Trung Quốc là khi không từ lâu rồi. Yeah, BLG, they're so far ahead, they don't need to give anything over to T1, so all you have to do is keep one little bit of vision on the Baron, then go collect the dragon, make sure that T1 aren't able to get any sort of trade on the map, because they don't have the ability to fight you, so deny them everything. Aware of the recall in the brush. Knight's going to catch this bot wave, and this is going to be an uncontested dragon. BLG with a strong start to game 1, and while this game definitely isn't over, BLG have all the tools to secure the first game of this series. And coming into this series, we need to remind you again, BLG at MSI this year, they beat T1 twice in best of 5s, and last year at MSI. They definitely have shown that they have what it takes, and they are definitely showing that in game number 1. I mean, you could even go back to 2022 when Bin beat him on RNG in the MSI finals as well. I mean, T1, the World Championship has definitely been their tournament, but when it comes to MSI, that is where the LPL have been able to find those advantages. Now, though, here at the World's first game, BLG 4K gold up, 2 dragons to their name. Baron is now an option. And this becomes a big point of contention. It's an opportunity for T1 to turn the game around. They have had some spectacular Baron plays so far at this World Championship, whether it be sneaking them, whether it be finding incredible team fights around this objective. It is a point in the game that BLG will have to be cautious and respect T1. See T1 just trying to get towards those second, third items, lock it on Owner. But the Blade of the Ruin King yet to see second item for Faker. It really comes online when you get up towards 2-3, the Yone is so powerful in teamfights, so powerful in side lanes right now, but he can't even step past where his Krugs would be because he doesn't know if BLG are on that bottom side of the map. So he has to accept the pressure much deeper on towards his side of the map. Team phải đánh chậm lại rồi chứ. Farm. Có thời gian farm thêm thì liệu có thắng được không? AC ban đồ. Chưa cơ chưa được 2 đồ. He hex skates out with his 3 item power spike already completed. His Lord Doms because they're so far ahead. Chỉ phải kích bắt rồi. Elk, a player that when he came onto the scene was called Jongmong, widely regarded as a good player who would be way too aggressive a lot of the time, would overstep in plays. People said he has got Jongmong fever because he would just throw games from time to time. We haven't seen that in years. He has been so consistent for BLG. And now with 5 kills to his name, you have to expect that BLG will protect him in these upcoming team fights and just allow him to rip through T1. So far his arrows have been great as well.
Mẹ hai cái thằng thì cắm mắt giống nhau à, thì phải đúng chỗ cắm mắt mà chúng nó hay cắm nhỉ. You don't have to give T1 anything. BLG are so far ahead and they have so many pick tools. Not to mention just the arrow, but also Shun and Ond, and they're going to look for it. Shun going in with the Ishtal's impact, can't quite land onto Ona. Does have that passive as well to avoid that slow. Yeah, they're just going to chase them out of that. Cái cơ hai đồ rồi đấy. Chắc chiến được rồi đấy. Quả này không tốt lắm đâu mẹ. Mất cái thanh tẩy. Trong khi cả mẹ mày hai thằng tay nữa đấy mà cũng đỡ được. Không ổn đâu. Nó hẳn này thử đam thôi, bết rồi. Ăn luôn thì nó lại chắc là bết. Đấy. Mất cái thanh tẩy lúc mà trong ở giữa đoạn đấy thì with an extraordinary Sejuani ultimate connecting to the AD carry. Guma does not flash away, and this leaves the Baron wide open for BLG. Positioning from him on Silas too, coming from the mid lane. T1, they don't expect it. Now without Guma, they try and fight them. So almost spotted as he walked towards that Razorbeak pit. The Baron down to 2,000. Knight on the front line. Ona trying to get in. Base Shield goes in as well with the Magnet Storms already locked up two members of T1. The Impale grabs ván này nghỉ. to a crisp in the river. The arrow has to be flashed away by Zeus, but BLG are taking everything and giving T1 nothing. It's complete annihilation! BLG are going to try and chase him down as well! Zeus able to jump across the wall just before he got hit with the Shadowing Strike, but now with the Baron buff on them, BLG can advance down mid, the TP in from Knight as they look to close this one out. I mean, they're knocking down the inhibitor towers, the Baron buff BLG. The respawn time is still about 10 seconds. They're going to respect it, they're going to back away, but the damage has been done to the base of T1, and I mean, xong rồi bạn đánh đéo nữa. Cái một nó luôn được. Để xem quả này. Mà không flash luôn à? Tự tin đấy nhở? Quả đấy sao trượt được ta? Không hiểu rồi. He's spectacular. Faker's trying to get away from Knight, but the Knight wants the throne! And Faker's been pushed off it! BLG are on fine form today, and T1 just can't keep up. The golden left hand of the LPL strikes down the GOAT in the side lane, and BLG will collect their third dragon. They might collect the entire base before we see the fourth. Knight has had an incredible tournament and he's not going to slow down here in the finals. BLG have steamrolled T1 here in game one. They're looking for another inhibitor and they're looking for the game. Guma, Yushi, Ona and Kerry are trying to defend the arrow once again from Elkin. It's Guma! He's got flash, but he's mày kia cái ván này bắn giờ dính nhờ. And Guma falls under his own Nexus towers. T1 still trying to defend. Zeus doing everything he can to keep Knight away. But BLG continue to advance. The first Nexus tower's down. Faker's back up. Trying to find something out of this game, trying to find some defense against BLG, but the oncoming masses are just too damn strong. An arm into the wall. Baker's fate is sealed as he dives the backline and dies for it. BLG come out swinging and take game one. The coordination from BLG in this first game was exquisite. I mean, what else is there to say? Just incredible play from BLG. Just absolutely phenomenal. All right, for the TFT players, the Teamfight Tactics Macau Open, this year's biggest TFT event, is just around the corner. And Chunk is already celebrating the China Regional Finals in Wuhan. Once we wrap up the Tactician's Crown, we are heading to Macau, and we're thrilled to bring you along. With Magic and Mayhem winding down, a new set featuring Arcane is on the horizon, promising big, game-changing moments. 512 players will battle it out live, diving into this brand new set that is sure to shake things up. Get ready for more unforgettable moments. Đéo làm gì được, nghỉ có 5 phút. Nghỉ bao lâu nữa. Giờ làm với mẹ gì?
Nghỉ có 5 phút ạ. Không biết nghỉ bao nhiêu lâu. Đấy à. And if you're wondering why I move the way I do, I just feel so good, good, good. I just feel so good, good. I just feel so good. Không.数不清有多少个这样的时刻，闪现向前，焦灼，欢呼，沮丧，再来。没什么比这一刻更好。Đấy à, bây giờ làm cái đéo gì? Không có game gì chơi luôn. Có lúc đợi. London, get ready. WWE Live takes over this November. Don't miss the American Nightmare Cody Rhodes take on Solo Sikoa in an explosive, undisputed WWE Championship street fight. And Bayley battles Nia Làm gì Jax bây giờ? in WWE Hình như Women's có Championship Steel Cage match. This is incredible. Cái gì nhỉ? À, L. Mẹ ngồi đoán tướng đi, chẳng có gì làm. Chơi lên mẹ chơi một game gì giải trí đéo kịp cơ, con mẹ nó. Thế nó nghỉ 5 phút. Đó, nó nghỉ có 2 phút à, mẹ nó. Chơi một trận đéo đủ. Được rồi. iPhone. Ok. Mấy ăn không? Mày game này chắc có tiếng Việt nhờ. Màu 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 gì? Nguyên màu á. Màu không đúng. Mail là mail là mail là con trai đúng không? Đi top. Cận chiến. Đây là ai chốc mà đi cùng mày. Rốt cuộc là nó bảo mình đá con gì? Mana.
dùng mana đi, không phải đi top. Rút buộc tướng ở đâu? Cây dài dưới 2016. Không phải đi mid, không phải đi top. Tay dài, đi AD rồi. Bạn đi AD đúng không? Mới mất, đây là đây mà đúng. Gần đúng à? Trên 2013. Đi bot đúng rồi, nhưng mà là dùng mana tay lại. Mid Fortune chăng? Không phải con người. Trên 2010. Mẹ em Fortune 2009 à? Không phải con người đi AD. Không phải con người đi AD. Gái. Không phải con người đi AD mà con gái. What the fuck? AD có những con gì? My god. Samira nhưng mà nó là con người mà nhỉ? Nó là con gái mẹ nó. Không phải nó sợ không. Người 2010. Con nào đi AD? Con nào đi AD là con, không phải con người mà là con gái không nhỉ? Xe là con người. Nhưng mà AC thì không phải tộc này luôn. Mai cho Win chắc đéo phải đâu nhỉ? Siêu đéo. Đi với con gì ta? Mình đéo biết. Tấn này hết cách rồi. Ở Chitana đúng không? Không phải tát đồ. Mà nó Chitana đi bot ra, còn có nào đi bot mẹ con gái nữa đâu. Zezi 2002 mẹ đã rồi. Senna thì cũng là 2002 nhưng mà đéo phải. Nói chung là nó là FP cơ. Senna tính FP à? Zinix. Ủa mẹ Zinix, Zinix cũng là con người. Tập cái xa, còn mỗi cái xa với cái Lita rồi. Cái Lita. Địt mẹ nó bay lộ.
Biển the ocean way. Ocean là biển. Độ chất nặng của biển thì mẹ. Nói đến biển chắc Nami. Nami đéo phải. What? Con nào biển nữa? Blank. Nhưng mà bây giờ mình đoán sai thì đoán nghe tiếng để biết luôn đấy nhỉ. Nhưng con nào biển? À, Pai chứ. Pai là vực sâu. Pai là dưới biển. Tam Ken. Tam Ken cũng đéo phải. Con nào dưới biển? Fear the ocean's weight. Mẹ con này là tiếng của con tiếng to quá. Con này là tiếng của con mẹ What mà ta. Tam Ken cũng nghe em giống. What không phải, Tam Ken không phải. Sức nặng của đại dương. Mẹ. Mẹ đừng mà. Đâu phải đâu. Giọng trầm trầm như này thì còn đéo nào nhỉ? Còn đéo là giọng trầm như này nhỉ? Đéo thể nào mình nhớ được. Fear the ocean's weight. Nocturne. Nautilus trước đi. Nautilus à? Mẹ. What the fuck, mình nghĩ Nocturne thôi. Thế là con này. Fuck, kỹ năng. Tắt cái này đi rồi. Tắt cái này đi ghê dễ luôn này. Cái này là Casso không? Thịt mà. Quả đá là gì nữa? Rách mẹ luôn đi. Dao. Dao kata. The fuck kata. Ảnh. Skin à? Skin lên tướng này. Đây là biển à? Biển nước. Đâu phải nằm. Set. Mẹ chiêu đéo ở đây. Ghi này mắt. Đạn. Con nào có đạn mà nhìn thì đéo ra cái đéo gì này. Đạn Rifle với Linux chăng? Mẹ đạn thì con nào? Vậy à? Fuck. Đạn.
Kéo ra còn gì nhỉ? Mẹ bừa đi. Nhìn đâu giống lúc tôi cho lắm đâu. Để skin đúng không? Mà nhìn chả ra cái đéo gì à. Con này con gì nhỉ? Đây là skin hay là đây là mặc định đây? Đéo biết được, nhìn phải là 40 ấn thôi. Blitz à? Này là đạn hay cái đéo gì nhỉ? What the fuck? Mẹ con gì đấy? Nếu phải Zinix thì không bị lạ đấy. Mẹ. Bạn bừa đi. Con nào quên chưa này. Mẹ súng đây, súng đại bác thì có Zinix thôi chứ nhỉ? Nhưng mà nó ở dưới biển. What the fuck? Ui. Oh my god. Con mẹ mà nhìn con này thì đúng một đến chịu bồ ạ. Bồ gì đây? Đéo thì biết được. Thôi vào game. From T1. Yep, that's exactly what we're talking about. The knock-on effects of that game number one. And the Skarner response as well, not wanting to hand that one over. This means that we're going to see Shun on something different. We've been seeing a lot of Skarner from him recently. And Everyone keeps giving it to him, I mean, it's true, and I mean, he's going to ban it on his side. So let's see what direction they now go in. T1, what are you going to look to remove? Is Knight Silas something that you don't want to have to deal with? Or perhaps something like the Callista, once again, is something that you think is worthy taking off the board. Yeah, bottom lane has been terrifying, and yet Knight Silas was insane. Maybe they would even consider first picking and stealing it away. Perhaps now the Ashe and Callista are both available. This is an important choice for BLG. Do you ban away the Ashe and then give over the Callista, which is partially why we see the Varus ban as a solid answer into the Callista. They're going to take away the Vi instead, so all AD carries are available. The Callista going to be the lock-in. Bear in mind, BLG could just go for the Ashe themselves. Ashe is a really good response into the Callista, always an annoying one, so that's one that T1 will also be expecting, though, coming into this. Now, will they immediately pair it, you know, with like a Renata or something like that, or are they going to try and grab their jungle? What the fuck? Go towards their jungle, or whether you are looking at something like the Renata to make sure that T1 can't have the Callista Renata bottom The side. fuck? It's a possibility. I think, well, in my head I was thinking maybe the Rumble is also a strong possibility for being. Mạng hay cứt VNPT ạ. It looks like that's the direction. Chịu chết, mấy hôm nay mạng VNPT mấy ngày hôm nay đến chịu. He's found a lot of success with it over the last year. We saw it introduced last year, but now that means the Renata is available for carrier. We often see him play towards the AD carrier. Marita với Renata, cặp này lâu lắm rồi ấy nhở. You talked about it in the previous game, carrier loves to roam mid, Kobe. On this champion, he especially loves to roam mid. And so there we go. They are stealing away the Silas. Take it, get it in the hands of Faker. Knight, what do you have?
I mean, always look towards the Ari. Yeah, or Galio. Okay, so if they do Galio, it's a Kindred game potentially. Exactly. Are we in for a Shun Kindred? Because they're like, oh, he just keeps getting Skarner. Well, some signature picks possibilities. Those are very far down the line. I mean, you also have the ban phase to go through where T1 could say, well, it looks like a Kindred came to us, so we might just take that away. It just makes kind of sense here because they have double AP with Galio and Rumble. And when you're playing Kindred, you always want some setup with a mid laner like Galio. So maybe T1 will ban it away. I don't want Maybe not. He could still just play like Xin Zhao or something. I don't want to overcook, but there's always the world where the Rumble goes bot lane and then there's still a counter pick top for Bin. For now, we'll assume that it's on the top side of the map, given that we're seeing these top lane bans come through. The Gnar going to be taken away, and there's the Kindred. So it seems that T1 had the same read that we did. I wonder if, well, I'd actually be very surprised if they go for something like the Nidalee. But let's see what direction that BLG now go, because they're going to need a little bit more damage to come through from the jungle. They do, of course, have Elk and Bin on these high damage threats. With the Sejuani taken away, the pool in the jungle is getting much narrower. Could always go towards the Xinjiao, as you said, Kobe. It's a possibility. Let's see if T1 decide to ban that away. Alongside that, you have the fringe picks like the Graves, even the Poppy a possibility as well. I mean, Poppy into Silas and Kalista, both pretty good things to shut down here. Couple of options to hide. Yeah, I think the beautiful thing about the Poppy is you could flex it as well, but Jun, taking his time, thinking about what jungle direction he wants to go, and it's going to be locked in for the Xin Zhao. So I think Galio plus Xin is a great combo. You have that utility in the mid lane provided by the carry threat that the Xin Zhao provides, and an easy engage tool to follow up on any Ash Arrow that connects. Zin's ultimate is just so good for those team fights as well. They have a lot of synergy here that they could combine. Now on the side of T1 though, the pairing with the Kalista. We do get the Ornn lock in first. Okay, T1 is responding with some team fighting of their own. It's also very long range. Ornn ultimates Nocturne global here as well, semi-global himself, trying to combat some of the global power of the Galio. We have lots of long range stuff. There's always the threat of the Silas ulti steals as well, but you have left On's Rakan open quietly in the back line. That support pick wasn't locked in, and we think about On's career all-time. It's his most played, it has a 73% win rate. He's battling against Guma, though, with 30 games on Renata, he has an 83% win rate. So the support battle in this game is incredibly exciting. We've already seen the two team compositions being routed out as well. What do we think, guys? I just think the Rakan is such a good delivery for the Galio as well. And I just think it's hilarious that here in the World Finals, these players have high win rates on a lot of champions, right? They tend to win a lot, and it's fantastic to see. Game 1, BLG just came out swinging. A phenomenal performance from them straight from the level 1. T1, you have to imagine they've adapted. Their draft is very different. Their bot side of the map is a lot more confident, faking out on an AP damage threat, and it's going to have a lot of agency with the Silas to steal away Ash Arrow, Galio ultimate, along with the Rumble red carpet. It's going to be an interesting matchup for sure. That it is, and it's going to be the 50th World's Finals game ever. Here in the O2 Arena, we've been brought này mà thua là mệt lắm ấy. Này mà thua cực kỳ mệt. Cái này phải thắng, không thì có dễ dàng thua 3-0 ván này. Nhưng mà But BLG in game 1 came out and clobbered the LCK number 4 seed. And BLG this year for them has just been so strong, adding Knight to the lineup. First in spring, second at MSI, first in summer in the LPL, and here in finals, up 1 game already on T1. But BLG as well, it was a team that was, when it was originally built, wasn't expected to have this sort of success. Went all the way back, BLG did buy super teams. They were looking for this incredible roster of 5 superstars, but the addition of Bin, Elk, On, Thôi, tới 1 ạ, để mẹ đừng có chết đâu, đầu game nữa. Nhiều lần lắm rồi. That's exactly what they've done, as you say, with the addition of Knight this year. Bro, they have onto the biggest stage with the entire world watching. They get the double knock-up already. Kerry is down to half HP. He's gonna have to flash. Guma Yushi cleanses away from Knight. The chase continues. BLG flashing forward. The heal coming out. Guma Yushi. Sao mẹ mày giống vừa nãy thế? And you can't escape the quiver of Elk. First blood again to BLG. Đúng một chỗ luôn ạ. In the exact same spot as game 1, Guma Yushi will lose his life.
What the fuck? Mẹ kịch bản gì không ấy? Mẹ mà đúng một chỗ kìa. Maybe even drop a ward into BLG's bot side jungle, but the collapse from On and Elk, the chase down of the Ashe, means that BLG draw first blood. Elk flashes forward so he can get the slows onto Guma, and it's enough. They get both his summoner spells. I mean, a lot of summoner spells were also used offensively by BLG, but it is still going to be the lane swap after the first blood here. T1 will go topside. Yushi and Kerry are trying to get away from the power of Elk and On. Obviously, On good in lane swaps as well, can absorb a lot of pressure, pretty tanky. He's going to get knocked up here though, and Zeus may have to burn the flash to get away. Elk with the slows, just going to chip him down to about Vì on đứng dưới thì mẹ mày đánh kiểu gì đây? Đổ lên là chấp nhận rồi. Baker taunted up, the Electro Harpoons go into him, but he's able to hold on to the flash for now. Will catch this wave as it crashes towards his tower. Been making a beeline towards the bot lane. I mean, I really think they need to set up for a dive onto Zeus. He actually hasn't gone back to bases at about 50% HP. You'll notice Shun still on the top side of the map, pathing towards his bot side. Typically, you'd see this split map situation, but both junglers have had access to their side of the map. And actually, because Carrier cancels his recall there, they might make the call to go for the extra pressure on Bin, who teleported in, but On lại cũng e chắc là. level 2, he acquires it. Meanwhile, Level 2 khi băng đấy. He's level 1. He's about 1 minion away from level 2, so 2 tower shots should be enough to take him over. On here, it's level 2 of his own. Shun coming in as well to bolster this attack. Zeus underneath the tower, able to flash away, gets the double knock up, and look at On. He's about to be turned. On goes down. Chết luôn. Ồ. Ở đấy mà chết luôn thằng rừng nó là ngon đấy. But I think BLG's happy with this. Look at all the farm that's being lost. Zeus needs to TP back in quickly to soak up as much XP as he can. The good news is the threat of a redive isn't possible for BLG. Meanwhile, on the opposite side, Bin had a smart ward earlier over that wall to see when Owner would come to pressure him off that wave, and Bin stuck around to soak up the 2.5, his level now on the Rumble before getting chased out. Carrier looking for On here, Gumayushi here as well. On just trying to shepherd Bin in towards the tower. You can actually see Knight using the TP here. Guma still no flash, no cleanse. The Grand Entrance going to get a knock up. Knight flashes across the wall. Shielded Durant for the double taunt, and now the Flame Spitter is doing a lot of work. Guma's going to be brought back with a bailout, but can he survive? Down to 100 HP. Knight, the battle dance for Không chết. Ồ chết à? And he rips through a Knight. Now Baker joins the party. A handshake from Carrier is one Bin did not want to take. Bin goes down as well. T1 have 3 on the board. T1 answer back so well on the top side of the map. Knight tries to punish the flashless bot lane of T1, but they just don't quite have the damage to take down Gumayushi, and that allows T1 to find the turnaround. Yeah, look at this. Initially, Carrier peels Bin even further back. That handshake will be important because the flash over. Mẹ 3 ngày đánh mãi AD không chết luôn này. Quả này không chết thằng Guma luôn à. Ít đam thật đấy. Carrier put the bailout on him, and then Owner goes up with a passive auto from Nocturne, gets the kill, and the chase down. Guma as well in that skirmish recognizes On, tries to get that last auto attack, and takes a quick sidestep backwards to avoid that last auto. Beautifully played by him, and T1 find themselves with the kill lead here in game 2. This is what we wanted to see. Not going down without a fight. Gumayushi not able to secure any of those early kills, but Faker and Owner in a prime position to carry. But it's also why we talked so heavily about this Renata as a possibility for Carrier. You can see not only the handshake, but also the bailout doing so much work when you have the map split like this. Alongside that, the hostile takeover just stops any team from really being able to dive you as the game goes on. Carrier is absolutely sublime on this pit. Now, we've got 35 seconds until the Grubs spawn. You'll notice that Elk has chosen to reset, making his way back out towards mid, where On is already there. There is an experience advantage in favor of the T1 support, but Elk already ticking over to level 5, as Knight has actually moved down towards bot lane. No TP available for Knight or Zeus means they can't really get involved. And I wonder how impactful that's going to be, because do you really want to try and fight the Xin Zhao this early on over the Grubs? But T1 do have a lot of pressure on the top side of the map. Đây một đấy là thắng dễ rồi, mẹ mày cứ mán cái mạng đầu tiên làm cái gì. Đánh quả này thì mẹ cấp 4 à.
Cấp 4. Ăn được một con đấy chứ, giết luôn thằng này không? Cấp 4 vẫn thắng. À không, thằng top đó cũng top 4. Vẫn on ulti vẫn ngon hơn là cái thằng xe đúng không? Big Ornn ultimate coming through. BLG don't want any part of that. It's going to be one of the kind of hangover effects of the lane swap is that Bin is going to be down in experience here in the 1v1 F2 matchup, but they see them. Almost out of vision, but they do get spotted. You can see On trying to dance in there, help immediately using the cleanse because he knows T1 can continue to advance. Carrier holding the handshake there to get rid of that summoner from BLG. Knight hovering around the top side jungle, ready to leap in at a moment's notice. No TP available for Bin. Bear in mind, he's still only level 4. He's being denied a lot of experience. With Zeus having the ultimate available, the threat of a dive is a real possibility. Faker keeping his pressure up in mid lane, about to tick over to level 7. T1 will be able to get the first plate of this push. They're second in the top lane. Bin is catching the wave in mid, not yet level 6. Yeah, I think it's a good defense there from BLG. They make the call, they sacrifice bottom lane, it's okay. Bin rotate over towards mid, catch that wave, so he can safely get some experience while the rest of BLG trying to defend on the top tower. The big wave on bottom side is going to crash on bot soon, though. Bin has to go. Yeah, Bin has to go, but that leaves room for Faker to roam up top. Now they can guarantee numbers advantage, and they can set the sights on the tower. Bin shows now. Do T1 pull the trigger? Do they go for the fight? Zeus was trying to hold the wave. They couldn't quite do it because BLG had enough numbers to force him away. The equalizer that Faker stole away does a little bit of chip damage, but not much else. Unlocked up for the moment as Faker looks for that abscond. That Duck can't quite land the chains. Carrier and Gumayushi pushing through the wave now. Paranoia coming out. Call of the Forge God is stopped. Zeus dashing forward. The shield of Durant for the taunt blocked by Ona. The knocker coming out as well as BLG trying desperately to defend the hero's entrance. Cancelled as T1 fight 2. Shield underneath this turret as well as BLG are walking away wounded. Nó tính đúng thời gian thằng Vinhole dịch chuyển luôn ạ. Tính chuẩn rồi đấy. He could not join. They forced the dive on, looking for any recallers. I mean, T1 is sticking around. The TP will come through. Chun already down. Bin walks into. He's scarred on the field. He'll still take out Gumayushi. In the end, T1 unable to get that extra plate, but they do find kills in the top side. I do feel that this game, BLG is just running around the map, trying to keep up with T1. The pressure that Faker kept in the mid lane, the fact that Zeus had already ticked over to level 6 and they were bleeding so much XP. A nice arrow connects onto Zeus, meaning that he can't follow up with his ulti, but he gets a flash away, a nice spell shield from Ona. The two-man knock-up from Zeus was crucial, allowing Guma to just free fire onto the back line. Yeah, and the start of it, Guma had tanked 2 tower shots while trying to walk to the rest of the team. Then goes for the ult into flash, follow, and then the repeat dive here. Should trying to do something, and it's only going to be Guma, the sacrifice on the other side. Him not having flash from the earlier play. But when we get back, nếu mà mạng câu được cái tele chắc cũng lời. Right now, I feel like T1 have a big advantage. Level 7 on the top side, so Bin has been able to catch up. In the mid lane, Knight has also been able to close that gap. Help, though, with actually a full level lead over Gumayushi, while Carrier has now ticked over to level 6. So BLG have done a good job being able to close that experience gap. But in terms of the gold, you can see big advantages on the side of T1 thanks to these early kills that they've been able to grab. They've closed it in a lot of spots, but On is level 4 to level 6. True. He needs that quickness. He needs that ultimate, especially if you're going to have Knight following up with the hero's entrance. You want everyone locked in there so that the Galio landing knocks them all up. We'll see if On can get some of that XP. Currently, he's just shadowing Elk in the mid lane. And it should be T1 collecting the next pack of Grubs. BLG, they know they don't want to fight that, so they're just trying to pick up Dragon right now. Shun working away on it. See if Knight, how quickly Knight can push this bottom wave though for the Galio. His teleport is ready. Ultimate will come out soon. Đổi sâu được. Yeah, I don't really know if he wants to join this. BLG AP 5 đánh tốt. T1 now with a 1.8k gold lead. They'll get their 4th grub and they're looking to make it 6. Yeah, Bin uses the Rumble ultimate for the wave, so they're just going to make the call. We will pay for this with some tower plate money here onto the side of Knight. It is quite big to get the full 6 grubs though for this T1 comp because again, going back to Select, if they are able to open up the map with the Ornn plus Nocturne, you have a lot of long range pick potential. And now top lane again, the arrow.
It's onto Guma once again. He does have the cleanse, but he holds onto it for now, burns it just as Bin was about to start to burn him. T1 get another plate on the top side 3 minutes before those fall off, and they're investing a lot of time in making sure this top lane goes low. I mean, right now T1 is playing a very heavy 4-1 style, but they're forcing BLG to respond to the top side of the map. They keep dragging BLG up here, and every time they do, BLG is losing a little bit more on the map. Oner secures level 8, gets another plate in the mid lane. And T1, they're not going to alleviate that pressure. And look at the positioning of Carrier here, something he often does. Lấy trụ đầu á. He just walks in your face. He is not afraid. He knows he has the mechanics to be able to outplay you. And it creates this space that allows an easy objective secure for T1. I'll also say that sort of position is so tricky for the Rakan, because what are you going to do? Jump at him? He just handshakes you out of your jump, and you can never really find the engage. So you have to find flanks. Obviously, BLG weren't looking for a fight in the top side. T1 take the first tower, have a 3,000 gold lead now, and are well in control of this matchup. Now it's going to calm down a little bit. BLG going for their resets at the moment. The outer tower on top side being down could be problematic if T1 can get the early push there and then transition over towards that mid lane. Currently, though, they actually send Guma and Keria back down bottom, try and get their push there first. The Herald is going to be crucial for T1, I think, to unlock. Mẹ nó bắn giờ quả này chết là chúng là chết đấy. Carrier's going to face check, knocked up with the Justice Punch, but again the handshake stops Knight from being in range for that Shield of Duran taunt. Elk is on his way as well, 4 seconds on the arrow. He'll look to see if he can catch out Guma. Underneath the wave, he just volleys away the minions instead. But you see the confidence. Chưa có thanh tẩy đâu. Happy to face check in a situation like that. He's going to be chipping away over this ward right now. Good control from On. Still not level 6, by the way. All right, we are going to get the early push on top side for Zeus as well. The early tempo here for T1. What play can they create with it? He doesn't quite have teleport, so it is a little awkward, and he's not even going for the recall, so it doesn't look like they're going to force quite yet. But you always have to look at these hovers from Oner. The Nocturne kind of shadowed there with Faker Silas, making the roams, threatening down to the side. And the Hawk shot cooldown is very important for BLG. Every time they're trying to find that play before it happens. It certainly is. The Herald likely going to be the next big point of contention. The reset's coming through for T1 as Carrier already making his way back out onto the map. Oner's going to be first to the top side river. The Scry's Bloom going to be popped by Bin to spot on any vision, but none has actually been laid down just yet. Carrier's just replenished his stock of wards. Meanwhile, BLG, heavy investment on the bot side, Kobe. You can see all these wards being set up to reclaim control over that area of the map. But this is where T1 want to focus. Should knows that the objective has started off, and the bot lane of BLG now regrouping with the rest of the team. See, T1 have just had prio in basically every single lane. 9 plates to 3 in this game. Oner did start up the Rift Herald. Her patience is going to run out, and she'll scuttle her way back towards the pit for now. And in payment for that, Zeus is able to, again, push another top wave. You can see in the MasterCard lane economy snapshot just how different it looks from Game 1. In Game 1, it was only Gumayushi who I think had a 40 gold lead, the only speck of blue on there. Now is T1 across the board having Knight and Faker trading here. Faker down to half HP. Meanwhile, across towards the Rift Herald, that handshake from Carrier. Nó lên tanh kia nữa chứ. Faker still trading down towards the bottom side. Knight goes in with the Justice Punch. Carrier down at half HP. BLG gonna get the advance through the mid lane. Faker and Knight unable to do much more than just phải đợi hồi mới dám đánh. Hồi thì đánh được. The side lane trade is so interesting because Knight's trying to make the trade as quick as possible, get used out of the aftershock. Oh, On just pulled back with a handshake. He's going to have to grand entrance his way to a grand exit. Manages to escape for now. For a second, I thought he might fall. Faker dashing back in, lands the abduct as well. The taunt will connect onto him and slow his advance in that bot side, but with Wave pushed in, he now has the opportunity to back into Fog of War and then TP into the fight. T1 still looking for a bit of a battle around this Rift Herald. The question is, will BLG acquiesce to their request to take a fight towards this top side? Nửa cây à? Cái là nên biến về trước chứ. Cái cơ hội đấy. I mean, the important thing here is Faker didn't reset before TPing in, so he's at half HP. Does have the quickness stolen away. The Scuttle Grab will go across. On goes in with the quickness. Oh my god. Rồi đẹp. Bố Sun đúng là cứu mẹ, đỡ cứu thế mẹ luôn rồi.
isn't it from T1? Just as BLG Để biết mình vừa xem cái gì. Jun goes in, actually knocks Faker over the wall, but then the wombo combo comes back in. Nhưng mà thằng kia giờ đẹp á. Góc đấy thì giờ đẹp. Oh, that was so juicy with the Ornn and Renata there. Locked them up. T1 will claim that Rift Herald in the aftermath as well. But look at the initiation. Bố kia muốn cứu Faker đấy chứ. Going on to carry and Faker locking them up. But Zeus gets an Ornn ultimate into the double knockup, into the Renata ultimate over it. Faker coming back over the wall from the blue buff. And T1 are able to chase them out. Yeah, the chain CC there. I mean, Gumayushi also threw care of the knockup as well. It was knockup into ulti into just a great wombo combo. This is the T1 and their ability to find each place. They didn't have that in game 1, but in game 2, they are finding them plenty. Now, with a 4K gold lead 17 minutes in. Đánh vào đấy mới mất cái gì luôn. Gần như T1 mất mỗi chiêu cuối. Vào đấy. Flash mấy con quan trọng còn nguyên. And now they are looking for their first dragon of the game, a 5,000 gold lead over BLG. Very similar to how far ahead BLG were in game 1, although obviously T1 had yet to take all of the towers we saw BLG manage to do. Becomes pretty problematic for BLG on those sides, and so T1, they're just going to force down the dragon, immediately rotate everybody over to this outer tower. Wait, lying in the fog of war. If anyone from BLG steps up, have to be a little bit careful there. So sacrifice the tower initially, and then as you said, they have the Rift Herald still in pocket that they can then use for the mid tower. Yeah, I mean, they're going to deep push out this bot wave to kind of keep Knight on the map a little bit longer. The resets can now come through, and they can reset back out into mid. It's an easy setup and an easy siege thanks to the Ornn ultimate that can be used to zone them away from the tower. Faker going to catch that mid top wave, going to look to reset as well. And look, here comes the resets through into mid. In fact, they don't even bother basing. They actually just make a beeline towards that lane. Now they set their sights on the mid-tier 1. Yeah, BLG have to be so careful when they're collecting these waves. Look at Knight and Bin collecting their waves pretty far back at towers. Arrow from downtown. Elk gets a taste of his own medicine, but he should be able to survive this, especially with Jung coming in from the side. Nó lấy nửa cây. Spear to the back for his time in the mid lane, but T1 just used the fact they've stunned out Elk to take down that mid-tier 1. And look, Knight can't actually afford to push out that bot wave, even though he knows that the play is happening in mid. If he overextends, the thing that Kobe's been talking so much about is the threat of the side lane play. And now on the top side of the map, Faker looking for a bit of a scrap. Realizing he doesn't really have the manpower here to Câu 2 giờ ngay. going wide. But he's crucially drawing members to the top side, and now the bot lane play becomes an option for BLG. They have the push in mid, they have another wave that they can catch on bot, and then they can start putting pressure on the tier 2 tower. Câu 2 giờ ngay. Đây Guma lại dễ đánh. Để mất thanh tẩy. T1 in game number 2 with 6 Grubs, remember how quickly they can take these towers. They're just going to siege up at this turret, try and spawn those Grubs, and they rotate Faker down after pushing topside. Again, you see Bin having to collect those minion waves at the tower, and it's always the first move there for T1. Again, the power of Nocturne here lurking in the jungle means that BLG constantly have to defend at towers. That's the thing you've got to be careful of. Ooh, he's going to ride that one into the tower. And they're going for the dive. Mortal coming out as well. Elk locked up towards the top side. The Rift Herald did charge in. Half the tower has been lost, but BLG able to hold on to the rest of it for now. Không có mục tiêu gì thì cứ từ từ mà đánh. Just using it as a zoning tool. I got a bit ahead of myself, expecting there to be a full-on dive. T1 going to show a lot more respect than that. But what I was trying to say earlier is that it's not the 4-man stack you've got to keep an eye on when it comes to T1. It's actually just the individual sitting on a side lane, whether it be Guma, Ona, Faker, or Zeus. They'll just push out that extra wave to get it deep, force BLG to both respond to the 2 pushing waves, and then that extra member comes and pushes in that 3rd one to then catch you off guard and then get away on this chip damage on the tower. And the 6 Grubs is so nice for them. So powerful. When they're constantly rotating between these towers, even though T1 have a very short range composition, they just kind of go up into range, spawn their little Grub mites, and get little bits of chip damage on those towers. Meanwhile, On trying desperately to get the first step of a play, the early vision, the advanced warning, the extra information for BLG to try and craft a comeback. Yeah, I mean, crucially, BLG have potentials to find pick. Ash Arrow is famous for catching you off guard, and that's ultimately what they're looking for, and why that highlight was so good, Kobe, because On's vision is going to be crucial to allow them to find those picks. T1 agree with both of you. 5 sweepers.
5 sweepers and a paranoia. They're putting as much darkness on this map as they can for BLG. They realize the only way BLG really get back into this game is by finding a few of those picks, a few of those team fights where they have a numbers advantage, and by stopping them having vision anywhere, they're stopping them having that advantage. It is something that T1 have shown so much success at this tournament. Just denying your opponents a vision and then making picks, making these plays, being very quick in their active thinking here. And so step number 1 accomplished. Step number 2 now, try and draw out BLG into the dangerous open area of the map. Dragon will arrive shortly, of which they can try and utilize that. But once again, you see T1 first on the side waves, pushing those ones in, and they have their double teleports ready, plus Nocturne ultimate. Again, the side waves are so annoying for BLG now. It's constantly catching and catching and catching, and it's T1 that always get that push out. Còn HP đâu được. Mid tier 1 is so valuable as well. Dùng gì đấy nhỉ? Uống nước ngon. Of course, the threat of assault not quite there yet for either side. T1 set their sights on the enemy camps, and they're looking to suffocate BLG out from more. All right, BLG. Oh, the flank. Zeus has got behind them here, brings the call to the forge god. Paranoia! Everyone's out. Quả đấy đúng chết say. He falls first, still has both his summoners. On's gonna dash away. The chase comes in by Faker, steals away the quickness. Đấy là thêm cái giờ nữa. Just to defend his support. T1 though find one, and they'll turn their eyes towards the Drake. Ornn and Nocturne, it is just too dangerous to step out onto the map, out in front of any of your towers. And as soon as they do, T1 close the trap shut. They get their extra kill. Elk doesn't even use a summoner spell, and I understand why. Like, what's the point? He's like, Where's yep, he you gonna got go? me. And he'd rather save it for the upcoming fight. He knows that there's still Wasteland to come back into the game. Knight, I think, is a little too tanky to fall to this little skirmish in the mid lane. But it all comes back to what you gentlemen were talking about earlier, the denial of vision, creating this fog of war that is ever Chẳng mất cái gì cả, mất mỗi chiêu on the cuối. side of BLG. Vẫn ngon. BLG at this point Vẫn đánh được bà rồi. have to cobble together as much gold as they can off the map and try and create at least some more 2-item power spikes here, hopefully for Knight to get his second. Ulti của con and On then hồi try and sắp rely xong rồi, on some hàng của nhanh. magnificent team fighting. It's going to be so difficult versus T1 though. Again, Faker here, hide on bush. It's going to chip away at Knight. Knight, as you say, very tanky. Has that Bramble Vest as well to try and reduce a little bit of the healing coming out from T1. The arrow comes down. Just wide of Faker. On still on the chase here. The rest of BLG starting to back away, and On realizes they don't want to advance any further. Don't have the vision around the blue buff where T1 are beginning to advance themselves. I mean, Faker does have the global aggro debuff that we've all known him to have. Him and Teemo, the two. Yeah, BLG not going to be baited in, or are they? They see Faker here. Been trading with Zeus. Quickness coming out as they look to be engaged. They find Faker. So has the flash. Paranoia comes out. The Crescent Guard will keep Faker alive for the moment. And Carrier has a flank position of his own. Oda has the bailout on his shoulders. And Shun is already down. TP now invested. Sống luôn. Also Knight as they look to rejoin the fight. Elk goes down. On follows suit. And T1 have been able to defend Faker. They keep him alive. Faker flashes. Bắt nhầm thằng rồi. Find him. Bắt nhầm thằng rồi. Many have tried before, but Faker does not fall that easily. His team is quick to react, and just like that, 4 members down. T1 will secure the Baron. BLG knew we are falling behind. We have to make an attempt at a pick ourselves. They try and go at Faker, but T1 pounce in response. It's just the one player that is so hard to catch, and that is not because he is an individual makes these crazy outplays, it's because his team is so quick to respond. Look, Owner is there starting off the Baron with him. Bắn thế đâu chết, có cái giờ của con Tin Dao cũng lợi. Steals away the Xin Zhao ultimate to create a bit of space, but he dives into the fight, knowing that carry is on the way. The heal comes through from Gumeyushi, and then the turnaround, and Faker crucially sticks around. He applies the slow on tonight. He gets a bit of a heal as well. And then T1 turn the play around, and they hand a triple kill over to Gumeyushi. All right, back to live. You can already see the ramifications of that play. The Baron buff in the hands of T1. Walking up these towers, they just fall over in front of them. This series here, very likely to get evened up. The response in game number 2 for T1, taking back the side. 12k.
They are 12,000 gold ahead or thereabouts, and T1 Mẹ bắn này mà thua được cái gì. has stolen away Elk's Quang cực ultimate động. and used it to great effect so far this game. Gumayushi has a masterworked blade of the Ruin King alongside a Terminus and a Ginsu's. Look at Elk still about half an item behind T1. Continue to pile the pressure on. On looks for owner, can't find him. BLG just trying to find some semblance of an engage, trying to find some way to break through the armor of T1 right now, and perhaps it's faker than Quang cực động của này thôi. Half HP now on the Xin Chao, and T1 just chipping away. That's all they need to do. They have the Baron buff for another minute's time. Again, Baron buff and 6 Grubs just solve so many siege problems. Arrow gonna get Lát luôn á. Không, thực ra có giờ của con Huma mà. Thôi, để giữ giờ cũng được. What? Thì muốn đánh thật luôn đấy à? Mà thôi, kiểu gì nó phải đánh thôi, kiểu gì cũng thua. Try as you might, T1 come on home turf, and we're going to a best of 3. Lethal efficiency from T1 as they change up the draft, and even though they concede first blood, they're able to bounce back with some incredible team fights. Both teams have been so good at snowballing their lead, so good when they get ahead. They really have. It's been a seesaw so far. BLG had game 1, T1 showed up very solidly in game 2. The question is, will that seesaw continue to swing the way it has, or will we see BLG maybe go to the blue side for the first time here in the World's Finals? Everybody's been looking at Yone as this pick all tournament long, but really Silas may be stealing the show. It certainly might very Mẹ well. giờ lại phải đợi. You can Thôi. dominate the rift with Opera GX and have a chance to Lúc đợi mình đi master đái your cái. chest and key to celebrate finals. Get your official league mods for your browser, access a dedicated Riot corner for tournament news, and enjoy a brand new co-streaming hub. We'll be back after this. Dominate the Rift with Opera GX. Install any official LoL esports mod from GX Store to unlock bonus content and features. Browse the collection and choose a mod. Open GX Corner and scroll to the Riot section with a brand new co-streaming hub. Set your language and choose a stream. Only on the browser for gamers. Only on Opera GX.
bit. So, level 1-wise though, again, the same story as game 1. And I sure speak for everyone that is on the side of T1. I was never worried as we look back to game number 1. And this, to me, felt like such a, again, credit to BLG for the amount of prep that they do and how confident they are on these level 1s. They clearly have done a really good job of knowing what the movements for T1 are. Yeah, makes sense, but if you're T1, how the hell are you falling into this trap twice? I don't know, and I do hope they don't fall for it the third time. I imagine they had a expectation that BLG was going to play on the opposite side of the map, maybe opt into a swap to deny that Renata-Kalista combo, but didn't end up working out. Did I hear swap? Oh my gosh, okay, so they wouldn't let me do a lane swap telestrator because they're too boring. They can't stop but you! They're not going to keep me down. So T1 lane swap, just as I wanted them to. Yeah, actually, do you, no, just a bit higher up, just a bit higher up. All right, so here we go. This is XP difference, right? You see, this is pretty much from that level 1 that we just did, but look at this. Keria almost up 1K ahead of their opponent. They made BLG have to respond to them on the map. They set up to get 6 grubs, which T1 is so good with their grub usage when they overload to try to attack turrets. We saw it from them in their last series as well. 13-18, that's special because that's around the time that On got level 6. He was so far set behind, and it really looked like BLG didn't necessarily know how to respond particularly well in certain situations in this lane swap, so credit to T1. And it's such a big thing for T1 because they were not the lane swap team, right? That was Gen G for basically the entirety of the year, and it wasn't really, I'd argue, until Worlds that we really saw them be able to get leads consistently. Yeah, and thanks to the reliable Cisco network around the Herald, they were caught, but they weren't, Azale. Exactly, and I actually thought this was going to go really bad for T1 because, well, Faker didn't base. He arrives to this fight at low health. Knight had base, they come back, but look at this. There's no mark from Shun on Faker, so he gets knocked over the wall. The hostile takeover from Keria, it just absolutely destroys BLG. The re-engage from T1 was immense, and to me, this was the end of the game. Yeah, and it's kind of like we talked about, Azale, with what do we want Keria on, right? Like, this Renata is such a signature pick for him because of how aggressive he plays it. All 3 of us wanted him on something with more agency, and we absolutely, all 4 of us, wanted him on something with more agency, and he absolutely delivered. And I also want to put our attention to that top lane because even though Bin did more damage, I think Zeus has actually gotten the better of Bin in both of these games. And a lot of that, to me, comes down to that rumble. And it's not like Bin doesn't know how to play the champion, but we all know what champions he excels on, right? Yeah. It kind of goes back to the point we made about Keria, which is with the Jax and the Camille, the playmaking that he is able to find so consistently is so much better. And I do think as we go to blue side, I do expect it to swap up because T1 100% has to ban that Yone and that Aurora, which really limits him and should open up some possibilities for BLG. I mean, it's going to make it so interesting, right? Because we have that swap, and now this is where we get to see the adaptations coming into this third game. Do they identify that, hey, we need to enable Bin more in the 1v1, or are they confident that if they execute in 5v5s, the Rumble is still going to be all right? I really think that this game is going to set the tone for the rest of the series. That's a great last note. Let's hit it back over to our casters to get us into game 3. Let's get into it. 1-1, both slaughters so far. I would like a close game. Same. I'm going to be honest. Yes. I think it's... we deserve one, you know, I feel. Yeah, the audience deserves one. Both teams have been like, they've got their wins. Now just give us a close one. We don't really mind who wins. Fair is fair. Each got to stomp once. Now we get to see a close couple of games. Exactly. Let's get into it, though. Of course, the level 1s have resulted in first bloods both times around. Yep. So we'll keep Poor Gumayushi. Yeah, we'll keep an eye on that as well. We have seen BLG actually swap to the blue side for this game as well. So it's the first time we'll be seeing them on the blue side this series. Do you guys think there's much that changes with that? Well, this time round, we know that T1 will likely be forced to both ban Aurora and Yone. True. Which means that BLG kind of like free up a ban. I'm interested to see what their priority is. Based on the sound effects, that does sound like a different first ban, and it is. Forest going to be banned on the side of BLG. I wonder if they're going to look to implement a similar approach. No, they're going to ban away the Ashe themselves, and this is definitely screaming a Kalista first pick for BLG. Yeah, because T1 kept on giving BLG the Ashe over to them when they are on red side, so they don't want to do the same thing. Definitely knowing the power of that. I think the real question here for T1 is, in addition to Yone and Aurora bans, is Jax still going to be like your target ban third? Are you still keeping that out of Bin's hands? Or do you feel confident to let them
get it and play, you know, the Gragas or the Gnar into it for Zeus, or even the Maokai top. Because by leaving the Jax open, you're forcing BLG to make a choice between Kalista and Jax. And I think that T1 is likely considering that possibility. So I imagine, well, Vi is left available. So Kalista Vi, if the Jax is left open, and that's locked in first for BLG, I think that T1 would be very happy with that. Using all the time, the Nico is going to be banned. So here's the Jax. Let's see what BLG choose to do with it. My Sylas prio is also really high here. So Jax prio, Sylas prio, as well as Kalista prio. Those are the three that really spring to mind. For T1 as well, the Vi has got its way through. BLG abandoned out in both games so far. Looks like it is going to be Kalista first for BLG. And I think the response will be a Jax from Zeus. Even though we know Bin for the champion, Zeus is no stranger to it himself, and I wouldn't be surprised to see the Jax plus the Vi locked in here for T1. Maybe the Poppy. Oh, the Renata, of course. Why not? It's been such a fantastic pick for Carrier. And you do not want to give over Kalista Renata. The pairing is terrifying here. Pretty good response, honestly, I would say, from T1. Of course, Elk on the Kalista is such a fearsome bottom lane. We'll see what they can end up pairing it with, though. On likely going to try and get a pick here before this next round of bans come in. Looks like Bin's just going to play the same thing he's played in every game so far. There is the Rumble for BLG. Shoutouts to Bin also, because he's put so much work in on this Rumble. He spammed it in solo queue. It's one of his most played on his solo queue accounts here, and was spamming so many games, saw him on it in Champions queue as well. Are we going to get this locked Here in? we We are! Blitzcrank for On as an answer to the Renata. I think it can be a great pick, and On, when he gets out on the map, he's going to be lethal. The Ballista combo! I love this combo! This is one of the most funny combos you could possibly have for the Mega Grabs. This would be such a big step up, though. So much playmaking pressure on a Blitzcrank to really be effective and find value. Also so reliant on having good vision control through the game, because Blitzcrank is basically impossible to play if the enemy sees you all of the time. All you're doing is running at them and hoping that they don't manage to dodge away from your hook. And then the last of those like prio picks that we were talking about, T1 do collect the Sylas as well. And you think the ultimates are always what your key. Anh đi nào thì hợp lý nhờ, cấm hết rồi đấy. But also the juiced up AP scaling blitz ult can do a lot of damage. Yeah, it actually is. Now the Hôm nay buồn ngủ thế nhỉ? Định biết thấy uống cà phê vào. I wonder what else they could be thinking of. Maybe the Syndra, even a possibility. The problem with Knight is he has such a deep champion pool. At least he showcased, like, do you also ban the Ahri away? We've seen Sylas used from both mid laners, isn't even an answer into the Ahri. Is that something that they want to potentially deny? Is Sejuani taken away on the side of BLG? Yeah, trying to focus. It's such an obvious ban here with Jax and Sylas, double melee solo laners. That would just be way too much power for Owner. But you were talking about the Vi earlier as well, Vidius. That is something that Owner has played a lot at this tournament. Cấm hết AD luôn This tournament, and has been critical in them getting some of those picks. I think the Vi might open you up to Đánh mẹ phép dưới luôn đi. BLG. It gives you like a lot of power. There's already a bunch of dashes. You Phép can này không có đam into nhưng the mà jungle. Shun could look just for phép thì không có đam đánh. into T1. The thing that stands out to me was that Draven ban from PLG recognizing that what's a good Kaisa. ban with the Renata? Oh yeah. Ooh, there we go. It was banned out in the second round of bans last game. Now we get to see the Kindred Galio combination from Shun and Knight. Shun is one of these players that has the signature Kindred as well as Nidalee. It was such a big pick for him at the MSI meta as well, and very, very excited to see him on it. It's with double AP solo laners as well. It's with playmakers in a Blitzcrank and a Galio for you on the front lines. So while the Rumble and Galio for BLG remain the same, the other components are vastly different. And I mean, a lot of faith is being put in Shun and Elk here, especially when you think of the superstars of this roster and this BLG roster are Knight and Bin. They're the players that everyone talks about. They're the individuals that when you look at the immaculate carry performances, it's not like Elk is a stranger to it, but those two are the historical players that are expected to make it to these large international finals. And now the carry responsibility going to be falling on Shun, going to be falling on Elk. We'll see how they perform. I think it's so incredible for Shun's story as well. You know, splitting time at this tournament is a very difficult thing to do as a professional player, to have to share practice time and go in and out of the roster. But coming in on this type of pick,
BLG are saying we have confidence in you to not only be in here and play with us, but also carry, play off of our picks. It's incredibly important for Kindreds to have strong lanes to play off of. Galio has so much setup. You can try and go there for kills, plenty of CC for you, but also help you control the marks. And the Galio ultimate is just such a nice layer on top of Kindred ultimates here. So tons of synergy and tons of faith here, BLG showing in their jungler. Here we go. It's a game 3 of the World's final in the O2 Arena. We've seen both teams both rise to the occasion, but also be burnt down by their opposition. It has been very one-sided in the wins. Everyone at home, got to remember that you can log in to your Riot account on lollysports.com. Phải thôi nhá, đừng có chết nhá. Đầu game ấy, bớt lại. Chết thì toàn chết một kiểu cơ. À, đây là bên trên rồi. Đây là chắc không chết. All the way to 5. BLG on the blue side for the first time. Their level 1s have been a sight to behold so far. Lần này không chết một kiểu nữa. T1 are stacking up, ready and waiting, aware that BLG are looking for something. And I already love what BLG have done here, getting the ward in there onto the blue buff to make sure that you know which side owner is starting on. If you don't see him on the blue buff, by process of elimination, you know he's going to just start on the top side down. And Kindred into Vi is such a fun matchup there, mostly for the Kindred side. So we'll see about the lane swap coming out. Kalista plus Blitzcrank up to the top side here. Meanwhile, rotation over to the other side, and it looks like it is going to be Kindred actually starting on technically their weak side. Can just path up towards the top side. Last time we saw a lane swap, both the junglers could just do full clears. We didn't see that invade that often you do see. Elkin on here going to be able to deny Zeus away from the wave. He immediately goes back just to help Ono with the Krugs. Gumayushi going out this wave. Knight going in, already hit the level 2. Faker takes a chunk of his HP for the pleasure of stepping up in the lane. Look at the positioning of Ben in the bot lane. He is hiding just off in the fog of war, but close enough to actually get a bit of experience. He's about half a bar towards that level 2. Carrier, though, going to spot him out, actually walks up and says, no, going to deny that experience and try and mitigate it as much as possible. This is different from the typical lane swaps we've seen a lot at the World Championship. Similar to what we saw in the previous game, rather than splitting the map, as you guys were highlighting, it is going to be these jungle full clears, pathing away from their weak side of the map, which means the threat of a dive is a little bit lower. But I'm keeping my eye on Ona right now. The pings have come down from Shun that Ona is likely on his wolves. With the pressure the Knight has in mid lane, it's harder for Faker to be able to roam down to join in a potential early game dive. BLG also pushed their wave quickly here, while T1 actually just the last hitting, just the slowly building, pushing wave. And so this one crashing a bit later into Bin. He's still going to be able to get his level 2 though, and Owner still being on Grump means he's not currently under the extra pressure just yet. Plenty of time for the swap back here. Elkin on, they go for the recall after quickly pushing the wave like we talked about on top side into the rotation over. Let's see if Shun does win out on the coin flip that happens with the first Scuttle Crabs when you're playing on this Kindred. You can see all-time 35 and 15 on this pick, but it is a lot of weight to be put on his shoulders. Remember, coming into, well, LPL Summer Playoffs, it was Wei who was the first pick jungler for BLG. Coming into Worlds, it was Wei who was the first pick jungler. Ever since Shun came in, the team seems to have that little bit more coordination, but it's still a lot of weight of expectation when you get given a pick like this. And since the Kindred mark for the very first spawn is just on Scuttle Crabs, he can just wait. True. As long as the other Scuttle Crab already taken there, you just wait and it will pop up eventually here on your Scuttle Crab as well. Just don't rush it down, but Zeus goes down for a little ward on it as well. It's going to land here onto Carrier. You can see the luôn down into him. Gumayushi putting the feathers out. The blade caller doesn't vội tiếp nhỉ? the route onto Elk. Nhiều luôn thì lại skirmish around that Scuttle chắc nó sợ nó tiêu đốt. Mà đi được kiểu này thì lại không đánh lại được Blitz với cả Kalista. Nếu mà đổi lên như cũ thì vẫn ngon hơn. Can he burst it down here? He has smite. He does. Ona manages to stop it from happening. But Shun is looking for more. He flashes forward. Knight on the flank as well. Ona's going to flash away. Counter-strike out from Zeus. Not quite able to connect. And the shooter's around with the stun. His first blood again. The third time in 3 games
seconds for BLG. A nice punish from BLG. Shun saying, I'm not going to let you get away with that. And he's able to secure the first Raptors respawn. And I love this trick for Kindred players because, yeah, you're like, oh no, you technically stole away my first mark. Guess what? You were marked. And we got the kill on you. So he still got his mark. Beautiful start for Shun. First blood, third game in a row now for BLG. This time Gumayusi will avoid that advantage for BLG. But a small gold lead now. Cái ham môn đấy thì chịu I rồi. guess you could say unfortunately it doesn't go onto the Kindred, but Bin, I think, putting that kill onto him, definitely a good place to get Nó back. tốt ăn nữa cơ. I just love to see Minh that ăn too, à? because you know everybody in solo queue when you're playing against Kindreds, you always focus so much on denying them their marks and stealing them their marks. But in this scenario, you actually give over even more than if you had just let him grab the scuttle. Mid lane prio, that's what it really comes back to. Knight there on the Galio, enabling his jungler again. I will say, BLG burnt 3 flashes to do that. Ona only burnt 1, obviously to give across first blood, but there are some windows now where perhaps T1 can punish the fact that this Rumble in the top lane doesn't have a flash anymore, and you have a Jax with a flash and a Vi who can come in for the follow-up. Well, it's funny that you mentioned that, Medic, because the bot lane of T1 have moved to the top side, knowing that the Grubs spawning right now. The bot lane of BLG is also on their way. The wave is being pushed in mid, and BLG want to punish Faker. Faker has flash, but the flash in from On into the pullback. Faker's down. On secures the kill. We get to see some blitzcrank value there. Goes in, immediately makes the play while Owner actually yoinked away one of the Grubs. That's all you really need out of the Vẫn đánh được. Faker nó ra vẫn kịp mà chắc là bỏ. I mean, the good news from Faker's perspective is the kill went down to On. Bit of a mistiming on the rend execution from Elk, meaning that he didn't quite have the damage to get the kill, so the Ignite ended up finishing it off. And Faker also didn't burn any summoners in that trade. He's now going to path up towards top, catch that wave as the bot lane of T1 transitions over to mid lane to match that of Elk and On. 2 marks here for Shun. Again, the 4th mark is where you get your nice range increase and you're fully operational. That's your big goal. And the Kindred here off to a very good start in this Kindred centric. Để khi Red nó ăn là mệt đấy. À không, thằng FP ăn. Thế cũng được. Really negates the ability for Faker to flash away. If you flash outside of the auto range, it's still going to connect, you still get knocked up, and then the grab comes out afterwards anyway. Yeah, there was very little that Faker could do. He burnt everything to just try and push the wave out. And so I guess the good news as well is that BLG didn't have a wave to actually push the mid tower. So they were able to get a single grub, which is definitely still an advantage because it means that on the next grub spawn, you can still look to try and contest, maybe even get 3 grubs for yourself, bringing you up to potentially 4. In any case, we turn our attention towards the Dragon as the next major objective. 80 carries have moved towards the mid lane. You can see that Knight once again finds push on the bot side of the map, and it is going to be BLG to start this objective off. Yeah, should be them finishing it off as well. I think it would be ridiculous for T1 to try and go contest that, so they just teleport up to the top side. Dùng gió rồi thôi. Má này có vẻ giống ngon đấy, dùng gió đầu tiên rồi. Into this BLG fire that is growing in the early game. Setting your sights on top lane as well. I thought Carrier was actually looking for a roam up towards top, but good vision coverage from T1 on that side of the map. It would be a situation where Bin is at risk of getting dived, but with the wave situated as it is, he's chosen to back off, going back to base, and knowing that he is prone for a dive. And I wonder if he's going to path back up towards mid, or if he sets his sights back on top lane. It looks like top lane is his plan. And I want to see BLG continue with these aggressive looks. Because they are running the Galio here for Knight, it really enables the aggressive positioning from either Shun or On here, constantly looking for plays on T1 members in rotations, between those lanes swapping over. So let's see if they can actually make use of it. Currently, keeping On and Elk through mid lane here, trying to deny this cannon. And it does go down there. Nicely done. Ultimately, though, it's a very even game state. Even though there is a small goal lead in favor of BLG, a lot of that is sitting in the top lane in favor of Bin, thanks to the early kill that he was able to get. But this is what we wanted to see. Both teams relatively even, setting up nicely for a Dragon. I will say, at around the 10-minute mark in both the previous games, this was about the gold lead as well, Betty. So until we get past 15 minutes... I'm going to be optimistic, Medic. Cool. You want to be optimistic, I can understand that. It is relatively even right now, but often the game starts to explode around that 15-minute mark. It certainly does. First items are going to be crucial. You'll notice that Bin looking to rush his Leandries, get that item completed as quickly as possible, something that we often see on these rumbles, whereas the early prioritization on the Merc Treads from Zeus makes a lot of sense. Both the Galio and the Rumble, very valuable things to have Merc Treads against, but no
major items completed just yet. The Grubs spawning in about Đồng nghĩa nó xuất hiện chỗ con cóc thôi. Knight continuing to trade with Faker on the bot side of the map. Both the teams just willing to have this push and pull between the waves, you know. It's about getting towards those first items, getting towards the next neutral objective that's spawning. So although it looks like it's in action, it's just these small microcosms of action happening in each lane to try and find those minute advantages. And now you got to check those reset timers actually just before the second pack of Grubs. A little interruption there, and now Faker cancels his recall on the bomb side, so he's not going for his base preemptively. He goes back to deal with the wave that Knight is pushing up. Getting a nice push here. He is sitting on just short of 1,000 gold right now. He has the Rumble ultimate as well. He's going to use it to clear the wave. They're looking for a dive. Đánh luôn rồi. Be looking for another plate here as well. Knight going in with the taunt. Bin doesn't really have much left. Put the damage down. Shun on his way across them and will have that Lamb's Respite. Zeus already down to 300 HP. Looking for a leap strike away, but Zeus falls. Knight takes the tower. Meanwhile, the hostile takeover goes just short of Elk as he flashes to safety. BLG able to survive down towards the Khó boss. đấy. Beautiful reward there for BLG getting their first. Boom. Flash hook from On, they look for more. Faker goes back in, but the hero's entrance will bring Knight coming crashing down. Faker down to 300 HP. Bin now has that flank position, and the Leandry's complete. Owner jumps onto him with the bolt breaker and is able to keep him away. Chết rồi, chắc có một trong hai thằng này sẽ chết. Carrier's life will be forfeit to keep Faker alive. Brings out the bailout, but falls immediately after. Faker trying to escape. Knight still on the chase. Tự tử thôi. Beautifully done there from BLG. As you say, they're not Đéo tự tử được. Still Mà nó không biết à? Oh, but he didn't spot him. He doesn't actually know if he interrupted him or not. He's fishing for him. He's hunting. He wonders if Faker's still here. Now he's seen him. Where are you going to go, Faker? Already absconded, already abducted. Elk is on his way to try and accept this kill as a tribute to him. Knight comes in from the side and will make sure that Faker doesn't have the luxury of executing. That's 5 kills now for BLG. 11.5 minutes in. Quái tự tử vẫn kịp đấy nhở? Không biết có kịp không nhưng mà. And it was such a well-executed dive on the top side, converted into a nice setup on the Grubs, that BLG are once again outplaying T1. And I want to highlight how BLG did it. They took over the jungle first. They're positioning first towards the objective, and then they got the early route through your jungle with the extra. Mất hết đấy, không ổn đâu. With the teleport, nicely done. I have to say though, fellas, are we in store for a third stop in this game? This is why you don't talk in 10 minutes, Benny. Yeah, 12 minutes in, it is a massive lead now for BLG. 3,000 gold ahead. They're getting those first items complete as well. It's an opportunity first for Elk. Faker has managed to get himself a rocket belt, so he is kind of equivalent with Knight, but Knight has 1,000 gold lead and is starting to build up towards those next items. And what's fascinating is it's a quiet game for Knight, but his impact has been instrumental. Yeah. You'll see it in a lot of the trades that he has against Faker, but he's just out pushing Faker in the side lane, building a CS lead, building an experience lead that we didn't get to see in game 2, but then that converted pressure is working wonders on the map. And that battle in the mid lane is one that has been raging for years. Knight, domestically a Titan, has the tied most domestic titles of any mid laner in the LPL. Stands above all. Stands atop the mountain, but Knight has yet to have that international success at Worlds. He's won an MSI with JDG in 2023, but Worlds is yet to be his playground as BLG look for a play on the top side. Equalizer down, Owner able to dodge away with the Vault Breaker, escapes the rocket grab from On. Will they look for more? They still have the Lamb's Respite, remember, from the Kindred. That invulnerability field as Zeus is down to about half HP. He gets the leap strike out and BLG will just force T1 away for now. Yeah, T1 have to leave because Knight is in mid lane threatening that Galio ultimate. This mid laner you're talking about that does so much for his team on the Galio. Their game versus HLE especially. 5 con sâu mà đánh lâu phết đấy. Mất 2 trụ rồi. That actually created so much space for him. Carrier actually Renata ultimate. Oh my god, I mean, this is such a crazy thing that's happening right now. T1 committed the teleport to the bot side knowing that that was their only option for a cross map. But Knight, again, got to bot wave and able to clear things out. T1 quickly adapt, though. They convert their pressure into mid. They're able to unlock that tower, while BLG actually keep the bot tower alive. Knight doesn't quite interrupt the reset from Faker. And now T1 can convert this into a dragon, but I think BLG is still more
more than happy with how things have played out. Yeah, they want to keep on snowballing here, get the rift tail, keep on taking down these towers, open up more space on the map for you to position so aggressively with these blitzcrank plays, backed up by the threat of a Galio ultimate. The invades coming from Kindred, so much more fearsome when you have that defense of a Galio ult coming through, or even the long range of Rumble ultimates being able to follow there. So BLG, again, resetting after the Rift Herald as Knight pushes up once again, but they can immediately send that Rift Herald and everybody towards mid lane to try and pressure and knock down the domino line of outer towers. Managing to open up that mid lane tier 1 as well just gives you so much more flexibility on the map. You can step into the jungle, you can start to steal away these camps. It's what we've seen both teams do so well from an advantageous position throughout this series. BLG 4,500 gold ahead, and they are forcing T1 out of their jungle. T1, thankfully for them, managed to pick up these camps before BLG were able to make their advance, but BLG will use that pressure to push through bot. They still have the Rift Herald in pocket as well if they want to look for a tier 2 down here, or if they do want to open up mid. I mean, just look at the pressure that BLG is exerting right now on the mini-map. It feels like that everything is collapsing for T1. They're trying their best across map, but that top tower is barely dented. Zeus should be able to get it, but they're going to lose so much in exchange. The bot tier 2 is going to be secured. BLG ballooning their gold lead now to 6k. And all the towers are not equal value. The outer tower is 550 gold for your team. The secondary towers on the side lanes only worth a full 800 for your team, so even bigger rewards there still for BLG, and why they're investing their Rift Herald into those tier 2s. So many of the towers already wiped clean off the map, and it really does show in their gold lead. I think what's crucial about this draft as well is we saw it in game 1 where by leaving Yone open, BLG were able to find a way in which they could shut down T1. Not only did T1 get the Silas, Ona got his Vi, Gumayushi got his hands on the Xayah, and Carrier got Renata. Like, you look at this draft from T1, it's like there's a lot of very comfort picks here. Zeus, also a very good Jax player. And BLG are just running rings around. They're finding these picks, the way that they're executing upon these plays. To see T1 being put under this kind of pressure is something that we really haven't seen any team do at this World Championship. Yeah, specifically at this World Championship, though, because in the LCK Summer, we saw this a lot. We saw T1 struggling to have the coordination that we have seen from them at Worlds. Remember, they were only just the 4th seed from the LCK, 1 game away from it being KT, who perhaps would be here today. BLG, though, have been like this the entire year, from spring to MSI and now into Worlds. They are a dominant team, and when they get a lead at 15 minutes, they have about an 88% win rate, and we've seen that so far at this tournament. Heroes entrance coming out, T1 trying to defend this mid tier 1. Nightlock underneath the tower, but it is damn tanky right now, and already Ona is down. The counter Heroes entrance coming out from Faker. He stole one away just to escape the play. BLG lose Knight, but they take the mid tier 1. Ooh, that was very aggressive on under tower. They go for the blitzcrank ult and they start the play very, very early. Vẫn đổi thôi, mất được cái trụ, nó hơn mất cái trụ. I really thought that was going to be a huge throw for BLG. T1 did a good job of clearing out the wave first before then turning their attention onto BLG, and it felt like that their focus was divided between the tower and the fight, but somehow they get away with a 1-for-1 along with securing the objective. Nó hơn cái trụ. Again, and the extra objective you talk about, yeah, the outer tower at 500 gold plus the kills, but here's the early hook on the blitzcrank to start it out. So they're still tanking tower a bit. They're fine with it. Galio ult comes down. Renata does delay them under it. Then they're trying to both get their kills, but then also finish off the tower. Ends up being Knight falling in exchange for Ona. Faker steals away the Galio ultimate to help with the disengage. You can feel the tension in the arena as T1, their backs are getting closer and closer to that wall. BLG continuing to extend the gold lead. Dragon spawns in 55 seconds. You imagine the T1 is going to look to concede this objective, as right now they're not really in a position to win a fight. Importantly for Shun, he was able to pick up a mark in that fight on Ona. Bên nào nó cũng hơn tiền ạ. Khó đánh lắm. From Ona's jungle. So now he is at 4 marks. It was a very long time coming. Often you see, especially in solo queue, cái tàng lên đồ mẹ an toàn đấy chứ. Lết game không có đam nhưng mà thế phải đánh đến lết rồi. Và nó còn có thằng AD nữa. Thằng 2AD. Very much a champion now, has all of that extended extra range coming out from the marks. And they have complete control here leading up to the Dragon. T1 doing their best to try and get some safe vision through their own jungle, but
It's just so scary, constantly having to deal with On just fishing, throwing out these hooks from Blitzcrank. And there's so much extra power here on the side of BLG with their money. Faker steals away the equalizer pin, puts one down of his own, but the rest of BLG are here to join the party. Outnumbered, outgunned. Faker falls in the side lane, tries to clear out the wave. I think that Faker quăng rồi. will the backcasters. I mean, often we talk about how when teams commit into collapsing onto Faker, something is often lost as a consequence. But here, Faker is just overextended on the side lane. He has no tier 2 tower to run to. Quăng rồi There's Faker. nowhere else on the map that T1 can really put pressure down towards. So BLG, they secure themselves another pick. They're going to secure the Dragon uncontested, kind of as we expected. And T1, the best they can look for is vision on the top side of the map, ready for a potential Baron play. All right, finish up in their own jungle first to take all of the rewards. I mean, Bin just kind of walked up to him on the side lane and take away the jungle camps, take away their lives. Another mark here for Shun. 6 now on the Kindred, really accelerated. BLG in a commanding position. I was the one that said I expected a closer game here. I was looking forward to some very close fights, but after that top lane tower dive, BLG have just been in the driver's seat. T1, their tools, their options, the way in which they can come back into this game is trying to find picks. They have Vi and they have Silas. Great setup for a potential catch on a side lane. The problem is they can't really get much control over the side lanes as BLG look to do to T1 what they were doing to them in game 2 by just constantly pushed in and their vision, making T1's playmaking kích thôi, kích mình lấy được cái gì lấy rồi. Lấy được chiều cuối nào ngon, có bắt đẹp thì thắng rồi chứ còn không đam được game này. Không ba, không có đam. You're looking to shut someone down. Knight is an option because he will often be on that side lane, but he has 2 items. Thêm cả quăng vào lấy nữa thì thôi mà. That Omnivamp if he's in combat for a long time. And with Shun waiting around the corner, might come around towards. Nếu có đam, bắt thằng này nhưng mà it's Knight who's locked down. The rest of BLG are trying to get into it. TP coming out as well. The hostile takeover used immediately locks up Bin, but nếu có đam. There just is none. And now Shun is here to join the battle. Zeus tries to jump on top of him. Knight falling low. He gets the taunt. Không có đam. Big team không có đam. They go at Knight, but he's too tanky, and BLG are going to respond in kind. The Baron will be theirs. They were limited on their options, but the TP flank was a great idea. The problem is the damage. You highlighted it, Kobe. Knight was too Mở có bát thì đẹp đấy nhưng mà đam đâu ra. Có ý tưởng nhưng mà chính ra phải có con Huma đấy. Like we're gonna get another one-sided game in this series, back and forth. BLG here kind of on the precipice, winning this one, pushing them to a match point in the series. Here's another look at it. As you say, T1 know that they are falling so far behind in this game. They've got to try and make one of these overloaded plays to the side lane. So they try and get the jump on tonight, but it's so difficult. The defense there, Bin immediately arrives. Shun right afterwards, and so they don't even have to use a Kindred ultimate, didn't even force anything out of BLG there, just too far ahead. And then look at the damage that's going to come through from Elk as well. Going for the lethality build, that Q just tore Gumayusi apart. And, I mean, BLG, now with the lead that they have, they'll be setting their sights on the inhibitor towers of T1's base. T1 have to be thinking about game 4. Thôi nghĩ bây giờ thắng được thì thôi đấy, chịu bên kia phải quăng cực mạnh. Thua rồi. Không quăng được, đánh chung kết thì không quăng được. Chung kết chắc là thằng nào dẫn trước thằng ấy thắng rồi. Has finished up his Rift makeup, but he's sitting at 0-4-1 in this game. Has been well and truly shut out by BLG, who are now advancing through the top side. Knight has the hero's entrance to join a play if it does occur. BLG, though, can just step forward. T1 really can't find an avenue to approach this next fight on. Looking for the Hex Flash hook. Doesn't quite connect. Knight, though, doesn't have a wave in the mid lane. Could go across towards bot. The next wave still about 20 seconds away.
from crashing into that mid lane inhibitor tower, and here's the engage. Knight locked up, tried to justice punch away, but once again, T1 are engaging on the tankiest member of BLG, and they can't. Đéo có thằng nào bắt được cả team nó, đéo bắt được ai luôn. Thằng nào cũng khó bắt. Shrug it off, shrug their shoulders, and begin the advance once again. T1, and not much they can do in the face of this LPL onslaught. There's going to have to watch 2 inhibitors go down, and still... I don't think they're going to stop at 2. Still, they've got another 34 seconds left on this Baron, and so they're immediately pushing this one down as well. I mean, all I'm thinking of right now is what a great story for Shun it has been. You guys already mentioned what happened during the regular season with the income of Wei, but to bring out the Kindred now once again, the TP flank. Hook going down, cease and desist, they're looking to lock down Shun. Kerry already fallen as the hero's entrance will block Shun from taking any more damage alongside that for Lamb's respite. T1 have lost their support, but can they find the fight? Zeus pops a stopwatch, doesn't have much mana left. As Knight goes in for the engage and still lands the taunt. Gumayushi down to half HP. Zeus has already fallen as BLG continue to advance. Owner, Gumayushi, and Faker trying to hold the line here. They managed to find something. They got 2 kills out of it, but they've lost 3 inhibs for it. I mean, it's the best fight that T1 have been able to find so far in this game, but the problem is they're 2 đổi 2 nhưng mà 3 cộng. Nếu được. Thắng được ván này thì có bát ít nhất phải thắng được 2 ván nữa cơ. 2 phát có bát thắng nữa thì mới là. Here's another look at it. The teleport very deep in the jungle. Oh, that was Bây giờ ngay chỗ thằng kia nó ấy luôn ạ. Still stay connected, but they have the emergency buttons of the Galio and the Kindred ultimate, which kept their backline alive while they killed off Keria. Flash in from Guma, throws out the ultis to secure the kill onto On. Zeus, though, he'd already committed everything to try and getting a kill. Means that on the retreat, it ends up being a trade back. And Guma, with no flash, leaves him more susceptible. But I mean, right now, T1, they're just left with the scraps of their base as BLG walk away with everything. BLG on the precipice of winning this series, of claiming the world title once again. It's been 4 years ago on Suning. He wasn't quite able to take that final hurdle. Coming back here, he said, I want to win the glory back for the LPL. And I think that resurrection for the LPL, that redemption so important for them. Redemption as well for BLG as they lost to Weibo last year and weren't able to make it to the finals. Now, with 3 waves of super minions pushing in, BLG forcing T1 to make their final stand in this game. Owner goes in with a bolt breaker, hooked in as well, the cease and desist. Silence ultimate stolen away. A hero's entrance is followed by a second, but it looks like Faker's more like Icarus than any hero taking to the skies. Knight pumps a stopwatch. T1 go pop. Zeus locked up towards the top. Không có đam, mẹ tịnh không có đam tìm luôn. Không có một tí đam nào. As they are looking to take us to match point. A convincing game 3 victory from BLG. Been calm and cool as he walks off the stage, but BLG have come in to this series. Rồi, lại đi, lại nghỉ tiếp tí xem tiếp. Mẹ nó. Straight from Grubs, straight from the level 1s, in game, clean. It really was. We're going to be back with game 4 in just a few moments' time. Don't you dare go anywhere.
it's just sick to see how both these teams, though, are stepping up massively when it comes to getting these early leads and snowballing out of control. Game 2, it was all those topside fights that end up winning out for T1. Then we get into Game 3, and it's the top side that's winning out for BLG, on opening up on these roams to the mid lane, punishing Faker. It was sick to see BLG get that early control. It's also, with every passing minute and passing game in this series, so funny to see both teams be like, what do we do when we're behind? Because so much of their problem solving is rooted in just going in face first. But you see, with the goal deficits that are being created in these mid games consistently, you don't have that opportunity, and neither team then has really been able to set up the cross maps to try and stay relevant in the game. And that's where, of course, I have to press you a little bit, Maurits, as the aficionado from the LCK. Isn't T1 the team that always knows how to come back in games? Isn't T1 the team that when we were watching them versus Gen G in that first game and they were behind, we said the Baron is about to come? I've seen none of that today. At Worlds, yes, but what we're now slowly seeing, particularly with... We are at Worlds, we're in the final! Hear me out, but for the entirety of Summoner, even going back to Spring, there were a lot more moments like this, and I think, unfortunately, particularly with the performance of Faker, we saw how insanely well not only did Knight play that matchup, but the real issue was that everything that happened from there on out was because of how that early mid lane prio tilted the map. And again, if you get behind in these series, neither team seems to be able to deal with that it. flag is getting closer and closer to you. All right, I really like this. Okay, because as Maurits set up, it's Knight on the wraparound. T1 had actually done a really good job of flagging this as the potential mark for Kindred, right? So they knew they were going to contest it. Knight was able to come over from his prio. It was a really great wraparound. They were super well aware. And then we have the Shun and On coming mid, affecting that matchup, and Knight just balloons it out of control. Yeah, and I think it was just great setup coming through, because you had a read of, hey, we're starting to move both of these AD carries around the map. How do we try and set ourselves up for success? T1 wanted to contest the scuttle, but end up shifting down to the bottom side, opening up then for Shun to make the play on top, and it was a win-win. He had already marked the enemy jungler. He either got the scuttle, he was always going to get a mark in that situation no matter what happened. Yeah, and I really like how BLG responded to the lane swap this time around, right? Like, did not look nearly as discoordinated or upset by what T1 really wanted to do. And for me, it really starts with getting On and Shun, especially on these types of picks, involved in their lanes early. I always like Shun as a jungler when he is able to affect his lanes early. I think it's how BLG worked the best. And also, I think this is something we've seen missing from On. He hasn't, at this tournament, been really able to step up and be that playmaker, play with the confidence and the bravado that we've seen from him domestically. This game and this series, he has been able to step up, work better with Shun, buy the space that he regularly does for his team, and the Blitzcrank performance really did take over in the early stages. And it's also something where, you know, the moment it gets locked in, T1 goes, oh God, we've been here before. Lehens pulled it out multiple times to much the same effect. And it also kind of throws a wrench in the gears when it comes to the draft, because if that Renata blind is no longer available, if they can just pivot to this, what is T1 going to do in that fourth game? Yeah, true. And also the fact that BLG was able to win from the red side in game 1, it kind of breaks up everything going forward into a possible game 5, maybe. But overall, do we have the feeling that BLG is the better team today so far? I think personally they've been stepping up a huge amount when it comes to good draft in game number 1. I think their early game has been significantly more explosive, but I still look at the game 2 adaptation, and I think that's really where we got to see T1 shine. So, and I'm still curious as to what happens when you do get Keria with that counter pick. So I'm not, you know, pushing the boat out too much. I still think T1 have a lot left in them. I think the coolest thing, Rob, because I know you wanted to take a look at this, was how they've also been playing really well with Grubs and being able to push onto turrets, right? Yeah, and I wanted to set up a telestrator to kind of show that. So one of the big things as we start to move in towards this, I want to highlight, is just the fact that you've already got this big push coming through on the top side of the map that is set up where you look at where the Jax is on the map. He can't really contest in on the push. You're now getting this Rift Herald for yourself as well. And as we start to play out the clip, look at what BLG do off of reset. They have 5 Grubs, so when a push comes to shove and they're trying to trade on the map, they will be significantly quicker. And traditionally, you'd actually see the Rumble opening up to move up in towards this top side of the map. But that's not what we're actually getting here. Instead, they end up just cancelling out on this top side. They all open up on this bottom half of the map. And it means that then they're in a position as they go through to move and shift all of these members down and just play off of a singular lane
where they can use the fact they have those Grubs. They push T1 back. Now they have the Rift Herald in their back pocket as well, and you're still only getting that initial push on that top side. So it's BLG saying, hey, we're willing to trade very effectively and get multiple towers and way more gold off of this play. I like that you highlighted that, because even during the last post game we were talking about like, oh, they're just, you know, team fighting when they're ahead and team fighting when they're behind, but it's not just that. That game plan from BLG goes much, much deeper. But let's turn our attention to T1 now. The cheers that you just heard was the players getting back on stage and tap back into what we set up here at the top of the day about T1 and how when you play versus them, you really gotta punch them hard to take away that comfort that they have at Worlds specifically in situations like this. And it feels like their armor is pierced, Maurits. How do they stop the bleeding? You got to clean up the early game, because early game has been so deciding. Early leads have been the biggest indicator of how a game is going to play out throughout this series. And I also want to make very clear, T1, even with their Worlds win last year, their Game 5 struggles have continued. They weren't able to actually get the win, being in this position in Spring Finals against Gen G. And then when they faced off against BLG, this MSI, we saw them also not be able to get that crucial Game 5. But do you believe? Of course I believe. Okay, London, do you believe in a Game 5? Me too. I want to see you all silver scrape. Are we going to get there, Medic? One can only hope so. I will say there's a trend in the game so far. Every losing team has had 3 kills. We've had 18-3, 18-3, 17-3. And every game has ended between 27 minutes and 0 seconds and 27 minutes and 59 seconds. So if we break that curse somehow, I mean, it was Halloween a couple of days ago. Perhaps there's something going on here in the O2 as we get into draft for Game 4. Match point, championship point for BLG, for T1. An opportunity to prove once again that they deserve that shot at the title in Game 5. Mệt đéo chịu được. Nhanh lên đi. Mệt lắm rồi hôm nay nhá. T1 khi quán này phải đánh hẳn hoi T1 đây. Tiến lên đi. Thể hiện đi. Hãy để cho nó biết đi. You imagine the Renata again rises in priority once more, and the Ashe Renata is the direction that T1 will head towards. Ooh. Oh, okay. The Insta-Gnar lock-in here, blind here for BLG, of course, with the Jax ban. And into the Ziggs combo, nice. All right, they have their AP damage secured from the bottom side. They have the safety of Ziggs playing back, and maybe they go for lane swaps, try and get away from it. Then you can get extra turret play money with the Ziggs. Look to blow up towers as the game goes on. Looks like T1 is just going to go towards the tried and true Renata carry. Has been so solid on it across the course of 2024. We'll lock it in once again, and now perhaps look to the top lane, give Zeus something good into the Gnar, but Gnar just such a safe blind pick that really, I'm pretty sure Bin will be happy with any of those matchups. They may also look to lock in jungle now. Mid là số modder đấy. Grab the Vi for themselves. Even though it didn't work out last time, Ona's still an exceptional Vi player. Gives you that lockdown. Also, just it synergizes really nicely with the Ashe. Instead, they're gonna pick the Silas. Makes sense. Ziggs, Gnar, both great ultimates to steal. BLG likely going to look towards their mid. Đấy. Makes sense, get the smolder in. Ziggs rồi mà. You hear their reactions from the crowds on that one too. It's a controversial champion. Yes, does have to scale a lot and stack up dragon stacks. But we've also seen the lane phase against a lot of these melee matchups be pretty oppressive in itself. So let's take a look as the bans come through. Definitely. Công ty toàn mấy con công ty bên kia toàn mấy con công ty cấu máu gì hả? T1's side. What supports are they worried about? On's probably just going to go with one of those engagers, you know, Rel type champions. They're still scared of the Blitzcrank after last game. Some flashbacks there. I mean, it makes sense. Faker particularly didn't like the flash knockup punch. Time. Faker getting caught a few times in that game. The Nocturne. I mean, the adaptations coming through from BLG, denying what made T1 successful in Game 2. I mean, really, not much of I mean, now that the Nocturne's gone, T1 đi với Nocturne đi rồi. But
Dừng con gì, dừng tanh à? Now kind of deters that again. Senju á. BLG's draft approach I think has been very smart. They know Cấm xin rào. tendencies that T1 like to Mình go kia pick trước towards. ở. The Xin Zhao going to be taken away from Jun. So the jungle pool now very Đấy, cấm Senju à. still available, a reliable frontline engage. And that's going to be locked in. And a pretty good denial pick. Don't want owner providing that synergy. Bên này rừng gì? Rừng cấm bên này cấm còn nhiều rừng gần hết mẹ rồi. On the side of T1 to complement it. Yeah, especially since you already have that melee, as you say. We'll see where T1 decide to go next. So, we were talking about the Camille from Bin's perspective. True. As a counter to Gnar. Zeus also played it against Bin many times, but he's not going to play it today. Back to the Rumble here, and we get the Rumble plus the team fighting combination here. Quite possibly with the Wukong. Zeus' Rumble is definitely a terrifying pick. He's so comfortable on the champion and into the Gnar. I think in the early laning phase, Rumble can still be very oppressive. Later on, it gets a little bit Con nào đi rừng? for the Gnar. Con này thì Poppy. Looks like it's going to be Poppy though for Owner instead. His signature pick for Owner, one that he's incredibly comfortable on. Yeah, and kind of preemptively into what you expect to be an on Rakan. Yeah, I think that's a really good answer for sure. Good disengage as well. Poppy. You can see BLG once again drafting a lot of team fights. It has sort of been the go-to approach from BLG in this series. They have easy ways of engage, they have good follow-up, and they've just got incredible scaling. Whenever you see Smolder and Ziggs, its ability to slow the game down and stall is so effective because of their wave clip. So this game, though, the previous games in this series have been a lot centered on who is going to find success in the Grubs and get at least 4 to 6 Grubs for their team, and then be able to push down a bunch of towers and snowball their leads that way. In this setup in Champ Select, I would definitely prefer to be the T1 side, at least for Grub fights. So maybe this game will put to the test, you know, is our BLG going to be able to outscale that later with some Smolder value? I definitely think T1 have gotten themselves a lot of what fits into their style. Pick comps have been very successful so far at this World Championship. Their ability to catch someone off on a side lane and convert that into something greater was something we also saw with the Ornn Nocturne composition that they drafted earlier in this series. And so Gumayusi's arrows are going to be crucial, and Faker's stealing of things like the Sejuani ultimate and the Gnar ultimate are going to be important to setting up those plays for T1. I really want to see the T1 bottom lane. How much value do they get out of the Ashe plus Kalista? Such a strong combination for them. Renata. As you said, excuse me, Renata. But yeah, I mean, backs against the wall now for T1. Our reigning world champions find themselves needing to win 2 games to get themselves a 5th title. And we talked a lot about the weight of expectation, the weight of the Bên này, bên này T1 dễ bị chết đầu á. in this moment that is realized even more than ever. Faker actually going out Vì kia nó ra nhanh hơn nữa rồi. buying items. He's going to recall, he'll buy himself some items. Now has a Dorman's ring and a health potion, but even the infallible make mistakes here on the grandest stage of them all, the grandest stage in esports. Faker fumbles at the start, obviously. Just a small mistake, just a small misstep, but that is all that can define a whole series like this. BLG just 1 win away from that World Championship. For the LPL to return to being the best team in the world, or having the best team in the world for the first time in 3 years, to take that title away from the defending world champions. The T1, it all rests on this game. The BLG, they will have another opportunity if they end up losing. T1 poke their noses in, but doesn't look like anyone is going to get too much out of this level 1. The tiny bit of ward experience is currently still in the game on this Worlds patch. Not taken out quite yet on live, and so that will remain for Faker there. As T1 go for their invade, get their ward down, and Bin will just be forced to watch on. And for the first time this series, we'll see the split map. Bin is hovering around. I wonder if he's trying for a... Nah, okay, no steal for him. The ward in the brush as well will spot out if Ben tries to do anything cheeky. But we haven't seen this split map
swap so far. Both top laners throughout the series have been doing what you see Zeus doing now, trying to leech what experience they can. But Zeus is very much isolated from the rest of his team. I'm kind of surprised that we don't see him hovering around the mid lane, sharing experience with Faker, getting ready for the potential dive, because the thing is, Jun is going to be trapped on the bottom side of the map, which means that Zeus is very susceptible to an incoming dive, and with Bin on the way, Băng trụ à? T1 have to be ready. Băng tên này là mệt đấy nhá. Tên này đéo cứu đâu. Yep, they're going to bring all four here. Bin helping Shun accelerate his jungle clear while they build up the rest of that wave and head on over. Now Carrier, level 2, gone back to base, making a beeline towards the bottom lane. Has to get there as quickly as possible. Owner hovering around the top side. Faker gọi là phải tele. Potential TP in from Bin, but he's sticking towards the bot Nhưng mà side. tele tên này là mất lính cứu của nó. The risk for Carrier is him trying to get back into this lane. He may just be cut off by Shun and Bin. He'll be seen on that ward about now. Zeus gets the level 2 underneath the tower, flashes away from the grand entrance, but the damage continues to rain down from Bin. Shun tanking the tower. Zeus gets a bailout. Carrier keeps him alive for the moment. That bailout will run out though, and BLG can look for a redive if they so decide to. Zeus taken down. Bin flashes away on tanking the tower, and BLG Faker không tele à? Thế là bỏ luôn. Mất tele bây giờ là lỗ chắc luôn. They're able to finish it off. Elk here cashes in once again. So many games we've had Elk getting first blood. He'll be rich on the Ziggs again. I mean, in terms of XP, Bin hasn't really been able to catch much. He's not even going to TP to the top wave. He's just going to run towards it. Ultimately, though, BLG secured 4 thằng thì chịu, 3 thằng thì còn đỡ, 4 thằng thì chịu. Faker gọi là không tele thì chịu thôi. Tele là chắc chắn là mất lính, nhưng mà vẫn phải bỏ The nó. big thing affecting these lane swaps though is that Ziggs also takes teleport here. So not only did Elk get the first blood money there with the cash in, but then teleports right back down to the bottom lane. Zeus has no flash to really threaten him if it is a 1v1. Elk has a flash and of course the satchel to escape any precarious situations. Bằng tiếp phát nữa thì hút luôn, phát này mất hết rồi. Himself, perhaps we'll see a dive materializing because Owner's on his way towards that top lane too. Faker forced away, 150 HP on him, make it very difficult for him to stay around. Carrier looking for the handshake here. Bin jumps away, and the handshake is just short of a full agreement. And they're actually calling Shun over back to the bottom side once again. Faker không tele lên luôn. Zeus is overheated, and he's sent packing. BLG find their second. An easy execute for BLG. Bin reads that the dive is likely coming top, and he's out of there before a play is even set up. Meanwhile, Zeus sticks around a little too long and loses his life once more. Still, though, you can see he's 300 gold up on Bin. He's still level 4 to the level 2 of Bin, and so while he is conceding gold, ultimately he still finds himself ahead of his top lane counterpart. À, để Ziggs nó farm được nhiều đấy. Ăn được mạng, farm được trụ. Meanwhile, finishing up with the rest of this split map jungle camps here. Take away the rest of the Raptors before swapping over. And BLG feeling pretty good about this one because in the mid lane, Knight has just been pushing in constantly with this smolder, stacking up, scaling quite nicely, even working away at his own turret plate. He's going to get knocked up here. It's more about just getting stacks for Knight. As you say, he's on 24 right now. We'll just want to đi tiếp rồi. 25 mark. Zeus, once again, a little bit overstepped here in the bottom side, and Bin jumps in, hops on, and Minion takes the highway express to get towards this Rumble, who goes overheated. Flame Spitter going down, but Zeus is going to go back to the fountain again. No escape for him. He tries to clear the wave, but in the end, he will be put in the ground by Bin. BLG now 3-0 up, a 700 gold lead, only 6 minutes into this game. And I mean, the first few kills, I think, weren't the end of the world for Zeus, but now adding a third is really going to make things difficult for T1 in this 3 mạng. Không biết là có nhiều tiền không, nhưng mà mạng vẫn là mạng thôi. That Ziggs is being accelerated so much and been able to close that gold gap that had previously been built up in favor. Không tele. Chỗ này có khi mất sâu. T1 are starting to trying to stick to that game không, plan vẫn ăn of được. taking down the Grubs to be able to snowball. Nó không đánh. Người này thành rớt rồi. But BLG with so many early kills already throwing a wrench into the plan. Cho các lane khác xanh cũng được, nhưng mà các lane khác nó không đẩy được nhiều lắm. Is a core part of why BLG is even here. The turnaround in the Swiss stage that he brought to the team and just his playmaking in the early game
Chính ra thằng Bin nó không ăn được nhiều mạng đâu, nó không ăn được nhiều lính đâu. Rớt nó vẫn nhiều lính. Nhưng thằng Zig nó lại xanh nhỉ. Zig xanh mệt đấy. We will see as far as the mega stacking continues. The tier picked up there for Knight, continually stacking that up as well as Faker goes for another trade. Steals away the Smolder ultimate, can use that obviously later to clear a wave or just to heal himself up. Let's give you a bit of health regeneration when it hits in the middle of it. Faker now pathing down towards that bottom side. Owner's on his way down there as well. Gumayushi and Kerry are able to take a plate in the top lane. Elk, only level 5 right now, does have the flash. Guma's 6, so has that enchanted crystal arrow. 6 đẹp luôn. Mất tên lính cũng được. So that Elk can get back to the relative safety of the tower. Exactly. It was a nice little kind of Red Rover, send one member over there as Guma and Keria run past the tower to zone Elk out from the minions, but On tries to go collect, as you said. So On actually gets in, and they're kind of funneling extra experience there into him, but now Elk is finally able to make his way over. Only gets in range for the last 2 minions though. 3 mạng nhưng mà không chết nhiều lắm, và không mất nhiều lính. Tên lính vẫn vào trụ, ăn được mạng chả để vấn đề gì khi mà tên lính nó không mở trụ. Lớn đấy là chết mạng nhưng mà tên lính không bao giờ ở trụ. Rất hợp lý. I think that will be critical for T1 moving forward since BLG have drafted really good late game for themselves. T1 going to use these objectives, try and draw them out to you. I mean, there are different ways to look at this, right? Because from PLG's perspective, the fact that they've been able to find these advantages in what is a very scaling comp, Knights, going to be forced to flash away, knows that the setup play from Owner was very risky. So BLG having this advantage in the early game just better sets them up for scaling later. Faker face checking. Straight into Shun, the Glacial Prison hits, but Faker heals up with that Kingslayer. Owner's going to force Shun away for now. On does have the quickness, but doesn't want to dash in. Không mất gì. To bolster the attack of Shun. In the end, Faker does manage to escape, doesn't burn the flash, and holds on to that. Bình tĩnh hay rồi. And I mean, what I'm talking about, things can look good from the perspective of BLG. T1 have been able to secure all these early objectives. Kobe was already highlighting the fact that the early investment in the Grubs, their skirmishing potential of the composition, and the fact that Zeus is actually, even with all that pressure, still a level up, and he has a huge stacked wave on the bottom side of the map. He's very comfortable in terms of gold, so I think that T1 definitely still have avenues, even though things aren't looking great for them in the early game. Yeah, in the 1 versus 1 down there, had a huge wave for himself at the tower as well to collect, so even though the rest of BLG getting kills onto him, in the 1 versus 1, feels pretty decent for himself. T1 do have those pick tools as well, so even if you do start to fall behind a little bit, you've got the arrow, you've got the follow-up with the equalizer, you have Faker jumping in with the abscond that duck just like this. Elk doesn't sidestep. Faker dashing forward for a little bit more damage, using that passive to its full effect. Steals away the Mega Inferno Bomb. Elk has to flash it. Faker takes the tower, and Elk just dies. It's hunting season for Faker in the top. Nice. He just runs him down, even with the first chain missing. Conquer stacked up. Thank you for the ultimate and finishes the job himself. Now, Shun will just get there a little bit later. Not going to have any sort of kill threat as far as damage goes, so no harm, no foul. Mất flash, mất vẫn chết. With the teleport, he can get back to the minions at the very least. I mean, what a confidence booster for T1 as well to see Faker getting a solo kill on the side lane. Has to reignite the T1 members. Thế là cho nó đích ứ mạnh rồi đấy. Keria khi vẫn sống luôn. Không mất flash vẫn sống. Hợp lý nhỉ, nãy giờ chẳng mất flash thằng nào vẫn sống. And we've come back to the game plan overall for T1 here with this composition. They want to stack these Void Grubs, get that bonus to be able to take down a lot of these towers, open up areas to then make their signature picks on the map by denying vision and using Ash arrows. Team Việt đánh late game thì còn lâu, thắng luôn bây giờ thì. Zeus has the TP and the ulti available. TP available for Bin as well. Owner has found Jun. On has flash here, will use it to get away. You knew the steadfast presence was coming from Owner. Stops any dashes in its area, and so On has to burn the flash. Use the blink instead of one of Rakan's many Bỏ luôn. Too far away from the plate, now making his way down, but Faker controlling the river, trying to force On back. The arrow isn't quite going to connect, and that is looking to be 6 Grubs for T1, so part 1 of the plan coming true, Kobe. Exactly. Even though BLG getting some extra
early kills in the lane swap and in the side lane. T1 still. Let's see if they can actually get the 6th one here. It is con đấy thì ngon. important to get the double void might spawn. Should be able to, no problem. Nobody around to smite steal, and they will secure Ăn hết mục tiêu. very big objective. We have seen how quickly you can get tower gold. Shun hovering around the bot side of the map. There's a potential play onto Zeus on the rumble, but there's no way for him to really play through. Instead, the rest of T1 is going to look to reset. You can see the out. Biến về ra rồng rồi đánh ăn rồng được cái gì? Có bác ở rồng một khi ấy. He's been able to close that gold gap thanks to the CS advantage that he's been able to find. And we find ourselves in a neutral game state, 12.5 minutes into game 4. Tiny gold lead for BLG. You can see Shun about 500 gold ahead, the bot side about 200 gold ahead each as well, but as close to neutral as you can get in this series. T1 though do have the neutrals themselves, those 6 Grubs and the Drake. Next Drake up in 40 seconds time. You see Carrier pathing through that bot side jungle, hoping to get vision towards that dragon pit. They'll use the mid prio and then they'll move T1 down towards that bottom side to make sure they can control that bot side river. And BLG, they have so much wave control. Ziggs in a mid lane, have the Smolder Versailles on top side. Oh no, looks for Bin, he locks him up. Bin though with a great arm into the wall. Ona's going to have to flash away the lock-in invested as well. Bin holds on to his summoner. BLG beginning to collapse the Mega Inferno Bomb coming out as well. There's the arrow. Bin sidesteps it. Zeus might have to flash the wall here. Ono on that front line, locked up with the quickness. He dives onto Elk. Yushi caught up. Elk falling low though, and the flame spit is enough to burn him down in the river. And now T1 nice. to turn on the afterburners. Shun has to flash across, dash across the wall with the Arctic Assault. Yushi can't quite get the down with the volley. Oh. Carrier looking for a little bit more. Yushi puts a volley in his back and forces him to the safety of his tier 2. Not only does Carrier flash to get the kill there, not like should escape, but he also bailed out Owner for T1. Ăn luôn trụ này luôn đấy. A massive play for T1. Owner setting things up by getting that collapse onto Bin. The follow-up from the rest of T1 as well as BLG tried to collapse onto T1, thinking that they'd overstayed their welcome on the bottom lane, but they're able to turn the play around thanks to the arrival of Yushi and Carrier. Rồng này à? Rồng đều nha. Strong here in game 4. And BLG off their resets off their deaths, immediately trying to get out onto the map and take this Rift Herald away because they know if T1 get the Rift Herald alongside 6 Grubs, that is a tower. Nó ăn được sứ giả là thắng. Bây giờ ăn được sứ giả là thắng. On and Shun in the pit, the Rift Herald down to 2000 HP, Bin looking for that Nav as well. Rift Herald still sitting at 2000. Ăn được sứ giả luôn. T1 will close it and slam the door as well. Ăn giúp luôn mà. Back out onto the map. T1 don't waste any moments. Securing the Rift Herald, forcing BLG back. They can look to drop that mid if they want. The Ziggs wave clear is going to be so obnoxious, so they're not going to look to use it on this wave. Come back to a crucial point. BLG's composition have a lot of tools to stall, so securing that Rift Herald is going to help T1. Mẹ top nó đam nhiều nhất luôn ạ. Không ba là cái gì đâu, mẹ lính nó không vào trụ thì giết người để làm cái gì. But again, now is where we're going to see the real acceleration for the side of T1. With Rift Herald plus the full 6 Grubs, you can drive the Herald in for the extra Void Might spawns there, immediately move up, snowball all of this money. This is what we've seen in so many of the games in this series, is such an acceleration at this point, the mid point of the game for the team that did get the early lead. And T1 are that team this time around. BLG trying to defend. Glacial Prism hits onto On. The arrow also connects. Bin dashes in. The Nar back. The hostile takeover makes Shun go berserk underneath the tower. And he pops the locket, but he will go pop first. Không chết luôn. Mệt nha. Carrier has no flash, but Knight has one to chase. Carrier escaping on 100 HP, but On will not give him that luxury. Mệt nha. Để thằng mid nó xanh là mệt đấy. Ulti của nó vừa lấy trượt hết. That play right there might change the course of this series. BLG with Knight on the front lines with his Trinity Force Smolder completed.
Well, they're trying to answer mid here for T1. The bomb doesn't Vẫn lấy được quite bây take giờ. out all of the minion wave because of the void mites. T1 stick around. They just can't quite finish the tower though. But Bin with some crucial playmaking there, getting a beautiful Đấy là ultimate mất off lên to two thôi. members of T1, and then just barely getting away with his life to deny Hai quả ulti của vào đấy Uma với cả the thằng Renata passive as well. Faker dùng hơi lố ấy. Still not gonna fall just because of the wave flip from out. Carrier tries his best. The Mites should be able to secure this. No! Knight gonna deny that once more. BLG fighting that tower's life. But here we are. Let's look back at the replay. All right, so it starts out. They use Thịt both giò. Faker's ulti as well as the Ashe arrow. And as you say, Bin, just as he goes in, gets the knock back on two of them there, Carrier and Owner. Quả anh chú So bắn. they get the first kill. Knight then arrives on the Smolder, flashing forward to chase them down with his freshly completed Trinity Force. And BLG, I mean, we have seen Smolder scale into terrifying areas for a long time in the last few patches, actually. So we'll see if we can put this to the test here. Carrier knows that one Vẫn lấy được is chủ. going to be rough. Con này vẫn lấy được, đánh từ từ nó là được. Rồng này rồng hơi đều nhá, thì mẹ để làm sao order nó xanh thì tí mệt đấy, rồng này nó không end được game sớm. And ultimately it becomes a question of how strong will this Smolder get? Can T1 accelerate the game quickly enough before Knights becomes a serious problem? Or can BLG stall the game long enough to get to a point where T1 will run out of options? Might already be a serious problem as we'll see him continue to scale. I mean, when you accelerate at the beginning, then you get to even stack much quicker. And so we'll start to see the execute and the burn really come in. Only 60 stacks short of that 225 mark. Alongside that, BLG helped by the fact it's a chem soul this game. Obviously, you don't want to give the enemy team a soul, but when they've stacked two Drakes, giving them a chem soul to let yourself scale isn't as impactful as if it were in Inferno, if it were Hextech. So T1 will be licking their wounds a little bit at that twist of fate. Gumayushi caught with the Mega Inferno Bomb. The wave cleared out in mid as well by Elk. T1 will use the time they have to pressure in towards this blue side jungle. Drake up in 10 seconds. It doesn't look like BLG really want to fight it. Mẹ đồng này nó thèm. Nên nó đã ăn mục tiêu rồi. Huy giết thằng rớt. I think the correct call is we keep on scaling. We got to get our Smolder to the break point that you just talked about. And so they're going to push hard on the other side of the map. Definitely the correct choice here with the scaling that they have available to them. Take away a little bit of the jump. Giờ bây giờ mới là dòng mẹ hóa kỹ, à không, hóa kỹ có rồi, dòng lửa hoặc dòng nước thì không phải. Còn là con này thì mẹ nó không đánh ấy chứ. Tôi sao nó bỏ luôn cũng được. Tôi sao nó khi nó mạnh nó vẫn đánh nhưng mà. Well, I also do have to say, I would be willing to bet a lot that this will not be a 27-minute game ending, especially with BLG having Smolder plus a Ziggs. The reason why this is such a good pairing as the arrow goes wide, but Faker's still here. Take a look for that flank. Will seal away the quickness from on. Gets the charm, flashes in. Ôi. Equalizer in the back line as well. Ôi. Faker is not of this earth. He finds the engage. He finds everything T1 were looking for. Exceptional play from T1. You think that the play falls short because the arrow doesn't connect, but Faker will find a way. And then with the 6 Grubs, with the Riptail, they immediately take the tower afterwards. And guess what? They're turning straight towards the barrel. Zeus on, it's just ticking away to the flame spitter damage. Zeus tries to turn it around, and in the end, BLG unable to hold on to their tier 2. Bin's coming across from the side as well. He TP'd in. T1 have started the Baron, and you have Nó hai cái TP ấy. On a knife's edge between T1 and BLG. Will BLG look to try and take the fight? Jun has flash and smite. Elk now joins the battle, teleports in. Bin looks for Carrier, lands the slow with the boomerang. Knight TP'd in as well. BLG are going all guns blazing into the battle here as T1 are hailing the retreat. On dashing forward, he's only at 300 HP. Faker eats the bomb and is taken out low. Mega Inferno Bomb going in. Zeus will sacrifice himself for the good of his team to make sure the rest of T1 are able to escape with this Baron. The quick play from T1, the teleport. Rớt chết chả có gì, không muốn chết chả có gì.
got the 1 kill in the aftermath. T1 just got so much out of this. Faker on the flank, even with the arrow going wide. He makes the play, and T1 finds so much. I mean, the arrow comes through, it does not connect, but on the right-hand side is Faker. He interrupts the knock-up, and then he connects the two-man charm into then the knock-up come through from Ona. The wombo combo is exceptional, and T1 finds some much-needed kills onto the crew. Two crucial carries of BLG. Yeah, Faker laid the way for the Renata ultimate there, catching them up, and then Zeus, who had been 2v1ing earlier, goes for the sacrifice here to allow all the phết lướt rồi còn flash nó còn chạy được. We've seen so much Bin rumble. I thought it was Bin making the flash, but it was Zeus, and he did have to sacrifice his life up towards the top side of the map. T1 though immediately back out on the map, and look, they're doing what they did in game 2, spreading themselves across the map, pushing in top. Vậy còn flash là chạy được cái chứ. Mà thôi vẫn thắng. À bên chuông rồi. Mất nhưng mà mất flash. Ôi. Cái ai quả này sống luôn mới kinh chứ. Grubs as well as the Rip Tail, they keep on forcing these Vedias even when BLG try and construct their counter. T1 rebuff it, the Renata is just too much defense. Charging into that ultimate seems like suicide. I mean, I just feel like we're feeling the Faker effect here. He's not at the start of this play. The arrow connected, forcing the summoners out. Then when the range gauge comes through, the team kia nhìn thấy mà đéo có đam. Đúng rồi, không có thằng Summoner. Mất hai cái flash của thằng rừng mid luôn. Nếu giết được thằng Guma. Critical summoner spell, but T1 are doing a good job, I think, pushing the pace of this game because, as you mentioned, one of the reasons I was confident in saying that I didn't think it would end in 27 minutes, Ziggs and Smolder is such a good combo, and Ziggs wave clear plus the Smolder wave clear and scaling itself in that champion. But because T1 got those 6 Void Grubs that we have been so probably too hyper-focused on, the pushing power that they have shown and really accelerating this game and being able to get their Dragon Soul as well in a very timely manner means we are still on course for that T1 game plan. And credit to Zeus. 0-3 during the laning phase has bounced back phenomenally. Been landing some very important Rumble ultimates, and he's going to be important in the upcoming sieges. That tool is great for zoning away the for zoning away the Smolder and the Ziggs from providing that wave clear and protecting their towers. That's so vital. They managed to put that damage down on tonight to keep him away from the battle because he has hit that 225 mark. Now sitting at 230 stacks. That doomsday clock has ticked over to midnight for T1. They are still in the lead. Chemsol, 4,000 gold ahead. 6 Grubs, Baron up in a minute 30 as well. Faker has been on fine form, finding people with the quickness, with those engages. Mày ulti của bên kia, tao ulti ngon ạ. Cướp còn đéo nào cũng ngon. They also are on championship points, so even if they lose this game, they have another to battle back against T1. Ona forced to the satchel, but doesn't really take too much damage. Mega Inferno bomb only clipping onto Carrier as well. Say the next like 4-ish minutes of this game will be so critical because, you know, Smolder working towards the rapid fire, that's when you really start to get scared, when you have the poke of the rapid fire Smolder plus the Ziggs. T1, they've got a nice little window here though with a very, very sizable advantage with Dragon Soul plus Baron coming up, which they can try and use to bait BLG out and look for their engages. So many snap engage angles. Faker with a stolen Rakan ultimate at the moment. Looking for Shun. Glacial Prism, Faker dodges. He knew something was up. His spider sense was tingling. Good check there. Good reactions from him.
pops the scryers as well, and T1 can come in to take away all that safety. Owner manages to get the knock into the wall. Steadfast Presence already been used, though. On will have a second dance away. Hostile takeover coming out. Shun cleansed away by the Chaos out of On. In the end, it's just an investment of ultimates from T1. Mikhail's used, carry a flash handshake, pulls back Elk. Đam. Không có đam. Oh my god. Trượt quả đấy ạ, đèn thế. Thôi mà luôn cũng được. Mà chết thằng đấy là ngon rồi đấy. Chết thằng đấy thì ba luôn bảo toàn hơn, thằng đấy vẫn sống. Thằng Dích sống thì ulti, thằng nó thì cái con rỉa hơi khó chịu. Able to dodge to the side of it. 3,000 HP now on the Baron as BLG advance. T1 have already got the Baron though, and BLG now have to begin to retreat, but the damage coming out from Elk is absolutely massive. Baker dives in, lands on Bin, grand entrance, already locks him up. He wants to stopwatch to try and buy himself a second. Has the bailout taken on him as well, and he flashes. Baker survives somehow. T1 get out with the Baron buff, and BLG are unable to find purchase on the game. Baker plays a dangerous game. They're so close to the execution, but he's able. Thế thì mẹ bị cái lấy mục tiêu. Flashes out and escapes with his life. My goodness, Faker has turned it up to 11 in this game 4. He knows the stakes that are in this game, and he does not want to give up the title that easily. It's likely that we're going to game 5. T1 still have to close this one out. The arrow connects. Not quite. Shun flashes away to safety. BLG really got to just keep focusing on their defense here. They do have flashes on both Knight and Elk. So as long as they don't let anyone get caught and give up some critical summoner spells here early on, Như farm nhiều ấy. Then T1 really are going to have bao to nhiêu? make use of Được this 300 2 điểm. Baron buff to Chắc phải crack thực tập inside 300 and get quy to rồi. those inhibs. T1 need to get someone in the mid lane. They're going to send Faker over. Rumble is actually going to stay top to catch that wave. Has the TP available. T1 being spread quite thin. Normally they prefer to play that 4-1 setup. But Bin doing a good job of pushing that top wave in deep. Now he can regroup. Buy a little bit more time for BLG. Again, the wave clear looking to be strong here from the side of BLG. Knight's chipping away. Not doing a huge amount of damage to Owner, but for now, all they need to do is stall. They're doing exactly that. 90 seconds before the Elder Dragon comes to bear. BLG yet to pick up a Drake in this game, but if they get the Elder, their fortunes may change. They are just trying to defend right now. T1 have been unable to break the base, break that inhibitor line with this Red Bull Baron power play. A minute left on it, but it looks like T1 are going to just look for the resets here, get back out onto the get that vision control down once again, and then try and pull BLG. Rồi lấy hết rừng nhà nó, lấy đồ nhưng mà phải đợi rồng đánh luôn. Đợi rồng à? Chắc này. If you are BLG and if you win that fight, you might just win worlds, you might just win the championship. That's how much of a game decider Kiểm soát rồng là win. Kobe already talked about the animation. BLG is strong enough to fight. Their carries are in a position. It ultimately comes down to execution and finding access to this dragon pit. Right now, T1 are denying all vision on, doing what he can to find angles of attack. Maybe even a TP flank, but he's been caught. Bắt được rồi. Xong. Được. G đấy. Cái bú ạ. Nó ăn luôn game. Không, có mắt mà. Bắt thằng này. Bắt thằng thùng rác à? Bắt thằng thùng rác. Ôi thằng này chạy vào mắt. Win rồi đấy. Là can đép vào mắt. On the shoulders of Faker,
T1 will go to game 5. There is no one like him, not on this. Mẹ ạ. T1 take Faker hôm nay là đánh hay thật, trận này đánh hay đấy. Quả mở mid mong cái sau nó phát huy như vậy. Mẹ ạ. Đánh bao nhiêu? Đánh mẹ auto selat đúng không? Đánh 3 trận selat rồi. Còn mẹ tôi nghĩ hôm nay là đừng chơi game sớm, ai ngờ mẹ cũng 1 giờ, kiểu gì cũng phải 2 giờ mới xong, mệt nhỉ. Thôi lại nghỉ ngơi. Thôi lại đợi game 5 thôi, năm rồi đi đái cái yếu ơi.
Cái địt mẹ nó. Chưa bố mày à? Hả? Xem sách gì bố ơi, mà sách sủng gì. Mẹ mày cứ giờ nào xem T1 là buồn ngủ ấy cứ. Hôm qua tuần trước cũng thế. Xem không ngồi chơi là mẹ rất là buồn ngủ. Tên kiểu đối đánh thì đối đánh T1 nữa chứ. Fun to watch. Like when I first saw the iteration of this T1 roster, previously T1 had this reputation for like, they're the boring slow team. It's like, no, this team wants to kick your teeth in. BLG always want to kick your teeth in. This is delivering. We got our game 5. It's great. And this game, there was actually a little bit more punching back. Finally, man. Finally, it wasn't as much of a blowout. There was a top lane moment, but crucially, and I know we keep talking about it, but we have to talk about it. It's Faker, that's the difference maker again. Yeah, and I know that people are always like, oh, they're glazing him again. Well, why would you not? And I think these replays that we're going to see, right, in just a second, it's going to be a good play to a great play to a GOAT play. Absolutely, and it was so funny when we were watching this, I turned across there and I said, someone on T1 needs to actually step up if they're going to win this game. Not 10 seconds later, solo kill heal from Faker, and it just felt like the momentum really started to swing. And the big thing for me in this series, we talked about the early game, talked about the level 1, but an even bigger indicator of which team is doing well is which mid laner is making the impact. And in the wins, both Knight and Faker have been absolutely crucial. They have. We said a good play, a great play, and then the GOAT play, we saw the good one already. Well, roll the great one in the bot lane. Yeah, this play comes on the bot side of the map. As we see this setup from Owner going with the Poppy again, something that he is also super comfortable with. And this is coming off of Zeus actually getting dove over and over again on this bot side of the map, right? And so you see BLG are gonna want to try to end up with a collapse, but then here they come. And again, this is like, we've talked a lot about Faker. This is also Zeus's redemption arc, I think. I said before, I think he's gotten the better of Bin overall across the series. And I thought he recovered so well in a lot of these fights. And this is also after the top side play that ended up backfiring immensely for T1. And more importantly, it also highlights, I think, why Keria, even though you look at this isn't a dive comp. You're playing into a lot of range, a lot of poke, but they're still able to make it work. And I think part of that was also because BLG, why are we fighting this? You have Smolder and Ziggs. You can stall until infinity, which they didn't do, but it also makes these skirmishes so insanely oppressive. I got blamed for the glazing so much because he wasn't even in that. It wasn't. I read a different one. Regardless, you brought up a good point, though, and this is always the case when you talk about T1 in these situations, right? Although we need to respect that we know what this team looked like without Faker shot calling and his presence in the team, you also always need to mention all of them who can rally for moments like this. We even heard it in this tournament specifically, right? Zeus, who was calling a really important fight in the knockout rounds. We know that Keria can do the same. We know that Owner can step up together with not Huma, he's home, Guma Yushi. So, you know, it was great to watch. But then, we have the Faker Silas play, right? Play, now for real. You probably know it's coming. He ends up stealing the Recon ult here when after BLG you think it's over, the arrow misses, right? But here comes Faker from the side. They even see him coming, steals the Recon ult, sets up for this beautiful combination with the Keria Renata. It's just insane. I mean, he used it perfectly. He E's forward, then he rocket belts flashes onto the next two, charms up everyone, sets up the CC, and it's those plays that are so iconic, and Faker has so many of them leading to world titles. I mean, shades of the Azir catch on Ruler, right? In a similar situation versus an LPL team in a situation where you're up against match point, Maurits. Class is forever. And then it's also the follow-up, right? Like Owner flashing on immediately, Keria being at the ready, and they're gonna need that as well, because in this game number 5, do not forget, because of the fact that T1 lost
on the red side, BLG will have the opportunity to go back to blue. And this roster T1 7-7 in game 5, so they are beatable. We'll see if BLG can pull it off. Yeah, because I'm not gonna write off BLG either. They love playing these grudge matches, these best of 5s back in the LPL. They can go forever, Emily, but this is their backs against the wall. Everything that we have set up at the beginning of the day about the pressure of all of the LPL fans, of all of the BLG fans, they are the ones that were supposed to exact their revenge on T1, and they had him, and they didn't finish it. Is it gonna come back to bite him? I mean, they're on blue side, so I'm super curious. I want to see them go for full comfort, right? Because even though that composition that they had in the last game was good, it's like, do you really want Knight on Smolder? Even when Smolder is insane, but you want him on something with agency. You want him on something where he can control it. You see the players coming out now. That's what I want to see from BLG. Default to comfort, play your game. Hey, you get to walk past your own name there if you're T1 from last year, Azale. Must give him some confidence. I mean, it's engraved on the trophy. They can see it. You just have to reach out and grab it. And we'll see if T1 can pull it off on the red side. BLG earned themselves that blue side advantage by beating them on red. That is the edge that they have going into this all-important game 5. And if you look at the games thus far, I actually think BLG have looked better. It's obviously been close. The games have been really one-sided, which makes it hard. But like this punch back that we saw in topside for BLG, for example, I think spells a lot of hope. But the real question is, how are they going to be able to deal with the pressure of being in that game number 5? And I gotta say, I think it's a toss-up at this point. It is. All 10 players walking in look completely unfazed. Neither side seems nervous at all. Absolutely, and that's what we want to see. And if you feel like it is building up to a crescendo, I hope so as well. We heard some of the music pieces, but one was too loud for the one orchestra and the other was too loud for the other. I want to see them synergize and fight it out till the very, very end. It is only one game that stands between us and knowing who our 2024 world champion is. Will it be Faker with his 5th or Knight with his 1st? It's a good question, Shocks, and I don't think any of us here at the caster desk have an answer that will please you too much. However, I can promise you the 10 players in the middle of this arena, full of people in the middle of London, are ready to provide that answer. Faker rebooting, locking in, preparing himself for another Game 5 on the world stage. It has only happened 4 times in finals across the history of Worlds, and Faker has been in 3 of those. He has lost 1 to DRX, he has won 1 all the way back in, 1-1 against Samsung Galaxy, in 2016. And now we'll see if he can win against BLG, who are on the blue side. Varus, their first ban. So last time that BLG were on blue side, they did the Varus, Ashe, and Skarner bans. And T1, they did their duty in doing the Aurora and Yone bans, and threw in the Nico as well, as both Knight and Faker are very good on that champion, as well as on Encaria, this flex pick. But I'm really curious. Người kia là cấm hết AD rồi đấy. Không pick AD, không pick AD sớm kiểu gì cũng mất hết AD. Pick mẹ nó Kalista đi. Bây giờ không cấm Kalista thì nó pick trước. Thôi thì cứ pick cấm Kalista cũng được. Cấm Kalista không thì nó pick trước. He immediately locks it in. All right, are we going to get the Zeus Gragas, the Zeus Nar? Gragas rồi. Hay là Gragas với cả là Raven. Còn mới Raven thằng Kalit, thằng kia nó không chơi. I don't think they need to lock it in now. They could grab themselves the Vi if they want to. Khác. Even the Renata for carrier once more. They're hovering it. Oh yeah! Locked in straight away. Bin lays down the gauntlet and Zeus immediately answers. Bin has only lost 3 times. Mà thực ra là his Jax this year. Twice against T1, once against Genji. Now we'll see if Zeus can stand in his way once again. T1 looking towards perhaps a Galio in the mid lane here for Faker. And it's going to be locked in as well, so they have a very tanky. Galio ấy cho thằng kia Silas à? Obviously has a big sustained tank, the Galio as well, which is pretty much mẹ unkillable. nó lấy Silas rồi chắc rồi, mẹ mày toàn ulti đẹp.
honestly surprised to see the Galio locked in this early for T1 rather than securing something like the Xayah Rakan for themselves. They've chosen to go for it, maybe in anticipation of BLG potentially going for the Silas and knowing that the Galio can be an effective answer into it. Elk gonna get himself his Kai'Sa. Ooh, we have to think they're gonna build. AD bây giờ hết con rồi đấy. Còn mỗi con Draven thôi. For BLG, yes, some strong side laners plus some dive. It's just comfort. BLG are just saying, how comfortable can we be? Oh my goodness. Jax, we'll give Elk Kai'Sa, we'll give Knight Ari. À, sao con này The epitome of what BLG. lại là con này mà con AD này có vẻ như là Player champion combos are we gonna get in a deciding game 5 of World Finals? Knight on his Ari, Bin on his Jax. Those very well, if they win, would be their skins. I mean, Knight, he's world famous for his Ari. This World Championship hasn't had the best win rate for him, but you cannot afford to underestimate it. The Xayah going to be locked in for T1. You imagine that Rakan is going to rise in priority. BLG likely looking to ban that one away. 100% agree with you there. Rakan ấy. Well with the T1 Hay là vẫn là ấy. What will the bans towards BLG hay là vẫn là mẹ for T1 though? vẫn là Zenata. I mean, possible jungle takeaways here for Shun. I mean, if BLG continue down their comfort route, do you just get rid of something like the Rakan as well? Obviously, T1 kind of want the Rakan themselves, so BLG will remove it. In the end, no one's getting Rakan. I'm thinking Chắc được like, cấm Zenata. it's just such a no-brainer pairing with the Ari as well. True. But they do leave the Vi up there for Shun to take. The Kindred ban is like, okay, we can see how much comfort you're drafting. We're not going to allow that. Man, but Vi, I would even prefer a Vi over a Kindred if you know, if we're running đấy. Ari plus we have lots of time on our side too. The Renata, a no-brainer as well. Follow up FP bây giờ ban there. Take away those two primo Bye. for Carrier. Too good Bad. against dive. I am wondering if they put Ono on something. Bảo đây bye. Was thinking maybe Hay là pick rừng. Vẫn là pick rừng. Có khi con này FP ấy. Chưa biết được. Nhưng mà con này có thừa quá không nhở? Thì con này rồi lại còn Ragat nữa thì khắc chế rắc mẹ cứng mẹ luôn ở game này luôn. Nó cái này thì chơi. Thằng kia chắc xích sen rùa ấy, thì phải vừa nói xong. Ooh, what's it gonna be, Shen? Looking towards the Jarvan. Wait here with Reeds and Red is locked in. Aggression, dive from BLG. It actually makes more sense. I was previously talking about Vi, but the Jarvan ultimate is better versus Xayah than the Vi ultimate is. So much better there. So really intelligent move. On, likely deferring to another one of his comforts, the cheeky hover. Ngáp bài luôn. Thằng cái ra tính pick. I will say Poppy is really nice into this entire BLG lineup. The question is now, is the Poppy going to support? Will Carrier be piloting it, or will Ona be the ones with his hands on it? It's synonymous with Ona to me. He has such a great record on this champ that my expectations are Carrier is looking through his support pool right now. Wondering where they go, but thế thì Poppy FP rồi. Perhaps T1 want to flex it. I mean, we talked about the damage, and I was a little bit worried putting responsibility onto Gumayusi. By bringing in the Xin Zhao, it does increase the amount of damage we have. And we think about mid-jungles, it was kind of the story coming into the series about how Knight and Shun have been working exceptionally well at the bracket stage and finding advantages for BLG and have really been playmakers when it came to the team fight. And Faker and Game về thằng Gấu mà chết rồi chắc là game này cút. Makes T1 so good. Now, here in this game, those mid-jungle synergies are going to be crucial, as I'm expecting standard lanes. It's Zeus' Gragas versus Bin's Jax in the top side. Faker's Galio, a tried and true throughout his legacy, versus Knight, a player that is looking to make his name on World's history with his signature champion. We couldn't have asked
for a more exciting draft here in Game 5. 100% I agree. Already just with the draft, I think that this is the most exciting game of the entire series from what we've seen. Both of them have capabilities of fighting those critical, important top-side fights around the Grubs early on into the game. Xin Zhao plus Galio, such a good combo. The Jarvan plus the Ahri, also such a good combo. And we get Bin's legendary Jax versus Zeus legendary, I would say, Gragas at this point. He is 23-4 on the Gragas all time. Impressive stats to say the least. One last time we go to Summoner's Rift. One last time we see the defending champions battle against the first seed from the LPL. One more time we see these titans on the Rift. Cuối mana này. One more time we see the weight of expectation so great on these two teams' shoulders. One more time. And there's so much on the line for both sides. BLG getting some revenge for last year's World Championship as T1 made their way through every single LPL team. T1 looking to raise their 5th trophy. LPL and BLG looking to hoist the Summoners Cup. So much on the line, and a single game will decide it all. A standard line of scrimmage to start off the game. I keep my eyes on, pathing up towards the top side. A lane swap possibility seems very real. We were optimistic, we were hopeful for Bin versus Zeus, but it looks like we're going to be denied. Yeah, looks like we are. The ward goes down in defense for T1. Sweeper comes out immediately, though, for BLG as they move in for that lane swap. Now we got to track, are they going to try and soak experience this time around for their level 2s to defend against these dives? Looks like Zeus just immediately going right down. And we'll head on through that mid lane once again. Owner starting on his wolves right now. Carrier spotting Bin out. Bin was trying to get to the wave to try and soak some of that XP, but couldn't get in range. Zeus has been able to get a little bit of XP out of mid as Knight is just catching that wave that Faker and Zeus will push forward. It's going to be a split map. Bin goes in with the counter strike here. Tries to get into range for some of those minions dying. He didn't get any XP. Yeah, look at that. It's that melee right there that was one auto away. He does soak a little bit now, though. I mean, every little bit. We're on pins and needles because of soaking experience and lane swaps. It's every little bit that top laners can get. Note that Zeus grabbed XP in the mid wave and is now making a way towards top. On has path towards bot, preparing for the potential dive, knowing that the split map has come through. Zeus going to take a bit of damage, a lot of damage. He's going to tick over to level 2, and he should be fine now on the top side. And they should be able to defend this dive. On was able to soak his level 2 before heading down. There's so much CC with a Rel plus Jax. I think that Elk's already swapping as well. So Bin's going to get level 2 here. Going to farm this experience underneath the tower on there as well. Knight gets the charm onto Faker, has to flash the Justice punch. Faker punching in the opposite direction to get that little bit of an extension on that E. Nó hết chiêu rồi mà nhờ. And it might seem weird that he would do that, but it's because he knows that Owner is on the bottom side of the map, and he hasn't showcased on the bot lane dive, meaning that he's in the jungle and the possibility of him showing up. Ôi! Knight showcasing that respect. Cái cơ làm gì đây? Cái gì đây? Ván này đánh hay quá, ván này quăng à? As Faker on the Galio continues his pressure in mid. Meanwhile, once they do teleport Bin back to that top side, mất flash nữa chứ. be able to soak up his level 3 as Zeus already pushed the wave. Zeus is going to get the first move, but Faker under attack. Has no flash, Justice punch gets hit, there's the charm as well, and Faker might fall first in the finals of the finals. Knight gets the kill, BLG find first. Quăng rồi, với cơ game nào cũng game này là quăng mạnh rồi. Wait a second. Elk has flash, has cleanse. Carrier looking for that flank position. Onto it to use the shadowing, striking. Knight goes down and Elk flashes. You can see Carrier trying to bait the early flash. They're on just able to escape to the relative safety of the other side of that wall. Another game, another BLG first blood. Finding it onto Faker, crucial. Especially given that Knight did have to expend his flash earlier, but a good response from T1 as they lay in wait in the bot brush, ready to try and trap Elk. They couldn't convert it into a kill, but they do get his summoner spawn. Look at this bot wave. It is very awkward. Slowly pushing towards the bot lane of T1. They're going to require Jun to shadow in the lane. Đánh 5 trận thì lại mất hết cả 5 mẹ flash, mất hết cả 5 F xí công đầu. Carrier and Guma are doing such a good job just holding it. Meanwhile, top side,
Easy trading up there. The Jax into Gragas matchup is so much denial there for the Gragas. The phase rush for Zeus, easily able to hold them off. But here comes Shun, as you mentioned, came to Shadow, make sure that they can move up to the wave. Maybe going in, looking for the damage onto Zeus there. Relatively even top lane after obviously the first few levels were spent on opposite sides of the map. Very tiny gold lead for BLG. Faker again with a good Justice Punch to dodge away from the charm in mid. Shun hovering around. Yeah, it really cost Faker last time. Giving up that first blood, no flash on Faker. Pretty good movement so far from Shun, doing so much for his lanes, you know? Going towards Knight to make sure they can get their first blood, going towards bottom lane, make sure their wave is in a good state. So you have to do on the Jarvan, right? It is a very gank-orientated jungler. It does cost him in CS though, so this is something you're gonna have to keep track of. Just remember that Shun did a lot for his lanes. Now he's going to try and catch back up, though, and see if he can clear the rest of his jungle. And, you know, you can sit there and go, oh, it's a shame that T1 didn't get that kill in the bot lane 2v2, but they still benefited massively. You look at the AD carry difference, and because of the farm that was denied from Elk and the wave that Gumayusi was able to catch, he finds himself with about a 200 gold lead, and now he paths back up towards top. T1 have done this consistently, ready for the Grubs spawn. Faker ticking over to level 6 very soon. Nice trade onto Carrier. It's going to make this contest of the Grubs very difficult for T1, but Ona has found an angle onto Bin. Bin has the flash here. Ona dash forward with that audacious charge. Hits him with the wind becomes lightning. There is the counter strike out from Bin. Ona happy enough to eat that. You can see the TP coming in from Zeus as well as T1 are bringing more members up towards the top side. Faker has the hero's entrance to come in from mid. On looks for the engagement. Is T1 disengaged for the moment. Ona jumping back in. There's the hero's entrance. Carrier gets the slam into the wall. It's on. Almost falls. He gets punched by Faker. Nice. And now Bin and Shun have to escape. But Zeus does not want to let them get away. The explosive cast knocks them back in the end. T1 will win the fight. In a series that has been so focused on Grubs, in the game number 5, all 10 players show up, and it is T1 who get Owner's Poppy Slam into the wall on. They get the kill, they get the Grubs, and they... Cái thằng kia quăng quả rõ luôn đấy, FP. Bin thùng rác ở lại khi không ăn được mà thì vào lên. You feel that, Vedius? That is a wave of T1 fans. You look back at the Cái này mẹ. Ona walking into darkness because he has the support on, not quite connecting on the stun. It could have been crucial, especially with Night. Lẽ ra thằng ấy chết rồi đấy. The Galley ulti comes in, the connection into the wall, and then Faker securing that first kill. Yeah, and it's Carrier Poppy this time around, of course. He's the one who got it, and the Grubs luôn là on. The reason we're so focused on that is because you can balloon these. Luôn là on Faker. Does have the flash, will punch forward. Justice Punch coming out on, misses the crash down. The charm connects though, and the chase continues as Shun jumps forward. Faker save the flash, and in the end we'll use it to dash out of Shun's engage. I can't believe mất flash luôn thằng rừng. He's still able to get out. The charm doesn't quite connect. Knight though very healthy, able to get the push, means that BLG should be able to secure the first dragon of the game. They haven't actually set their sights on it. No TP available for Faker. I am a little bit surprised. The bot push is going to come through for Gumayusi, who has sticked over to level 6. BLG right now, resets come through. Elk making his way back towards bot now. More turret plate money, more demolished procs, void grub passive. See just the pressure that Faker's absorbing in the mid lane. T1 now using that to garner a 1.7k gold lead. Gumayushi's been picking up plate after plate. Ona now looking towards this bot side. Elk yet to hit the level 6, still half a level of XP away. Elk has to run, supercharges his way back in the lane. It's just so far ahead here. 2 levels for Guma. Over him, not to mention all the extra gold, the biggest gold lead holder on the team. So much to know. Carrier goes in and down goes nice. On. Carrier turns him off. And the question is, will Elk stay around because he's still not at that level 6? I mean, a masterful performance from Carrier in the top lane grub fight along with Poppy FP thì quá ok. Just finding those angles for Poppy to connect into the wall. T1 find another kill, extend their goal. Khi đánh xong trận này mình Poppy FP rồi. Secure the first dragon of the game.
And it is a very tall task here for BLG to get Elk back into this game. Xayah is so weak early on and being denied so much early into this game. It's going to be very hard for BLG to get their dive comp really online and get him scaling up into being a threat. Very far in the future, you're going to have to look before Elk is really a danger. Knight felt the pressure of this position last year on JDG in the semifinals. It was T1 that denied JDG the golden road. Hoping to get revenge. He is one of the players that we will be keeping our eyes on as this game continues. His Ahri has been able to turn around some incredibly difficult games before. The pick potential is real. But right now, Guma is just going for it. Oh, Carrier with a good set. Chặn luôn mà. BLG as they look there he comes to make the play. Spear rush forward by Knight, holding the charm, doesn't get stunned. The charm hits Carrier. Flash forward with the counter strike. Carrier falls first as Guma brings the feathers back and almost takes down On. Owner caught underneath his own tower, but he will Không giết. even in the cataclysm. BLG find two. Guma's walking away wounded. And just as we talk about him, he makes the play happen. Về đây nó bắn giờ vào đấy. Now for Knight, a fantastic TP to bring BLG back. Speak his name and you will invoke the magic of Knight's Ahri. That just fully funded Malignance and the shoes upgrade. Lucidity acquired. That ultimate cooldown now for Knight will be so low. T1 though, looking back at the Grubs, they want to get at least 4 for their Void Might. Lấy được 5 cái. Despite a Con này cũng được. really good play there from BLG. I mean, yeah. The bot Tí thì giết được FP nhỉ? Giết được FP của đấy là cũng không lỗ lắm đâu. Không giết được FP của đấy. committing all of their summoner spells to make this play happening. The idea of shutting Gumayushi down is so important because of how much of a threat he is. Bin gets a nice flash, 2-person stun off, and they give the initial kill over to Knight. On's then able to disengage. Gumayushi does get away. Knight's able to secure the second kill as well. The kills in favor of BLG, but the gold still in the hands of T1. So much pressure on the shoulders of these BLG players, and now even more so onto that of Knight, a player that is so well renowned in the LPL here, really looking to take that last step and acquire his first world championship. He is the richest player in the game. On Ahri, such a playmaker. Can he do it? That's the question that everyone asks themselves in moments like this as well. For BLG, it would be the first time they have won a world championship. For T1, it would be their 5th. Faker so often leads the charge. Now it's Knight who has to take the charge into his own hands. Carrier looking at the sun into the wall, the TP coming in behind as T1 begin to draw out their battle plans. Faker looking for that flank, BLG disengage. T1 can't quite find the fight that they were looking for right now. Faker doesn't quite realize he's sitting on a ward, but chooses not to overcommit to the play. TP's in ready for the action to kick off, but ra quả đấy nếu đỡ vượt tường. Không có tôi biến ma thuật thì hơi khó đấy. The bot lane has been completely abandoned. As T1 looking to now provide support for Zeus. See if he can push that wave underneath the tower. Keeping my eyes on the minimap. On has gone to reset, so it's BLG that'll be forced to concede for the time being. As T1 have numbers on the map, but On is quickly making his way towards top. Elk catching that wave in mid is crucial for him as he tries to close that gold gap between the two AD carries. Galio ult is available here. Khó đấy. Remember, you have to be Từ từ careful thôi. as BLG. T1 have that safety net. Wave clear from Knight though, coming through with the Malignance completed and level 9. The Q is going to be doing enough damage to help clear out those waves, but Gumayushi not slowing down, going to catch another wave as the resets now come through from T1. Dragon spawning in 55, the Herald in 25. Đánh rộng được. And again, the reason we're focusing so much on Knight, him getting all of this gold is because Elk has been put so far behind in this game. It's going to be a while before there is another really big carry threat on the BLG side, and so Knight is their big threat of getting kills. Bin, of course, on the side lane is going to look to farm up and scale up some more money on the Jax, but that as well might take a while. And typically, Xayah is a difficult AD carry to kill. Thanks to the feathers, thanks to the ultimate, but with a Poppy and a Gragas and a Xinjiao and a Galio, it's going to be even harder, and it becomes that question, as you highlighted in Draft, Kobe, can the Jarvan actually lock the Xayah down? The flash is about to come off cooldown for Gumayushi. Both neutral objectives are alive. It's T1 that set their sights on the Herald, and they're going to be the ones to start this objective. Đỏ rồng ăn sứ giả. Now,
lời hơn đúng không? Dòng game này có vẻ hơi đều. Mấy giờ chưa có dòng đất, mẹ có khi toàn dòng đất. It looks like that they are just going to concede it as the bot side of the map becomes BLG's priority. Tier 1 going to be happy to secure the Herald and the top tier 1 as well. No one could really gain purchase on the mid wave as it's just cleared out by Elk and Zeus. Thả mẹ top luôn cũng được. Tier 1 do have a tempo advantage here and they're looking to keep the pressure on top side. Top side objectives have been turned so quickly into tower Dòng gió. during this series. Oh my god. They're looking to do it again. Không xả. Still working his way through that bot side. Tier 1 will now take it. Then TPs to try and save the tier 2 in the top side. Oh. Riftheld was not put down by T1. Không giờ luôn ai. Just disengage as soon as they see that teleport used. That Lơ thằng nào investment được. from BLG. They'll happily take it. Zeus is catching the wave in the bottom lane. So T1 not losing any gold on the map either. Những game này dòng đều mà. Yeah, BLG feeling like they need to invest Knight's teleport to deny that big influx of gold from one of those side lane secondary turrets to try and stop that snowball that has been so prevalent. Allows them to push right back out here for Bin, as well as Elk taking care of the wave in mid too. Some critical income for them. One of the things we were very excited about coming into this game was Bin versus Zeus, but Tier 1 have actually put Gumayushi versus Zeus for the vast majority of this game. And remember that given that Elk has been so far behind, he's been either playing into the Galio or he's been playing into the Gragas. And Zeus has quietly built up a very healthy lead for himself. Just a few moments ago, he was about 1k gold ahead. Now that he's back out onto the map, he's spent that gold. And Bin yet to actually complete his first item. Let's see if this back will secure it for him. And there it is. So now the Trinity Force finished for Bin. He's going to feel a lot more confident as we get closer to these mid-game fights. Still about 1,000 gold lead for T1. A Drake apiece. Hex Tech to T1. Infernal to BLG. The Grubs advantage as well. With that Rift held in pocket means that T1 do have the pressure advantage on the map. They want to push in like this. Cứ giả đến mid rồi. Tụi này kiểu gì cũng mất. Còn thành mid. Yeah, I think BLG here just keep Elk in mid lane here where it's nice and safe with your outer tower still up. Farm up with the static shiv on the Kaisa. Keep on farming till he can at least get his second item here. And then they can try and look to actually contest. Little cheeky steal away attempt here on the blue should be good. You can feel the tension. 3-2 in kills. 2k the gold lead for Tier 1 after securing that top Tier 2. The fact that Elk still finds himself very far behind is definitely a point of concern, but in terms of XP, he's been able to accelerate, actually get ahead of Guma, because T1 have been playing so much around their AD carry to put pressure on the map. Base is going to be interrupted there by Carrier, but BLG quite happy to play this game slowly for now. They're not in any real risk. The Baron is still 2.5 minutes away. What's crucial is that they get items on Elk and that he can have impact in these later fights. Put pretty drastically behind in the early game. So the gold, it fluctuates between about 1.5 to 2k between the two teams, which BLG will be happy enough with considering how the early game went. Faker lying in wait here to see if Knight oversteps. Knight just wants to push out the wave and then get himself back to base. Bin pulling the wave across a little bit here, but with the counter-strike he will just start to push this one towards T1 again with 2 minutes on the Baron and 2 minutes on the Cloud Drake. Expectation is everything will calm down over these next 2 minutes until we start to see that vision play begin to be established for the neutral objectives. Yeah, BLG doing their best to clear out the deep vision that was left behind by T1. Whenever you're retaking the opposite side of the map, you have to be so careful clearing out those wards. Bây giờ mới để ý nguyên thằng mid ăn 3 mạng mẹ rồi. Và thằng Cơn ăn 3 mạng. Giỏi thật đấy, ăn được 3 mạng. Bin does have a tower in that top lane that he can start to pressure towards. You can see Zeus working his way up towards that, but I think Bin with enough time should be able to just chunk that tower down. It will be BLG's second of the game. Zeus there to respond. Shun pathing towards top as well. The pressure perhaps towards them, but it's this game of this ebb and flow where Faker pushes out bot, he then goes into the fog of war, Knight has to answer, so BLG realize, well, we can't force a play because Faker's always going to be able to respond first.
Knight answers the bottom side, then TPs back in. So now BLG have the impetus to put a bit of pressure back down onto the map. Mẹ đánh đợi rồng nhưng mà ván này rồng như cứt. Nó là đợi rồng. Wants to push out another wave, says someone has to come and catch this. It's Bin that's going to be forced to go back to base to head towards bot because he's the one that has his TP available. They're going to send Knight now over to the top side of the map, but the problem is you've now got your TP-less mid laner on the top side with Dragon spawning in 30 seconds. So with the push they've been able to get on bot, Faker gets a quick base off and he's thấy trụ tốt bỏ rồng. to the map. T1 are going to have set up for this Dragon, and I feel like BLG is just going to force to concede it. Yeah, BLG, they need to open up the map more so they can start to make use of some split pushing and some Kai'Sa ultimate follow-ups. And so they do have everybody hovering on top side. They were thinking about trying to finish off that outer tower. They don't want to overextend too early for it, though. I think that they should commit to it, though. T1's obvious play next should be towards the Dragon. They've set up good vision towards it, and Knight knows that he doesn't have TP and he's on the top side of the map. They will spot out Faker as Bin and Zeus go back and forth on the trades, but you're seeing how effective this Gragas is. Cosmic Drive Fimbulwinter is doing a lot of work here. They get the knockback as well. Carrier with the steadfast presence position is here to try and help out his top laner. That Fimbulwinter Cosmic Drive combination is causing a lot of headache for Bin. That and the phase rush, some very useful tools for Gragas to always keep you at arm's length or belly's length in his case. Meanwhile, Knight did end up finishing off that outer tower, that extra gold that they wanted in payment for the Dragon. So they still got a bit of what they wanted. BLG kind of giving up the minimum amount here in order to still get some trade back. Ultimately, yeah, I think it's the best trade for them rather than try and force the fight around the Dragon at this point in the game, especially when you know that Elk still hasn't even completed his second item. Meanwhile, Gumayusi, Infinity Edge. Such a powerful item spike for the Zion. Elk just finishes his Ginsu's, as you say that statement, Betty. There is 2 items on the Kai'Sa, but she scales up so well as the game goes on. And they get towards the time when that W is just artillery more than anything else. And there's so many things. Được gác lên tanh rồi. Nên mày dựa đúng vào gựa vào Guma thật, mẹ 4 tanh luôn mà. Like you said, the Poppy plus Galio plus Zinzao and even Gragas. So BLG definitely going to be looking to control some vision first so that actually they can be the ones to try and set up some picks. Now, in Game 4, you said with confidence that you don't expect the game to end in 27 minutes. I feel like this game isn't going to end in 27 minutes. With how tense it's been so far, with clear win conditions laid out for both sides, the 4th Dragon of the game is where I expect a lot of action to be happening. In the meantime, both teams are prioritizing farming, looking for outer objectives, and ideally, if either one of them can break open that mid tower, that would be great. But in terms of the siege, I think that it's not easy for either side, given the amount of wave that they do have. But that hôm nay đã buồn ngủ chớ gặp quả này nữa. As both of these teams fight for that crucial edge to help determine who will be the 2024 world champ. Oh my gosh. For Elk, for On, for Shun, for Knight, it's their first time here in a Worlds final. Knight has fallen short a couple of times in the past for T1. Obviously, they were here last year. They've been here 3 years in a row. Weren't able to win it in 2022. Còn lâu mới đánh. They dominated Weibo. They dominated the LPL. Nghĩ chắc cho đến khi bắt lẻ được ai hoặc là đánh rồng. Now, 3 teams in that year. Now, alongside that top esports, looking to add BLG as a name to that list, but BLG have not lost a best of 5 versus T1. They just haven't played them at Worlds before, and here we sit 23 minutes in on a knife edge between these 2 titans. Reminder how close BLG was without Knight. The whole idea behind bringing Knight into this roster was to help push them over the edge, to give them that last bit of power needed to get them to where they are today. They've ultimately built this roster to get to this point against, as Azael said on the desk, possibly the greatest roster that League has ever seen in history with their continued international. Tỉnh ý nhở, nhưng mà team kia vừa đấy không dám ăn rồng Amazon rồi, vừa đấy ăn được. Legends already Không dám ăn, không dám thử. World finals in a row, looking to win 2 back-to-back. And we get the side lanes traded. Jax on bottom side, Galio on the top side. Mid lane waves traded back and forth as we just build and build to this crescendo of pressure in our final game of the year. It's crazy that it's all come down to this. So many comfort picks on both sides. The Sunlit Sky now finished for Bin. 2 items finished for him. Junglers starved of gold a little bit, as we often see at the highest level.
they could secure that second item ahead of this crucial fight, that would be absolutely huge. Both now fighting for vision. Resets come through for Zeus. He's making his way back out onto the map. Has the arm guard. Team nào game này mà rồng này em mất bao zone được, đổ bao zone lên rồng. Just time wasting potential. Kiểu này đéo ăn bao rồng được. Dragon a minute away. We get ever closer to that crucial objective. Arm guard also finished for Knight. The bot wave pushed in. Elk not yet completed that Nash's Tooth, meaning he's not quite at the point of that consistent poke that we often see from the Kai'Sa. He's almost there. Has the blasting wand, has an amp tome as well. Gumayushi on the other side, sitting on a Zeal alongside his IE and the Essence Reaver. It feels like one of those games where a single fight's going to decide it, you know? As soon as a team starts snowballing, it's a Drake into a Baron, into a few towers, into a gold explosion. And I think that's why we see both teams so tentative about making that play. Obviously, no neutrals really up apart from the Baron for them to fight over right now, but there's a lot of this bouncing waves back and forth without really finding purchase. And the first step before T1 can go take this dragon is they have to secure vision on the Baron. Because of the Rage Blade being completed for Kai'Sa, you can actually burn through Barons and neutral objectives very quickly. My God. And so that's why we mẹ nó mà đánh nhau trong 5 phút nữa chắc mình ngủ mẹ mất. T1 really trying to make sure that they will have an early alert system if BLG try and do a cross-map play on them. Then ticking over to level 15. Zeus sticking around very deep in the bot lane because he's got full information as to where all 4 of the members of BLG are. Poke back and forth over the control wards, but the vision will be denied from T1. Critical defense vision here from BLG. And then T1 immediately fight back. They reclaim control over that space. Control ward still sitting in the inventory of Carrier, but crucially none left for BLG. I'm sure On would love to get a quick reset off. But I don't know if he's going to be rồng bây giờ thì mẹ mất bao zone đâu được. Zeus finds On, Shadowing Strike going in, the crash down as well. Ben looking for the follow up here onto Zeus, the hero's entrance, What? and On just oversteps. Gumayushi sends him back to the fountain, and now BLG have to play a 4v5 if they want to try and contest. I think their decision will be not to. They'll just back away, clear out their own jungle, but On went in on Zeus and T1 immediately collapsed. Again, T1, they're so confident. Quần áo gì bú mà buồn ngủ vãi cút. Very tanky. They were not worried for a second during that pick. On definitely bit off way more than he could. May đánh vào đấy đấy, không 5 phút nữa mà nếu đánh chắc ngủ mẹ ở đây mất. Of the dragon, of the objective. Critically, it is just putting T1 to that soul point. And not breaking the game quite yet. Gumayushi picking up the Phantom Dancer, immediately swapping it over for the Navori Flicker Blade. Help securing that kill, giving him a nice injection of gold. You can hear the support from T1 from the crowd. Rồng như cứt đấy nhờ, không ép rồng được. Thế với cày ván này đúng cứ ván nào rồng gió là rất là buồn ngủ. Cứ ván nào rồng gió là y rằng hai đội đánh thì mệt tết chịu được. Nếu mà là con rồng lửa hay là con rồng đất ấy, thì turn sau mẹ được xem đánh nhau luôn rồi. Tầm 4 phút nữa. Ván cuối rồi mẹ mới như kịch bản đây, mẹ sắp xếp sẵn để mẹ câu tham để cho nó kéo view à. Phút 27 3 mạng mẹ nó. Có khi em một combat xong mẹ mất mẹ nhà luôn. Tí nữa câu thêm tầm 10 phút nữa em một combat vẫn chưa đánh thì em một combat chắc mất nhà mẹ tan nát mẹ luôn. Mong là rồng này thằng hội BLG nó ra nó đánh tranh chấp con rồng này chứ mẹ không thì cũng mẹ. Nó mà bỏ con rồng này chắc mẹ ngủ chết. It's just absurd, and for the players down there as well, that weight on your shoulders. I'm nervous, and I'm not even playing. It's just monumental. It's not just you, it's not just your team, it's your fans, it's your family, it's your region that have supported you through thick and thin. And Ona very close here. Pressure on you, Shadowing Strike going wide. Oh. Across the wall, but immediately he's locked up, goes in with the Cataclysm. Gumayushi pops the Feather Storm. Ona looking to re-engage onto Onshan, down to half HP. Ben gets onto the back line. Gumayushi cleanses away, but Ben has already put him in the dirt. Kevin is next up. Rồi bắt thằng FP là mệt rồi. T1
Faker còn chưa tới cơ. Nhưng mà không có đam. Faker. Faker không có đam. Đây rồi. Mẹ luôn luôn là Faker. Đánh mẹ. Con mẹ nó, game này đến thằng Gragas cũng lên đam, cũng lên tanh rồi đấy. Thằng Gragas game này mà lên đam thì không nói, nhưng mà nó lên tanh đấy, mà vẫn si dao nó vẫn đam được. Thằng Faker nó cũng lên tí đồ đam nữa, nó lên cái gậy lên cái đồ hồ cát, nhưng mà không nhận con si dao đam to ấy, cứ tưởng là đam ít rồi. Bắt thằng Guma, bắn này thằng Honor, bắt thằng FP này, cứ tưởng là thua cơ. Thế thằng FP lâu vãi cứ. Exactly. Then they're on the chase. Knight goes. He just barely doesn't have the range on his charm onto Owner, and they're teleporting for the pincer. But just as Bố Knight cứ thế mà lao mặt lên cho nó đánh thôi. Chúng cái VK của Sinzao vẫn lao lên. Mid này là mid mạnh nhất hiện tại thì đéo hiểu. What the fuck? Teleport. The 4-second channel time and T1 strike. Wait a second, top side, Zen's Oh. under fire. Oh, cút rồi. Chết rồi. Ôi. Được không? Được nhưng mà lại bỏ lại 2 mạng. Ố. Vẫn bỏ lại. Ố không. Không đâu nha. Ui mẹ. Faker nó hóa thần con mẹ rồi. Trời ơi, thế mà không giết được. Vào đấy sao nó sống được? À mũ thủy à? Ui rồi ôi. Bảo sao đam. Cứ tưởng nó lên đồ cát cơ, mũ thủy. Em được không? 20 giây. 20 giây. Thôi xong. Goes in with the spear rush, lands the charm as well. The first Nexus tower is fallen, and T1 are just looking for the prize. They're hungry for it. T1 are the past, the present, Vital. the future, a new era, the same empire. T1 are your Chịu. 2020 Có đang đăng Facebook không nhở? champions. Được, lên bài Facebook ấy. Tắt cái này đi. 3 World Finals in a row for this roster. 2 of them victories. That is crazy accomplishments from this entire T1 roster. And just the way that game ended for Faker to make the plays that he did. He is the GOAT for a reason. And this will be his 5th World Championship title. We are witnessing such a legendary resurgence from T1. Chịu rồi, thế vẫn thắng là chịu rồi. For T1 and an incredible performance. Please keep that roster together again. That right there is the new T1 dynasty. Heartbreaking for BLG to be so close. Lên bài cái nhở? Xem nào.
the trophy ceremony presented by Mercedes-Benz, and they will hoist the Summoners Cup. I can't think of 5 players that deserve it more. From 4th seed in the LCK, 1 game away from not even qualifying to the World Championship, to making it all the way to the final, a full 5-game banger. They will lift the Summoners Cup once more. Oh, those steps must feel so sweet. A 5-game banger, as you say, Vetti. T1 take to the main stage, and they deserve every accolade that is bandied towards them. Mẹ nó thế này giờ vẫn thế này thì The world, give it up. It's T1, your 2024 world champions once more. Trên này thì đội nào mà đỡ được nó. NG. The fuck. Bây giờ thì Genji khỏi gáy luôn đấy. Mẹ thắng như này thì cái địch mẹ chưa tao. Just unbelievable, truly unbelievable. An incredible run. T1 have done it once again. BLG were an incredible rival and opponent, and they pushed them to the very brink. But what a performance. T1's 5th World Championship, and they will raise that cup once more. Zeus, owner, Faker, Gumayushi, Carrier. Remember the names, legends, all of them. Genji chịu, Genji không thắng được. Năm nào thấy Trung Quốc cũng đánh một đội khác nhau luôn đấy. Trung Quốc này Trung Quốc mỗi lần là BLG này, năm ngoái thì đội nào giờ sai ấy. Năm trước thì mẹ nói chung là Trung Quốc mỗi năm một khác, nó mẹ hảo thật. Nhưng mà không thể ăn nổi. Không thể ăn nổi Hàn Quốc, không thể ăn nổi T1. Rớp mẹ rồi. Mẹ. Đánh thế rồi vẫn thua. Hai ván đầu thắng mẹ mày thắng áp đảo luôn đi, cái ván thắng của đội BLG ấy, thắng áp đảo mình cứ nghĩ là thua rồi cơ. Sẽ mất thắng được. T1 nó còn quăng cho ấy chứ. It's truly incredible what this roster has accomplished. Largely built through the academy system of T1 with the addition of Carrier. Phenomenal stuff. Incredible stuff from them through all of Worlds. Let's take a look back at T1. Vài lì, thôi được rồi, ngồi xem chúng nó lấy cúp được. Còn mẹ nó ảo thật đây. Through summer, but this is Worlds, and they are here to stay. T1 again managed to find a favorable fight, but Faker's not done. Faker! He gets the double. That was insane footwork from the Rakan. T1 refused to lose a best of 5 to the LPL, and they move on to the semifinals. 수비 선수 미래를 원한다면 증명하세요. Under Faker the knock-up, and he's dead, and it's Gumayushi taking matters into his own hands. The spears go wide and the poppy goes down. And Genji for the last 2 years have been the kings of Korea, but we know the world is T1's home ground. The reigning world champions will return to defend their title versus BLG now. Mình biết thế nào nhỉ? It's just a bloody brilliant re-engage, isn't it, from T1? As Faker is not of this earth, he finds the engage, he finds everything T1 were looking for. T1 are the path
Châu Âu thì liên minh cũng thấy, nói thật tôi không thấy châu Âu liên minh là nó ấy được đâu, đánh được mỗi châu Âu chỉ được một Dota 2 với cả CS:GO thôi. Nói về châu Á thì mẹ, nói về liên minh với cả Valorant thì là châu Á. Hai môn đấy thì châu Á yêu thích hơn. Nói chung là liên minh ấy. Mấy game liên quan đến Giot thì toàn là châu Á chơi. Zeus will be joining us very, very shortly, but we do have Chris Greeley here to celebrate T1 as well, the global head of LoL Esports. Thank you, Shax. What a series that was. Congratulations, T1, our 2024 World Champions. We are beyond excited to crown you as this year's champions and welcome you to the legacy of greatness. 2024 월드 챔피언십 우승을 다시 한번 정말 축하드립니다. 이 자리에서 함께 여러분들의 위대한 유산을 이루어내는 시간을 함께 보낼 수 있게 돼서 정말 큰 영광입니다. Your journey throughout the season and the tournament was nothing short of incredible. It was a joy to watch you rise to the top and claim your victory. You have made your fans, all of these fans, and the LCK very proud. 올 한 해 T1의 여정, 그리고 이번 월즈에서 T1의 여정은 정말 경이로웠습니다. 이렇게 또 한 번 우승을 이뤄내면서 여기 계신 모든 팬분들, 시청하신 모든 팬분들, 그리고 LCK를 자랑스럽게 만들어 주셨습니다. Để lên sẵn bài. You will each be awarded one of these beautiful championship rings, handcrafted and presented courtesy of Mercedes-Benz. 오늘의 월드 챔피언십 우승을 기념하기 위해 또 한 번 메르세데스 벤츠에서 특별히 제작하는 챔피언십 링도. Em đã hiểu mẹ gì, thôi được rồi, lấy ảnh bú. I also want to take a moment to thank the city of London for being such gracious hosts to us. Yeah. That's right. Đợi Faker ra rồi nhỉ. Your hospitality has made this event unforgettable. And of course, a huge thanks to all of the fans who joined us here in person, as well as everyone watching from around the world. Your passion and excitement have made these worlds truly special, so thank you all. I'd like to invite Riot Games co-founders Mark Merrill and Brandon Beck, League of Legends executive producer Paul Beleza, and Riot Games CEO Dylan Jahada to share their congratulations as well. GG to your world champions, T1. Thank you so much, Chris. Now it is, of course, time to hear from our winning team. We have gathered that perhaps the players don't have the perfect audio, but we will go along as we see and hope that they can understand us as we ask these questions. So let's fire off the first one. Faker, I have to go to you first. Faker đầu tiên luôn à? Cái đầu tiên thì phải. 2013, you won your very first world title. We are Cái đầu tiên thì now là more phải than a búng decade ảnh. later. How do you reflect on the journey that you have made over those years and that you can celebrate your 5th world's title in League of Legends? 페이커 선수는 2013년도에 첫 월드 우승을 기록하셨는데요. 이렇게 10년의 세월이 지난 뒤에 다시 한번 월드를 우승하시면서 5번째 챔피언십을 얻어가게 됩니다. 지난 10년간의 본인의 여정을 되돌아보시면서 어떤 길을 걸어오셨다고 생각하시는지 이번 5번째 우승은 어떻게 기념하고 싶으신가요? 네, 또 이렇게 우승이라는 기회가 찾아와서 네, 우승을 할 수 있게 돼서 정말 너무 기쁘고 또 여러분들 앞에서 이렇게 우승할 수 있어서 너무 좋고요.
또 이제 이번 우승은 또 팬분들이 열심히 응원해 주셨기 때문에 있었던 것 같습니다. I am very happy to be able to lift up the trophy in front of you guys, and this 5th title was possible thanks to all the support from my fans. Carrier, congratulations, and once again we saw how you react to these big moments, be it in the moments where you can't grind out the victory and in the moments where you can. Can you look back on these last 3 years and what you've done with this T1 roster and tell me about how proud you are at what you have achieved? 캐리어 선수 그리고 또 한 번 굉장히 주요한 순간마다 멋진 플레이를 보여주셨습니다. 지난 T1과 함께한 3년의 시간을 되돌아보면 이겼을 때도 있었고요. 졌을 때도 있는데요. 이제 오늘 우승과 함께 지난 세월을 되돌아봤을 때 팀원들과 어떤 멋진 길을 걸어왔다고 생각하시나요? 일단 T1에 오고 나서 좋은 Hôm nay đánh nhanh ấy chứ, đánh mẹ 3-2 mà mới gần 2 giờ, tôi nghĩ là phải 3 giờ cơ. 2 giờ là nhanh đấy, mà chưa đến 2 giờ. Này thì mới làm trận không nhở? 일단 땡큐 하고요. 그리고 일단 T1에 오고 나서 이제 많은 선수들 분들과 많은 이제 Ngồi xem nốt T1 nói cái gì nói đi. Rồi tí nữa có gì là đánh vài trận liên minh cũng được. 이렇게 그 시간 동안 많이 배워서 이렇게 2연속으로 우승할 수 있었던 것 같아서 이제 너무 감사한 것 같습니다. First of all, thank you for the chant, everyone. Thank you. Ever since I joined T1, I was surrounded by amazing people, and thanks to them, I was able to mature and grow so much as a player, but also as a person. And because of that, I was able to claim this back-to-back championship. As a follow-up to Carrier, in 2022, you said you wanted to win. In 2023, you said you really wanted to meet New Jeans. What was the motivation in 2024? 이제 22년도 결승에 진출하시고는 정말 우승하고 싶었다라고 하셨고 23년도 결승을 진출하고서는 뉴진스를 정말 만나고 싶었다라고 하셨는데 올해 결승은 어떤 게 가장 기대되셨나요? 일단 이번 결승은 좀 준비하는 과정에서 되게 후회 없고 열심히 했다고 자부해가지고 이제 지든 이기든 받아들일 수 있을 거라고 생각했던 것 같고, 네, 지든 이기든 받아들일 수 있을 거라 생각했고 이제 그래서 이겨서 너무 기쁨의 눈물을 흘렸던 것 같습니다. Looking back at the journey we had throughout Worlds this year, I am extremely proud of the path that we were walking on. So I was thinking to myself, regardless of the outcome, I will be just really happy and proud of ourselves. And I am very grateful that I managed to win this back-to-back title. So I was in tears. Koma, my sincere congratulations to you for yet another Worlds title. You who were there in the first iteration of the back-to-back championships way back in 2015 and 2016. How do you look back on this run with the team after you came back to coach T1 after 7 years? 꼬마 감독님도 정말 축하드립니다. 이 팀이 15년도, 16년도 연속 우승이라는 첫 대기록을 썼을 때도 팀과 함께 계셨는데요. 이번에 또 한 번의 연속 우승이라는 대기록을 썼을 때도 7년 만에 팀에 돌아와서 팀을 지도하고 계셨습니다. 어떤 의미를 갖고 있을까요? Mà bú cái cúp thứ tư. 그 7년이라는 시간을 이제 날짜로 조금 해보니까 정말 긴 시간이었더라고요. 정말 그동안 이제 우여곡절도 되게 많았었는데 이렇게 다시 T1으로 돌아오고 너무나 좋은 선수들과 너무 이제 스태프들 진짜 항상 뒤에서 아낌없이 지원해주는 뭐 프론트 분들 이런 분들을 다 만난 게 그냥 너무 운이 좋은 사람이라고 좀 생각하고 있어요. 그리고 마지막까지 항상 또 응원해주신 팬분들에게도 너무 감사드립니다. 그냥 감사한 마음밖에 없는 것 같습니다. 감사합니다.
Samvita. Nói chung là nói về cái Kuma chắc là đang nói về quá trình của mình thôi. Rồi cảm ơn đoạn cuối. Nhưng mà mình cũng biết một tí tiếng Hàn thì cái đoạn này có gì đâu, cần gì phải dịch. And thanks to them, I was able to, and the team was able to accomplish this greatness all together. So all I can say is thank you. I am very beyond grateful right now. And I also have good news. I have heard that Zeus is able to join us right now. So if you please give him a warm welcome to the stage. Ai đây? Rớt đi từ đâu ra vậy? Zeus, are you okay? 괜찮으신가요, 제우스 선수? Rớt là mẹ đi từ đâu ra vậy? Very good, very good. Much better. Much better. I'm glad you when it comes to this game 5, Zeus, you counterpicked Bin's Jax, and I know that in your career there have been moments where people have counterpicked you and it didn't end up so well. So talk to me about the confidence you must have had going into this game 5 to secure T1 the championship. 오늘 정말 중요한 5세트에서 빈 선수의 잭스를 제우스 선수만의 카운터 픽으로 완벽하게 정복했습니다. 사실은 굉장히 중요한 순간마다 제우스 선수도 카운터 픽 당한 경우도 굉장히 많았는데요. 오늘 5세트 임하시면서는 어떤 자신감으로 경기 들어가셨나요? She's helping out. 일단 빈 선수가 잭스를 워낙 잘해서 견제를 많이 되기도 했지만 제가 그라가스를 하면은 제가 더 잘할 수 Tôi cảm thấy như top với nó đánh khá là tốt. 수 있다고 생각해서 Nhưng mà 자신 있게 뽑았던 것 같고요. 그리고 네. thực ra là Bin đánh cũng được thôi mà tôi vẫn thắng. I mean, Bin's Jax obviously is very, very strong. We were wary of it, but also I was pretty confident that with my counter pick. Đấy là nói về thằng Bin đấy, mẹ. Cái gì có gì khó đâu. Tiếng Hàn thì mẹ quá đơn giản. Owner, you have been a pillar for the team this year when it wasn't always going so well for T1. How do you reflect on all the work you have done for T1 and the work you have contributed in this phase of your career to the 2 Worlds victories that T1 was able to book? 오너 선수 그리고 올 한 해 T1의 조금 흐름을 돌이켜 보자면 힘들 때도 오너 선수가 언제나 단단한 기둥처럼 팀을 밑받침해주는 역할을 많이 해오신 것 같습니다. 지난 2년간 T1의 2연속 월드 챔피언십 우승의 여정을 돌이켜 볼 때 오너 선수가 팀에 어떤 그런 승리에 기여를 했다고 하시는지 지난 여정을 어떻게 좀 감상하시나요? 네. 어쨌든 2년 동안 저희가 이렇게 우승을 했기 때문에 굉장히 많이 Đường team nó 기여하고요. 그리고 또 이렇게 좋은 선수들 đường team nó đánh khá hay nhưng mà tôi lại tôi thực ra là tôi ok. Nói chung là tôi đã quan tâm nó lắm mẹ. 그리고 저희가 힘들 때나 좋을 때나 언제나 저희 T1을 응원해 주신 팬분들이 너무나 많다고 생각이 들어서 그 팬분들 덕분에 저희가 안 좋은 상황에도 불구하고 좀 잘할 수 있는 동기부여가 되는 것 같아서 팬분들한테 너무나 감사하다는 말씀 좀 드리고 싶습니다. First of all, we won back-to-back championship, so that's a contribution there. My God. Also, I mean, yeah, there were some hard times, but there were also some good times. But looking back at the entire journey, I can say for sure that I was surrounded by amazing players, so we were able to accomplish this greatness together. Also, sometimes there were moments where the hardships were getting us, but thanks to the support from the fans, we were able to overcome it, and you guys are my biggest motivations. Bây giờ mới nó phóng Faker phỏng vấn rồi mà. Bây giờ mới nâng cúp. I would also like to ask you about this huge achievement and what you want to say about your group of players that have worked through, as we heard, these hardships and came out on top once again. 톰 코치님께 여쭤보고 싶습니다. 정말 올 한 해도 여러 가지 역경을 딛고 산전수전 다 같이 함께한 동고동락한 우리 선수분들께 해주고 싶은 말씀이 있을까요? 저희가 올해도 작년과 비슷하게 힘들었던 순간들이 많았다고 생각하는데
특히 서머에 되게 힘들었던 시절에 캐리아 선수가 형 플레이오프만 가자, 또 플레이오프 가니까 형 경주만 가자, 경주 가니까 뭐 결승 가자, 그렇게 계속 목표를 수정을 해 나가면서 저희가 좀 높은 곳을 바라봤기 때문에 이렇게 좋은 결실을 맺었다고 생각합니다. I feel like it was pretty similar to last year. We were going through a lot of thick and thins, but especially this summer was very rough for T1. And then one day, Carrier came and talked to me. Well, let's just make it to the playoffs and we'll see. And then we made it to the playoffs, and he was like, let's just make it to the road show. You know, let's just go to Gyeongju, the host city of LCK finals. And then we made it to the road show, and then he was like, let's just make it to the finals. We kept on adjusting our goals, and somehow we were able to make it up so far up here, and we accomplished it. Amazing. Gumayushi, congratulations on another world title. Uma với cả cái ra bằng thành tích với cả ba Group rồi đấy. Naguma, Ruler, Uzi, Bang, Deft, all names that have so much meaning in our scene that I think you should be named in the same sentence as. Where do you see yourself amongst these heroes of the role you play with what you have achieved? 또 하나의 월드 챔피언십 우승 타이틀을 Dũng 얻게 à? 되신 것 정말 Ông 축하드립니다. vào chưa hay là ngồi xem nốt cái nhận cúp hay là đánh luôn? 거론되는 우지 선수, Tầm 10 룰러 phút nữa 선수, đi, tôi 뱅 đang 선수, xem những 데프 khúc phỏng 선수가 vấn tí. 있는데요. 이제 Không 오늘의 chơi. 우승과 Thế cũng 함께 được. 더불어 이제 Nhưng mà nó không dịch. Ông xem 나란히 할수 있다고 생각합니다. Tôi xem Hoàng Luân đấy, 저는 xem Hoàng Luân. 개인적으로 이런 위대한 아, 홀란드 선수들, 지금. 전설적인 선수들과 견주어 봤을 때 본인이 어느 정도까지 올라왔다고 생각하시나요? Mọi người lâu đấy. Hoàng Luân hôm nay oách luôn ạ. Hôm nay đến tận Anh để xem luôn. Oách vãi luôn. Costume mà. Thế gọi là kiểu lên tận đấy để like ấy. 일단은 작년에 이어서 하나님께 감사와 영광. Thì ở Việt Nam này có ai nó như nào nhỉ? Ở Việt Nam này bình luận đấy. 역대 그 최고. Bình luận thì có ai như Hoàng Luân đâu? 아직 뭐 Hoàng Luân bình luận từ hồi Liên minh nó mới ra cơ mà. 하지만 제가 데뷔하기 이전부터 제 목표는 역대 최고의 원들이 되는 거였기 때문에 언젠가 반드시 정상에 서겠습니다. First of all, just like I said last year, I want to thank God, thank to my God that I was able to accomplish this great result one more time. Also, adding on to the question, yeah, I can say that I am now on the similar level compared to those legendary 80 carries, but also I can say that I still have a long way to go. But just looking back at the days when I was dreaming about debuting a pro scene, my one and only goal was becoming the goated 80 carries. So Em I'm có gonna trận bị thua đậm nhỉ? Cứ tưởng là khó lắm rồi. Thì trận với Faker đánh hay vãi nhỉ? cái trận tôi nghĩ là T1 thua rồi đấy, bởi vì là hai cái trận kia nó đang thắng áp đảo luôn mà. Hai cái trận mà T1 thua ấy. Nhưng mà không ngờ Faker nó có nhiều quả nó ảo thật. Cuối Galio mãi không chết được. Có đoạn đấy tôi nghĩ là thua đấy. Đoạn đấy kiểu không có đam mà ông nhìn xem 4 thằng Guba chết. Cái trận này tôi đoán mà cái trận thằng Guba chết game này là coi như mất cái thua luôn, bởi vì là 4 thằng đến cả thằng Gragas nó cũng lên tanh thế này. Nhưng mà thằng nào nhỉ? Thằng tôi không để ý cái thằng Honor đúng rồi, Honor cặp xin giao lên nó lên nửa đam nửa tanh, nó đam to rồi đấy. Okay, now while you are of course all champions, it is now time to acknowledge the contribution of one player in particular, our Oppo Finals MVP. To present the award, please welcome Lord to the stage. Thank you so much, Sharks. 송이 축하드립니다.
Congratulations on winning Worlds yet again, and congratulations on an amazing season from you. London, once again for T1, please. Based on votes cast by a panel of experts, each representing the regions competing at Worlds this year, Hôm nay có ai chơi đâu không? Hôm nay một thằng đi du lịch, một thằng King Out thì đang ở quê hay sao ấy, chơi đâu? Không, ngồi xem trận cúp rồi. Đánh không đánh 5 ở đâu. What the fuck? Cái đéo ở đây. Faker, congratulations on a second MVP trophy. The first one was in 2016. You're the first player to achieve this. When you think of 2016, how much of a different player are you today? 다시 한번 이렇게 결승전 MVP에 선정되신 거 축하드립니다. 16년도 이후로 두 번째인데요. 또 이렇게 두 번째 FMVP 수상하는 선수는 페이커 선수가 처음입니다. 16년도에 본인을 돌이켜 봤을 때 선수로서 얼마나 달라지셨다고 생각하시나요? Để hiểu sao đội nào chấm điểm mình thì có chán không? Con mẹ. Rõ ràng là T1 nó thắng mà chấm điểm mà em đội này nó thắng chịu chết. Thua vẫn cay ạ. 네, 16년도 때 뭐 MVP 받은 게 잘 기억이 안 나가지고 네, 정확히 뭐 신경을 안 쓰고 있었는데 이번에도 사실 MVP는 별로 신경 안 썼었는데 이렇게 또 받게 되니까 되게 감사한 것 같고 그때나 지금이나 저는 뭐 좋은 팀원들이 잘 해줬기 때문에 이런 결과가 따라오는 거라고 생각해서 중요한 거는 저는 우승했다는 게 가장 기쁜 것 같습니다. 네. I actually could not remember that I won FMVP back in 2016. It was very vague in my memory, but same for today because I was not paying too much attention about, winning the finals MVP. What matters to me the most is just winning the finals, and I'm very happy. Well, comparing the 2016 myself and me right now, I don't see a big difference because now I am surrounded by local teammates. Không xem nữa I à? was able Không to thế đánh luôn accomplish để. great results all together with my team, and that is exactly the same back then. I know that you don't care about milestones. Thế thôi, thế được rồi. Tôi vào nick này. Thế này thì đội nào thắng được T1 nữa. 5 cúp. Tôi viết lại cap cái nhỉ. Đi. Ông đi ấy à? Đi rừng đúng không? Ông đi đâu? Ông đi FP AD à? Thì đi AD.
Cái đường này được rồi đấy. Cây lin à? Đây có đánh copy của ấy nhá, Caria nhá. Vít cuối thì không có thời gian để xem bảng rồi. Chết mẹ rồi. Cầm bảng này luôn ạ. Không sao. Thế là Poppy phải cầm cái bảng ấy đúng hơn. Poppy phải cầm cái bảng mưa kiếm. Chấp luôn. Cái bảng này đánh nhau hơi yếu. Cầm bước chân với cả là bảng này để đầu game mẹ hơn. Khó đánh nhau. Yep, it's even heavier than it looks. Minions have spawned. How Demacian of you. Cú bây giờ để đâu cho hết đúng không? Cũng chán chứ. Công nhận bảng nó đánh game này đánh từ từ thôi, farm được. Bảng này vẫn đánh nhau được nhưng mà hơi khó tí. Nói như xin thì dễ rồi. Thế mà không vào tường, what the fuck. Every step is one step closer. As expected. Got it. Nghe hai cái thằng này. Vào đi. Vào đánh nhau đi.
Đánh nhau đi. Ra mình đến kép nó mới đúng. Được rồi. Hai nó đánh nhát quá nên thôi, tao cũng được. Này đi ganh nhở chứ hai ngày đánh. Cẩn thận ông ơi, cẩn thận có người đấy. Mà. Ồ thế mà không chết kìa, đèn thế. Thế mà không chết. Thế là cắm cái tiêu đốt vào nó là ngon rồi. Cầm cái bảng như cứt đi, cầm cái bảng kia là thắng rồi đấy. Tôi đến đây. Flat. Flat à. Về vậy. Bảng này chắc chả cần phải giày ngon đâu. Cứ lên cái giày Killing spree. I gotta see this through. As expected, shielding. An enemy has been slain. Không, mình không ngờ nó bay vào luôn đấy. Nhiều lúc. Mẹ được. Đánh hai thằng này mẹ đi mẹ ganh cho rồi, đánh toán ôm thôi. Đồ lầy. Mệt quá.
Ông bắn thằng kia thế. Ra chiêu này toàn nó còn thi máu nhưng mà the fuck, mình nghĩ mình ra phá mắt được á. Về cầm cái bảng nhún cặc ấy, bảng này đúng rồi, bảng này không biết đi canh được không. Thôi rồi, để lính đây nhá. Đi top cái. Okay. Thằng này có vẻ như là mạnh hơn, không biết 4-0 á. Oh my god, giờ mới để ý. Có mắt luôn mà. Thế thì đi canh làm cái gì? Về đấy. Ôm cái đẹt con mẹ. Lỗ tôm ơi. Lỗ tô sau lại chạy lên này. Bắn phải lui lui một tí. Bắn con Kalin ấy, đừng lao lên quá. Mà e trượt được cơ. Oh my. Giết nó đi. Nó lên mình đi về. Để chủ đâu ạ? Tôi về tôi lên top cái. Hết mẹ. Nó lên nào cũng xanh ấy chứ. Bot là không, bot là mẹ luôn xanh nhưng mà vẫn không kịp. Wow. Oh my. Oh. Chạy đi. Thật luôn. Thật luôn. What the fuck? Gì này? Tôi đến đây. Tôi đến đây.
Cái này nên giúp thằng Gasu ấy, nhưng mà thằng Gasu nó không làm gì được nên thôi. An enemy has been slain. As expected. Dominating. Oh my god. Tôi đi về, chờ tôi. Cái đi mẹ. Oh. Mẹ tôi cần thiếu 100 nữa. Tôi đến này, qua lại được không? My god. Rồi, thế thôi nhở? Thế thôi ông ơi. Về. Về được đúng không? Chắc nó về được chứ. Oh my god, what the fuck? Cái gì đây? Cái gì đây? Thế này thì chịu ông ơi. Cái danh này thì mình không thể chắc chắn là mình sẽ có thể thắng 100% được. My god. An enemy has been slain. Oh my. Đéo giờ được ai cả. Mỗi thằng đánh một con là thế nào? Tôi giấy giờ được ai cả. Bên vẫn là lỗi tôi đấy. Còn đấy lỗi tôi đấy. Đây là nên giờ một thằng nào đó chứ. Cơ bản là mấy thằng xanh nhất team mình nó là đéo ở đấy. Không sao cho thằng rác xanh được. Đéo có tường. Đéo có tường. What the fuck?
mean my hammer's too big? Your turret has been destroyed. Guess I'm going this way now. Ngoài đấy đâu mà sợ. Ping cái phủ. Đánh nó đi chứ. Ở mid phao không? Mà đừng đánh sâu quá. Okay, I admit it. I'm lost. Mẹ, chả biết cái gì nó đi về lấy mắt à. Tôi đã muốn về từ này lắm. What did I come back for? An ally has been slain. Yếu vãi lìn. Vì đã lấy cái mẹ này đây. I gotta see this through. Three pigtails. Oh my god. Bạn này mày muốn tin tệ nhở? Really go for a nap. Has destroyed a turret. Going somewhere? Ô sao người ta đấy đừng lao lên thăm bắn quá. Đừng thăm bắn quá. One womp at a time. God. I'm in 100%. That's everything, right? Sao lại cướp giờ con. Mày nhờ. Hả? Your team has destroyed a turret. Thế được rồi đấy. Lại lên cái gì bây giờ? Để tôi xem tôi lên cái gì đã. Lên hỗ trợ. Some things are too important to give up on. Lên hỗ trợ à? Ôi, bình tĩnh thôi.
Bình tĩnh thôi. My god. Thế thì chịu rồi. Bật cả tốc hành lên để giết thằng FP thì mày thắng rồi đấy. Tốc hành. Mẹ nó ăn được rồng 4 rồi à? Phút từ 24, mẹ 4 con rồng. Nếu đủ tiền. One thing about me, I'm not good at staying down. Your team has destroyed a turret. Đá đi cứu mình luôn mà. Đá đi cứu luôn mà. Thế thì cảm ơn thôi chứ sao được. An enemy has been slain. You have slain an enemy. Mẹ, nó chơi với tướng lao vào ông thôi Dương ạ. Thì ông không đỡ được. Nhưng mà team mình thắng là được rồi đúng không? Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret. Thì mình thắng là được rồi đúng không? The fuck? Bây giờ lên cái mẹ gì? Lắp này à? Thế thì chịu rồi. Đỡ sao được. Oh my god. Ta làm gì được? Sao? Bạn ông ơi, tôi có với hết cỡ rồi. Ông cứ đi gần tôi ấy, lúc mà nó nhảy vào ấy, tôi VK lên cho, cái VK của tôi né được cái ulti của nó. Ông cứ đi gần tôi thì tôi VK được. Con nào cũng thế. Team nó toàn Di Xin, Ra Xua đều là hất tung bay vào, lướt vào thì tôi VK đứng gần tôi là tôi VK hết. À.
Sao? Double kill. An ally has been slain. Đấy. Your team has destroyed an inhibitor. You like to fight? So does my hammer. Oh my. Đánh nhiều á. Thì đi phải thế chịu rồi, hết cỡ rồi. Mà vẫn win. Cầm nhầm bản nhưng mà vẫn được. Copy ngay. Trận này cầm nhầm bảng nên tôi cũng không hứng đánh lắm nhưng mà thôi. Vẫn thắng. Vẫn win, vẫn easy. Ok. Mất 30 điểm rồi ông ơi. Có làm gì đâu mà không mất 30 mà không được 30. Mình có làm gì đâu, vẫn điểm nó vẫn thế mà. Hôm qua em giờ toàn thắng, thua được 2 trận đúng không? Tôi nghĩ hôm qua tôi nhớ hôm qua thua 1-2 trận. Toàn thắng. Bao giờ phải lên tầm danh lục bảo ấy mà cộng tầm 30 điểm ấy thì hợp lý. Thì nó sẽ ngon hơn. Pick đầu. Pick đầu thì khó lắm. Pick đầu thì không biết đánh còn gì. Này ngủ ngon chứ, ván 5 mà thua là cay lắm đấy. Nói thật, ván 5 mà T1 mà thua là nghỉ chơi luôn đấy. Chết mẹ. Là không ai đánh đâu. Là không có game này đâu. Nếu mà T1 mà thua thì không chơi game nữa. T1 thắng lại phải ngồi đánh liên minh. Đúng không? Wow.
Hey. Alo. Ông xong rồi à? Ok. Thế Nói đánh chuyện đi. nhiều quá. Thế chuyện này Nói cứ chuyện nói kia. đi. Cứ nếu mà cứ bận thì cứ nói thôi. Ôi trời Nhưng mà ơi. sao toàn nói vào buổi đêm vậy? Vẫn nói. Trận trước ông đánh con đấy hợp lý vậy quá rồi bạn. Cứ chặn mấy cái con bay vào, chúng nó không làm gì được. Cái đấy Lee Sin ra xua con gì, con sói gì ấy. Với cả thằng nào? Nói chung là team nó gần như tất cả các con đều có skin bay nhảy. Và cái ulti của con đấy đúng không? Cái con mà ulti của nó là bay vào không? Cái con sói. Tôi thấy Con sói. thế thì khắc đéo thì khắc chế mẹ cái ulti rồi gì nữa. Nó bay vào tôi nó chả làm được cái gì. Copy Đánh chơi bánh ngọt. Bánh ngọt tự. bánh ngọt à? Bánh ngọt này. Bánh ngọt với cả là cái gì nhỉ? Đấu sĩ. Tôi nhớ con Vi với con Echo có một mùa đấu sĩ ấy. Một con Echo 5 vàng hay vậy. Nó làm choáng cả đội địch xong nó bay vào chém. Đấy. Không biết tôi mùa đấy như tôi không chơi. Siêu phẩm hay sao ấy. Chắc là siêu phẩm. Nhưng mà tôi không chơi cái mùa siêu phẩm. Tôi nhớ là tôi cách 2 mùa tôi chơi một lần thế sao ấy. Đúng rồi. Cách 2 mùa chơi Mùa một đầu lần. tiên ông chơi không? Không. Mùa đầu tiên hơi chán. Không chơi. Tôi nhớ là tôi mùa 3 chơi, mùa 5 chơi, mùa 7 chơi, mùa 11 chơi với mùa đâu. Đúng rồi, cách 2 mùa hay 2 3 mùa tôi chơi một lần. Cách Mùa 3 là cái mùa con Garen đúng không? Có con Garen to. Nhưng mà mùa đầu đấy mới tập chơi chưa biết. Mùa đấy hay vãi lồn. Con Kai'Sa, con Sako và con gì kết hợp thành con Garen chơi sướng mãi. Tôi chơi mùa đấy này, mùa có con gì nhỉ? Mùa có thần tài là một này. Cũng chơi mùa thần tài này, mùa rồng ấy, mùa rồng mà 10 vàng ấy tôi cũng chơi. Mùa có con khủng long, mà T-Rex ấy, T-Rex ấy. Con đấy mà lúc mà bán đi được tiền ấy. Con đấy tôi cũng chơi mùa đấy. Cách một mùa với cả cái mùa Hearthstone tôi cũng chơi. Mùa Hearthstone hay không? Tôi nghe nói mùa đấy hay nhất. Nghe Tôi bảo thế. không biết. Hearthstone tôi cũng chơi mùa đấy. Nói chung là rồi mùa trước tôi không chơi. Mùa Hearthstone là trước của cái mùa trước ấy. Mùa trước tôi không chơi. Guma, ôi già, Guma chết rồi. Guma. Sao tự dưng mùa này có hứng chơi đấy? Ai bảo ông chơi à? Không, tự nhiên tôi thấy muốn quay lại thử thôi. Để xem mùa sau có hứng không. Nếu mà liên minh mà cảm giác đuối tay quá thì cũng quay lại đánh cờ thôi. Ok Dũng ơi. Ông luôn. Tôi ngu rồi. Nó bắn vãi lồn quá. Luôn. Mẹ. Đợi đi. Đợi tí ăn sao dích FP à? Căng đấy. Nó có máu cũng khó chịu đấy chứ. Không sao đâu, tôi né được mà. Ông ăn thoải mái. Làm trượt quá. Sao cẩn thận đấy. Ngáo rồi, quả đấy tham con lính quá. Đừng tham. Thôi lui đi. Tôi nghĩ là farm trong đi. Thế. Thế mà nó không bồi cho cái gì vào. Tôi phải mang bước chân trận này để tôi biết hai con này được cầu máu nhiều. Mang nhịp độ được. Không cần phải tham đâu ông ơi. Tôi nghĩ là không. Khó rồi. Thôi. Chấp nhận rồi.
chấp nhận đi. Tôi vừa lấy chuông nữa. Ông ăn đấy được không? Ông ăn đi. Đợi nó biến hình chơi nha, biến rồi đúng không? Biến gì? À không, lúc mà nó hiện đây này, để tôi để ý cho. Lúc mà nó ấy này mà hết mana rồi. Nó còn đứng im một chỗ farm không ơi. Tôi nghĩ đứng im một chỗ farm mà nó gì đấy. Đây là lúc mà nó không biến đấy, lúc nó không biến như thế. Lúc mà nó biến nó hiện ra này. Đấy, nó hiện ra. Đây rồi đấy. Ok. Lúc nó biến nó hiện ra đấy. Thôi, ôm rồi, tôi nghĩ tôi phải ôm sâu một tí, tôi lấy chuông, tôi lấy mana cái. Tôi bắt được chuông tôi có mana. Lấy tí mana. Có khi tôi đi ganh luôn cũng được ấy chứ. Nhưng mà đi ganh sợ ông chết không? À không, tôi phải đi ganh. Thằng Asu gần chết. Không chết đâu, đánh đi. Nửa cây thoải mái. My god. Đánh nó phát nữa. Nếu chết à? Đánh cho nó phát nữa thì không đánh. Tí là làm kiểu gì nó cũng chết rồi mà. Rồi team mình hơi yếu ấy nha, thằng Grubs đánh với thằng Colombia tí thua liên tục kìa. Con quen bây giờ yếu rồi. Không... Cái đệt mẹ. Con Bolivia bây giờ mạnh lắm. Không đủ tiền kìa, bực chưa? Không cố tí. Tôi nghĩ là tôi đứng lại tôi đợi đây. Cái mẹ nó đi. Thiếu một tí tiền, cày thật. Nó lát hit rồi thì tôi đi ganh đây. Nó lát hit rồi. Ok. Mẹ nó đợi mới cày chứ. Ui con ra xua. Ui thằng này Lâu lắm à? solo với. Oh my god. Vẫn giết được chứ. Nó hit thì ông đánh thấp thôi. Tôi lên tôi giết thằng cứu thằng Grubs này. Grubs này chết phút thứ 5 chết 3 mạng, mỗi phút chết 1 mạng. Đánh gì? Phải đi ganh thôi. Vì lên EV. Có cấp 6 à? Ôi thôi nó cấp 6 là cút đi luôn ạ. Nhưng mà thằng Vi lên ganh là 3 là đánh được mà. Cái ông nó biết rồi hay sao ấy. Nó biết rồi. Nó biết ăn sâu rồi. Có rừng, có sợ nó biết là ăn sâu rồi, nên thôi phải ăn sâu thôi. Giờ mình chưa tìm ra được cái bài nào để mình spam như kiểu hôm qua vậy. Cái trận vừa rồi không ổn. Ông đánh được, tôi đánh không ổn lắm. Vẫn ăn được à? Nó ăn được một con không? Không quan trọng nữa. Su lốc chán đi. Oh my god. Ulti luôn rồi. Giờ đi. Đánh luôn. Cô đánh đi, cô. Ulti gì không? Xong rồi. Tôi ấy. Không cần đúng không? Không cần rồi. Phải dùng bot Dũng bạn mất trụ rồi. Ô mất rồi à? Tôi phải đi anh chấp nhận đi. Bởi vì là team mình không thấy không? Mẹ tôi làm cho thằng team mình tôi không ra đấy quả đấy, chắc là team mình thua luôn. Ông farm trong thôi mà, ông không quan trọng đâu. Tôi có chết đâu nhưng mà mất trụ đầu không quá. Tôi nghĩ là vẫn phải bỏ đâu, bởi vì là team mình thằng Vi nó đánh mảng trên đây, tôi không thấy không? Nó có rồng không?
Không đâu không cả. Con mẹ, chết mẹ rồi. Tôi quên mất. Ông có phát lại không? Tôi nghĩ là vẫn chết rồi. Chết rồi. Quên mất không bảo ông, quên mất mẹ mất. Tôi không có bảo ông mẹ. Đánh thằng này đi xuống đấy làm gì? Tôi ra mid à? Ông ra mid đi. Tôi ulti không? Tôi nghĩ là không cần. À đây ulti rồi. Nó được. Này. Được. Được mạng yên được mạng. Hợp lý luôn. Ông farm ơi, tôi đi về đấy. Tôi bết thôi. Ok. Cầm nó cái mắt này đi về đấy. Farm thì đừng farm sâu quá, bỏ mấy con lính farm bằng quy, đúng rồi, farm bằng quy ông ơi. Đừng farm bằng súng đại bác. Tôi lên là giết được nó đấy. À xem mất giờ rồi. Ok. Để tôi đứng đây tôi e nhá. Ô ông cẩn thận. Lulu tí. Lulu bắn mấy kép rồi đấy. Hợp lý ông ơi, hợp lý ông ơi. Bắn đi. Tí cu. Nôn nhá. Kéo được rồi Dũng ạ. Ôi. Tại đây ông bắn trụ hợp lý hơn đi. Nhưng mà quả đấy bắn trụ thì tôi biết là bắn trụ nhưng mà ông sao ăn được. Ta xua đâu hả Dũng? Ta xua đâu nhỉ? ta xua ông cứ farm ở dưới bot. Xua hỏng rồi. Chưa biết đâu, tôi chưa biết ở đâu đâu. Ông cứ về đi cũng được. Đi nữa thì cút. Mẹ mày chơi gì đã ăn rồi, con đi ngoại. Rồi đấy. Ôi nhưng mà Ê, nhỉ? Ulti đâu? đây đúng không ạ? Không vẫn thắng. Đúng rồi, ông phải đem mid đi. À xua sau à, chết mẹ. Lên quen. Ok. Ai xanh đấy? À thằng Eco xanh à? Eco gánh được. Chết mẹ, rắc nó lên, tôi đi về đây. Biết là về đi ông ơi, về được rồi. Nó cam tí. Về đi. Xong rồi. Ok, được khiên trụ rồi. Đừng chạy ra chỗ lính, đúng rồi. Chạy xuống ấy. Đấy. Chạy chỗ lính là nó bắt được đấy. Nó cũng đéo dám lên. Rồi. Xem con Gwen kìa Dũng. Tôi nghĩ lại chết rồi đấy. Chết được là hợp lý đấy chứ. Yasuo nó đi lên trên đấy. Yasuo vẫn là người đá này. Đi con mẹ. Đổi được mạng nó đấy. Nó biết nó là mẹ sao nó không bị dính cái E nhỉ? Bịp thật đấy. Đánh như Dũng tôi có ulti này. Ulti nhưng mà nó xua đâu rồi ta? Mẹ tôi đang muốn đuổi ra xua mà thằng cái cô như nó lao xuống thì tôi phải đánh.
Tôi đợi tí ăn rồng vậy. Hay Dũng ơi. Ô xong đánh nốt. Được rồi. Bữa tôi làm gì tôi farm bot tiếp nhá. Ông farm bot. Farm thua quá. Hàm thế. Ui. Chưa tính chưa. Ôi thằng rách nó ăn rồng Dũng ơi. Bỏ lông. Tôi phải dám biết farm, tôi phải farm đây nguy hiểm quá. Cái đẹp. Tôi đéo kịp heal kìa, bực chưa? Giết được chứ? Bú mạng đấy. Được. Giết được con sói đánh chết. Ô ăn à? Được. Thế bú là gì nữa? Ta sụ, cứu thằng ấy kìa. Bắn luôn, bắn được, bắn đi. Bắn. Cẩn thận nhá, bắn vào cuối ấy. Ôi, hỏng rồi. Bắn từ từ thôi, bắn vừa chạy. Hay lăn đi. Ôi sao ông đứng gần đấy? Đừng lăn đi. Ôi hỏng rồi, tính sai rồi. Cứ đứng quy cối rồi. Vì cái này thì chịu thôi. Cái 4-5 faker đánh như thế thì thắng rồi ông ơi. Bro. Đến lúc phải đột biến một tí. Đánh khác người một tí mới thắng được. Cái thằng AD nó đánh farm thoải mái mà nó lại không bài. Toàn chết. Khổ vãi luôn. Bây giờ làm gì hả Dũng? Combat à? Ông đi đánh nhau không được mà. Đấy, auto ulti rồi đấy. Hy vọng trúng. Rồi trúng rồi. Đấy. Tôi đấy. Rồi. Ô. Hay quá. Đây. Ô, cẩn thận đấy, chạy chỗ eco kìa, Cô đấy không có ulti, nó cũng thể làm cái gì đâu, bỏ vậy. Tôi giờ quả đẹp thế mà vẫn thua. Hết đi. Nên làm hưu có. Rồng gì đây? Đây là rồng gì? Rồng hóa kỹ. Rồng này phải ăn rồi. Nghĩ ông nên đi farm tiếp. Farm chưa ra rồng đâu. Không rồng gì giờ này ông 3 phút rồi. Con di tích giờ tôi thấy ít thằng chơi lắm, yếu á. Không biết tại sao. Yếu ấy, tôi thấy bắn cô đam ấy đâu. Yếu rồi. Phải lên khăn giải thuật nữa cơ. Khăn giải thuật là con nào? AC với con rách này, volley B này. Volley bia sao giải được? Nó có choáng mà không? Nó có cái quy của nó lao đi xong nó đập choáng một mình. Thế thì ông đừng đứng gần nó, ông giải AC thôi. AC thì nó dễ bị trúng ấy. Volley bia ông đứng xa ra làm sao nó chết được? Hay có khi ông lên chuông nhỉ? Tôi lên chuông, tôi tính lên chuông. Lên chuông một tí. Ôi, còn mi xuống rồi. Để mid. Vẫn chết rồi. Vẫn chết. Đây về đây. Bây giờ tôi farm bằng AD nó luôn. Bây giờ cứ farm thua nhiều quá.
Cố lên Dũng, quên đến rồi. Hay quên rồi. Tôi làm gì đâu, bắn đây, ông bắn đây. Tôi đang free shot đây. Bắn tiếp. Chúng thằng dích đấy. Tiếp. Ui cái gì đấy, tiếp đi. Cối luôn. Bắn đấy. Đi đến gần có chuyện. Tôi nghĩ là ông nên xuyên giáp từ ba ông ơi. Từ ba ông phải xuyên giáp. Tốc độ bắn 5 chấm đúng ạ. Nó sửa cái độ tại bây giờ tốc độ bắn hình như là liên tục mà. Ông lên cái xuyên giáp đi, tôi thấy là con Volibia bắt đầu có tanh rồi đấy. Ok. Xuyên giáp, xuyên giáp một tí. Vừa rồi được free shot bắn sướng quá. Vi này không vào rừng nó mà cướp. Vì ăn ulti trúng rồi. Về được không ơi? Về đi. Về được. Phải tốc biến. Tôi lên chuông cho ông nhá. Không cần tốc biến. Tôi lên chuông cho ông. Chuông đi. Ông không phải lên giải hàng phép đâu. Ở lại đi, ông phải ở lại đấy, ở vì đánh rồng mà. Nhỉ. Không phải ở lại. Kìa ra xô kìa. Nó lại ở đây. Bắn. Ui tôi hỏng rồi. Sao nó giết được ông? Bắn đấy, sao nó giết được ông? Dụ ngay. Tôi tiếc là chắn vào đấy. Dụ ngay. Về đi, ông phải về rồi, Ok, tôi có ulti, cứ về đi, tôi bắn. Nó ăn xong mẹ rồi đâu, nó ăn nhanh vãi cứt ra. Ô đi. Mà con rồng này thực ra là tôi cũng không quan trọng đâu. Cơ bản là team mình không biết cách đánh ấy, team mình không biết cách để đẩy nhà thứ ấy, cứ để nó đẩy. Ô tôi hỏng rồi. Mẹ con thích nếm quả VK phân ngờ quá. Đúng. Ok, Dũng ơi, cho ông phải hy sinh vậy. Tôi á? Tôi chưa. Ủa, vẫn sống à? Tôi chưa. Coi rằng team mình thôi chứ tôi đánh thoải mái. Ông bắn xong bắn quy ấy, bắn bằng cối ấy. Cối thôi, kia sau kìa. Chạy lên trên, đúng rồi. Hay quá, chạy đi, đúng rồi. Bắn tiếp. Hay ông ơi. Tuyệt vời thế nhở. Vào rồi ông ơi. Ăn đi, tôi đẩy cho. Đi đừng nội tại là còn làm ok. Bắn lâu phết nhỉ. Cái gì đấy? Thằng Vi chết cơ. Mẹ tôi cứ nghĩ là thằng rừng nó ăn, tôi cứ nghĩ là thằng team nó ăn cơ, thằng Vi trừng phạt kiểu gì đấy. Lên tí rằng hồi máu. Vô lên B hồi máu kinh phết đấy. Tôi lên rồi. Thấy ông ơi. Ai? Tin mạng. Ui.
Bữa tôi ra kịp không? Có nghĩa Tôi là về nhỉ Dũng nhỉ? Về. có nghĩa là ông có Ông bắn Vi- được, ông Vi ao rau bắn chanh được, của bắn mình. được, bắn được, bắn được. Ui sao quay lại làm gì? À đồng hồ cát. Bắn năng AD kìa. Từ từ lui. Rồi. Ông đứng gần quá. Ông đứng gần từng đó quá. Không ngờ nó vẫn còn cơ. Tôi học rồi, tự dưng mất hết. Ông không lui được, ông cảm giác không bắn được thì cứ lui thôi. Ôi, lao lên thế. Đừng đánh kiểu một phát là thua luôn thế. Nếu mà không này cảm giác mà ông phải cảm nhận đấy, đánh AD nhưng mà phải cảm nhận thôi. Nếu mà không đánh được thì lui luôn. Chứ tôi không nói được. Bởi vì tôi tập trung đánh nữa. Nó không ăn được đâu. Mẹ nó ăn con rồng 4 mà con rồng này thực ra là tôi kệ mẹ không được. Không, tôi nghĩ phải đánh thôi. Phải đánh. 40 giây nữa mà, thoải mái đi. Team mình ra kịp mà. Team mình hồi sinh kịp. Lần này ông Thì lên lần này sát ông phải thủ đứng, luôn. lần này ông phải đứng chuẩn đấy. Lần này ông phải đứng chuẩn đấy, không là thua luôn đấy. Rồng này rồng 4 mà. Thua một phát là có khi thua game ấy. Nó đẩy không nhà. Nó đẩy được nhà đến nào là. Cái này tôi phải đến sát thiên thần sớm, chúng nó toàn bắt AD. Đây vô cực sau vậy. Bố Echo còn đi với ông cắm hậu tôi mắt ở đây phải Dũng. Tôi cắm hết mà. Bắn được xuyên tường. Cô con quen. Này, ông bắn này. Ô kìa ở đây. Ui ôi. Tích lốc từ bao giờ không biết. Lại lốc tiếp. Ôi hay Dũng ơi. Nhưng tôi không bắn được nó, tôi phải về. Tôi phải chạy rồi. Voli B nó đẩy đấy quá. Thì mình yếu quá. Ôi chịu. Thì mình yếu quá, không đánh được. Không, tôi phải lên tanh nhưng mà tôi thấy team mình không có tanh mấy nhỉ. Cảm giác không, tôi phải lên tanh nhưng mà cảm giác như team mình nên tu phần toàn đam mà đam không có ấy. Thì khó đánh lắm. Tôi chả biết lên cái Kịp gì. Dũng ơi, kịp. Nên em lính đi Dũng, em lính. Phải giết nó ấy. Được rồi. Thực ra là kịp nhưng mà Echo vào được rồi. Hay quá Echo. AD nó chết rồi. AD nó đéo chết cơ. Lại nó chết. ông ra bắn được không? Không ạ. Ông với cả Vi thôi. 2 vs 4 à. Có thằng giao xua này không thể chơi được luôn đấy. Tiện thôi phải cấm nó đi. Sao lại cấm? Cấm chứ, nó tôi không bắn được thằng giao xua. Đấy. Thực ra không phải đâu. Team nó là đánh ông, nếu mà ông sợ ông cấm được, không sao đâu. Ông đừng lao lên chỗ ra xua lúc mà nó đứng gần ông ấy. Nói chung là cứ thấy ra xua ông chạy ấy. Bởi vì tôi không cover con ra xua đâu. Con ra xua thì ông phải biết cách bắn nữa. Nói chung là tôi xử lý được con ra xua, nhưng mà ông thì nếu mà ông sợ thì ông cấm đi. Cấm nhẹ đi, đỡ nghĩ nhiều. Đỡ phải Khi đến nghĩ. run mệt lắm. Nói chung là con nào cũng thế thôi, ông mà đứng gần mà không phải cái Yasuo mà là con bất kỳ con nào đấu sĩ, ông cứ đứng gần ông chết, ông phải biết, ông phải cảm nhận cơ, phải đứng xa được hay là cách nào đó mà né được chiêu đấy. Tôi gửi trong highlight của Mà tôi. con Zinix tôi... nhưng mà con Zinix yếu lắm. Cảm giác nó yếu hơn ngày xưa thật. Nó vẫn phải Zinix có không con ai hiện tại. Zinix giờ tôi thấy có ai chơi đâu. Trong lúc chờ tôi gửi cho ông highlight của tôi nhá, ông ngồi xem cho đỡ chán. Highlight gì? Thi thoảng có highlight mà tôi vẫn lưu lại. Thật là ông làm clip à? Không, nó có mà. Đây gửi cho ông từ một. Không, cái này không. Đây cái này. Cái này không hay lắm. Đây, lấy cái dưới Dũng, cái dưới buồn cười cực. Đâu? Xem cái dưới, cái trên bình thường.
Bị mất penta Dũng ạ. Mất penta vì hết giờ. Ông chơi con nào? Con dây. Đúng lúc mà nhà chính bị phá thì mình không kịp ăn penta ấy, quả đấy cay cực. Tự nhiên là đến penta của này nhỉ? Bịp luôn đấy. Ông xem chưa? Rồi tôi xem rồi. Một cười. Không hiểu sao như thế. Đổi à? Đổi đi. What the fuck? Tôi đánh con gì bây giờ? Vì Denata. Tai á? Denata hay Blitz? Nó đánh Denata kìa. Kéo chết mẹ nó luôn nhé. đấy nó chơi con né kéo rồi kìa. Không sao đâu rồi. Tôi có đi đứng ở lên đâu. Nó đánh pick con gì tôi quan trọng gì. Đánh có một lít cho vui thôi. Lâu không đánh. Đánh toàn đánh tai với đánh thread nhiều quá. Một lít thì cầm cái Tôi gì? chơi con vinh danh T1 cái đấy. Lấy điểm một kỹ năng thôi. Có giáp nhỉ, bực thật đấy. Tôi gửi cho ông cái clip tôi chơi Lee Sin. Lee Sin à. Và này trông hay cũng bình thường, nó xử lý chả cũng gì hay ho, gọi là không phải là xử lý cái kỹ năng kinh lắm nhưng mà nhìn nó hay. Rồi xem. Ông làm nick phết nhỉ? Nick khác rồi. Mỗi một lần chung một nick khác rồi. À không, tôi đổi tên. Nhưng mà sao quả này mình không chết cũng ạ? Sống luôn à? Được cái như đánh được quả này được đấy. Tên đúng rồi. Liên minh bây giờ người ta liên minh bây giờ lập nick là nhiều khó lập đúng không? Lập nick. Hôm nay bây giờ chơi con này kiểu nó có skin vinh danh tí. Jin à? T1 à? T1 đúng không? T1 đấy. Nick này thì như tôi không, nick này tôi không chơi, tôi không biết, chẳng biết có skin T1 nào. Đánh. Năm nay chắc là Faker làm con skin Galio nhỉ? Faker đánh Galio. Silat à không, nói con Silat đấy phải cả. Mỗi là Silat với Galio trong đấy trận đấy rồi. Có Zone nữa. Nhớ trận đầu anh Zone nữa. Nhưng mà nó bảo nó chọn con gì? Ahi có chưa? Ahi chưa có mà. Nó có cái skin kia rồi, có cái skin 5 skin đấy chắc 5 triệu không. ấy. Skin tôi biết skin đấy rồi. Không làm T1. Tùy nó thôi, nó làm thực ra nó muốn thì nó vẫn lấy được TK1 Ahi mà chắc là không nhỉ, bởi vì là có cái kia lấy T1 Ahi thì thế là nó chỉ có Galio, tôi nghĩ là không đâu. Galio chơi có một trận Silat thì chơi nhiều nhất thì lấy Silat ngon hơn rồi. Silat cũng hợp lý. Silat là highlight từ cái vòng đánh Gen Z rồi mà. Thì chứ không phải là đánh từ trận này đâu. Sao mình đứng đây làm gì nhỉ? Đi ra đi. Giả vờ ăn bùa đỏ thôi. Không, thế đứng ra ngoài này này. Nó đến đánh luôn.
Cái xa đi mid à? Mẹ hơi mệt nhờ. Tôi muốn là cái xa đi bot cơ chứ. Thế thì khó. Mundo đi mid mà. Mundo lại tốc hành, giờ này nhiều đứa tốc hành. Nó không phải tướng FP, nó tướng top nó tù ấy. Cái con Mundo nó tù quá nên nó phải cầm cái gì tiếp cận. Tốc biến thì vẫn tiếp cận được nhưng mà thấy không hợp lý lắm đâu. Hay đúng rồi. Tốc biến luôn á? Có cần thiết không nhỉ? Không đâu. Cấp 1 mà. Cấp 1 có tôi, ông không có W, tôi không có E. Mà thôi. Vẫn mất là ngon. Luôn tí Dũng ơi, chúng nó lên 2 rồi. Tôi đánh sao đâu. Tôi đánh đôi mà. Mà tôi không muốn đánh vào trụ rồi. Nó mất flash rồi thì đánh được ấy. Đánh thằng FP ấy. Thằng SG thì tôi nó không nó có E, nó né được nên đánh thằng FP là tốt nhất. Nó vừa mất flash nữa. Hợp lý đấy đúng ạ. Thì nhưng mà cái này là tôi lên luôn đúng rồi nhỉ. Ông tự nhiên ông vây kép chúng thằng SG ạ. Đây này. Bắt buộc thôi, không nút con xe, ok. Chơi nha Dũng nhá. Nhưng mà nó có làm gì đâu. Thì mình phải làm chứ. Thì ông muốn không? Thằng nào? Thằng nào cũng kéo chúng là chơi thôi. Ông muốn thằng nào thì tôi lên luôn. Nó không một tôi vây kép. Vây kép sao ông vây kép từ lúc đấy? Tức là tôi phải vây kép trước đúng không? Đây được rồi. Mẹ nó ấy mẹ về ạ, nó giật mẹ tôi về. Không phải kép trước đâu, tôi quy trước được nhưng mà quả đấy nó giật con mẹ tôi về cay thật. Khó quá nhở. Thôi được rồi, không sao đâu, tôi đánh luôn đấy. Tôi không đánh luôn. Có dừng thì sao nhỉ? Sao nó lên? Bắn ai gì? Bắn này. Ủa sao? Ok đi. Chó sói. Ông chó FP à? Tôi định chó FP. Hay lên đi ông ơi. Khoan tôi hết mana, tôi không có chiêu đâu. Bắn thường thôi. Tôi chỉ có bắn thường được thôi nhưng mà. Thôi về đi rồi. Nó có cái đừng flash ông ơi, đừng flash. Tôi nhìn thấy thằng rừng rồi. Con mẹ nó nhưng mà cái nhờ ra tôi nên flash ở đấy bởi vì thằng kia nó có cái cứu cánh ấy. Tại mình không biết là thằng rừng xuống, tôi không biết. Lỗi tôi ông ơi, lỗi tôi quả đấy mẹ. Không sao. Để tôi ra mid. Tôi giết thằng này xem được không. Cố gắng đúng. Để nó biết được không, nó chạy mẹ. Thôi nó đi rồi. Đúng. Kéo nó thì có ai đánh đâu. Kéo chiêu nó thôi. Mất mana người, mẹ tôi kéo một phát nửa cây tôi đấy. Lâu đánh blitz đánh về. Thế là tôi nên flash đấm mẹ thường luôn cho nhanh. Ông định chơi thử Valorant không? Hay ông không thích chơi kiểu game bắn súng cái thứ? Thực ra chơi cũng được nhưng mà bao giờ đủ năm thì chơi vui hơn chứ tôi bắn như thế tôi không muốn chơi hát. Thằng rừng nó ở nhìn quanh đây sao ấy. Anh hộ tôi one set. Tôi làm gì có. Ui chưa tôi. Tôi làm gì có. Mà ông ăn đi, cần gì phải dựa tôi đâu. Dựa tôi làm gì. Tôi hay farm trượt. Tôi farm kém. Mẹ xong rồi lại giết được này. Con Mundo làm gì có đam đồng minh lắm rồi. Bao giờ rồi. Ô, cần 2 à? Hình như nó vẫn chết à? À đâu, nó mất luôn cả. Mẹ tham thế, tí thì chết. Kinh nhỉ? Cần được. Tham đấy, quả đấy thằng đi này. đâu ấy đúng không ạ? Nó ra mid nó cùng thôi nhưng mà thằng ấy hơi tham ấy. Ông ơi. Ok đúng rồi. Đạn chứ.
Chơi luôn, đổi mạng vậy. Chạy đi. Ôi cái gì đấy, còn thế này nữa. Chịu ông ơi. Thế thì chịu. Không biết họ đánh gì. Thực ra nó ở đấy mà, nó đi đâu nó từ mid. Và đấy thì ông chết là đúng rồi, bởi vì nó đi từ mid ra thì đúng cái đường của nó rồi gì nữa. Thì tôi tưởng bọn cái danh này không biết nhìn map, nó cứ phát. Không ạ. Làm gì có chuyện đấy. Cái map thì để ý tí là được mà. Trên top hình như có người. Cái cứu cánh của Renata khó chịu thật đấy, tự dưng nó vẫn gây thêm được đúng đam. Nó đéo rời được thằng nào vậy. Thằng này chắc xem Keria xong bằng và đánh thì chả ai chơi con này. Còn đấy nhiều thằng chơi mà. Ít lắm, hiếm lắm, chắc phải 100 trận mới thấy tầm 2-3 trận. Là đền giàu thế. 2 mạch tam hợp rồi. Mẹ nó Olympia mẹ mình kiếp thật đấy. Nó đi về. Ai cơ? Con gì nhỉ? Con Ondia nhầm. Nó khỏe à? Trâu đấy. Ôi thằng rừng mình lại 03 là thế nào? Lạ thật. Game này hơi khó rồi. Game này Thằng rừng mẹ hôm qua tôi với ông cũng đặt niềm tin thằng Grubs đam chính này. Nó đánh như cứt, thằng này có khi cũng thế. Trận này ông đánh AD mà. Con này không phải là con nhiều đam lắm. Tôi nghĩ ông cần farm đâu. Ôi thằng Mundo trâu thế. Nhưng mà đang đánh nhiên chạy về thì cút à? đang đánh nhiên chạy về thì cút là đúng rồi. Ui thằng Ken biến hình rồi kìa, biến hình thế. Có khi phải tầm phút hơn trên 10 mới biến hình được cơ. Chill, nó flash không ạ? Có nhỉ? Mẹ quả đấy cần bố Bravet nó bụng bắn chết luôn tì rồi, tôi cũng đến lạy luôn. Không 4 rồi. Không khi ạ. Nó bắn chết luôn tì của đấy. Khó quá nhờ. Ôi đừng tham lính ông ơi, cẩn thận đấy. Ok, sao? Khó tôi rồi. Tôi đi ganh mà toàn bị chết thế này. Lừng tin nó gì mẹ đẩy nó bây giờ nó là dạng này thì đánh kiểu gì? Cái gì đấy? Nó được mạng đấy, nó được dạng đấy rồi thì nó ganh một phát là chết mạng hay sao? Đây này. Hay đúng rồi. Lợi à? Đừng giờ đi ông ơi. Con này nó không có dồn. Ơi tôi có làm gì đâu, tôi tự kéo chúng tôi mới hết mẹ chiêu luôn. What the fuck? Chạy đi ông ơi. Sao? Tự nhiên lời cái giờ rồi, đánh được đấy. Ui nó chê rồi. Giờ đi ông. Này. Lại kêu. Bắn đi ông, chạy được thằng chết rồi đây, bắn tiếp đi. Đúng rồi, giờ luôn. Không bắn thường không được. Bộ chưa? Kéo được Dũng ạ, phải giờ rồi. 1. Con mẹ. Thoải mái đi mẹ. Rồi. Tôi đi gánh tiếp đây, ông farm được rồi đấy. Thằng FP AD chết rồi mà, ông đẩy đi. Thằng top mà F dừng ở trên top rồi. Đẩy đi ông. Mẹ nó biết bây giờ nó farm người rồi, dừng mình ấy, dừng nó ấy, farm người rồi. Khó quá. Nó ganh làm mẹ gì, nó farm lính làm gì nữa. Con mẹ. Cái cốt này né ảo cái gì? Nó vừa lên né VK tôi không vậy.
Tôi hỏng rồi. Cái gì đây? Muốn đồ không biết chơi không rồi. Khó tôi rồi. Yeah. Trường nó đang ăn được mấy mạng, nó đang khỏe, nó đang bay. Người ta nó cũng gọi là biết chơi nhưng mà bị ganh nhiều quá. Đừng nó cam top, đừng nó cam mid rồi. Wow. Khó thế nhờ. Đây cái này đầu tiên mẹ nó biết đúng không? Một ít lâu không chơi chả biết nó lên cái gì. Lên cái gì đúng. Boss này Grubs. Bắn đi ông ơi. Cẩn thận đấy, lách chiêu này. Tôi đến đây. Mà tôi là như tool ấy. Tôi không muốn đánh cực. Hoặc là nó đánh hay, nó không, né bắt lộn. nó dùng quy thôi mà. Đây tôi lên này, ông có chuẩn bị đánh rồi đấy. Chưa. Ông cứ đứng cẩn thận thôi, nó có giờ hay gì đó thì không quan trọng đâu. Đánh đi. Ô địt mẹ. Hay đúng rồi. Rồi nó chết rồi đấy. Thôi nhá, bỏ nhá. Dừng mình đánh không biết đánh đâu ơi. Này thằng top FP này, thằng top này, thằng về đi. Ông tự nhận thôi. Thực ra ông chạy được mà nhỉ? Tôi không chạy được, nó chạy nhanh lắm không ạ? Phải lên tới giáp thôi. Nó lại thế. Ôi tôi mình khuyên nó ngu rồi đúng không ạ? Ôi mình khuyên ngu rồi. Bỏ lại làm gì không? Thực ra là cái tựu đấy bỏ được mà. Tôi kẹp mèo đi. Nó có máu đâu. Giờ này buồn ngủ đánh với con định hướng là ngu. Chắc sau đấy con là ít định hướng vậy. Tại sao lại bị một tùn tiếp? The fuck? Rồi. Chết rồi. Tôi chịu game này khó đánh lắm. Đánh như này thì tôi không thắng được đâu. Chả biết lên cái gì nữa, team giáp máu à? Tôi lên cái gì? Tôi thấy support hay lên dạo này hay lên giáp máu. Giáp máu. Ông farm mid đi. Ok. Bot nó yếu, không bot nó có yếu mẹ gì đâu, bot nó xanh ấy chứ. Mà lên nào nó không xanh nào ông à? Ê, khó lắm. Lên thoải mái đấy, cũng bắn đấy, giờ cũng được. Chưa có về cái. Thế thôi. Có rồi. Nhưng mà có núp xa quá rồi. Xa tầm quá rồi. Áp lực rồi. Mẹ thằng Huyền này đứng kiểu đéo. Đẩy nhảy Dũng nhỉ? Đẩy đi ông ơi, đẩy đi. Nó trên top rồi. Tôi có lên đâu. Nó không phân được đâu. Tôi có lên đâu. Mẹ đứng như thế. Kìa. Đi chỗ tôi này. Chạy đi ông. Cứ đánh đi không? Bắn đấy. Thế thôi. Giờ đi ông, giờ đi. Đỡ tôi phải đứng xa. Giờ đi. Đây, hợp lý rồi. Được chưa? Ông ơi, bắn trượt được. Lúc mà tôi bắn e thì ông bắn, được không? Kìa nó kìa. Mẹ nó bắn tôi à? Nó bắn tôi đấy, bắn ông. Mẹ thôi được rồi, về đi. Ông đợi tôi đấm ấy thì ông bắn chuẩn hơn. Ok. Cái đệt mà nó bắn tôi vào đấy, tôi đéo ngờ nên chết đúng không? Để mẹ lắp máu đi, có cái gì mà lên đầu. Chịu rồi, rừng mà yếu tôi bảo rồi, cứ rừng yếu là thua. Cứ rừng mà xanh thì còn đánh được chứ rừng yếu là thua. Trận này đám với thằng rừng phải là thằng đam tính chung, phải là tôi chỉ là con hỗ trợ. Ông cứ farm đi, farm mid đi. Đừng đâu, VK. Đấy nó né kiểu gì? Nó có né đâu.
Ông farm tí tôi mid. Nó lách. Nó ở đây tôi thấy nó đứng y chạy bộ. Không thể. Thế ông đừng có dồn nó vào góc ông này. Dồn nó vào góc mà đấy. Không ai về bot kia. Tem nó không có phép, mẹ thế mà để thằng Kaisa giết vậy. Kaisa trở nên phép đây. Kaisa nó thì đéo chuột. Kaisa nửa đép, nửa phép, nửa vật lý. Đông trận đầu này giết tôi được không? Tôi không biết là nó về đâu. Ông đi. À ông ơi. Đây rồi. Rồi, cuối cùng mình đã làm chúng. Ok Dũng rồi. Ui cái đi. Thoải mái đi. Đẩy nốt tuần đấy đi, tôi ăn rồng được. Con tôi ra rồng không? Hay tôi ăn nốt? Nốt tuần đấy. Kia nó cũng là vấn đề. Nốt tuần đấy ông ạ. Rồi ra đi. Rồi tôi đợi ông đẩy tiếp được, đẩy tiếp đi. Ok. Mid, nó vét, mid. Chết rồi. Mẹ bố ơi, bố. Thế mà còn trượt được thì chịu. Thấy không? Tôi thấy không? Ông bắn giờ quả đấy, đấy là cái quả kia giết được kênh rồi đấy mà nó trượt. Nó bắn trượt à? Chán lắm. Lên top nhà Dũng. Tôi đang lên rồi. Mẹ này tự tin hay gì đây? Ôi và lần này mình bắn tốt này. Hay ông ơi. Giết nó. Bắn nó. Đừng để nó. Cứ bắn đi không? Cứ bắn đi. Cứ bắn đi. Tôi kéo cho. Tiếp ông ơi, tiếp. Tiếp tôi đuổi được. Ok. Ôi thôi, không cần. Ông đừng. Tôi nói là ông không cần phải đánh vội thế đâu. Để tôi biết cho. Cái dịch chuyển của nó. Không phá được đâu. Cái đấy cái đấy phá được nhưng mà ông phải nhìn. Tiếc vào tầm nó. Giết nó. Hay Dũng ơi. Ok á. Chơi địt mẹ ảo thật đấy. Thôi, oh my god. Ôi đợi lết, team mình lết ok. Nhiều đam, nhiều tanh. Tự nhiên phá game. Đấy làm gì? Thôi, đi về đi. Đấy được ông ơi. Ui. Cẩn thận đấy. Bắn được. Không được lắm. Về kép. Chạy về. Bắn được. Cút đi. Rồi, cút rồi. Thôi, về mid. Ok. À không, mid có cái gì đâu. Ông cứ về mid đi. Vẫn phải về mid thôi. Kìa. Thằng kia kìa. Ồ, không được. Kéo trượt. Tôi nghĩ là không nên đâu sâu quá đâu, không nên sâu quá. Ồ mẹ, không nên sâu quá đâu, mid kìa. Top nữa đây này căng lắm. Rồi chúng rồi. Mái đi. Nhanh quá không ạ? Không được. Nó có cái chiêu đấy nhanh quá. Không thật đấy. Hay đúng rồi. Bắn đi không? Không rồi mà. Và tiếp giờ đi. Không có giờ. Không có. Ô, con kê đấy đúng rồi. Cẩn thận con kê ở đây. Biết ngay. Ông cẩn thận ông chứ. Ok rồi. Có giờ không? Chúng rồi. Có giờ gì không? Không. Ôi thằng kia bắn thế cũng trượt được á? Hình như đủ tí trượt thôi.
Chạy đi ông ơi. Bắn thường một cái. Nó flash để chị rồi. Đừng bắn ulti toàn trượt. Bắn chúng ở đây, bắn chúng thằng FP nhưng mà không ăn thua lắm. Có nhờ thằng mua đồ của đấy tanh nhưng mà không ai đam. Nó tanh thì tanh đấy nhưng mà có ai đam của đấy đâu. Thằng Grubs thì không có, mỗi ông thì ông bắn từng viên một thì nó lâu lắm. Con này không phải con kiểu nhiều đam, nó là con hỗ trợ là chính. Ông giá điện à? Tôi thấy cái đại bác ngon hơn đấy. Tôi lên cả hai mà. Cái con Udi này đi bộ. Thì tôi cắm mắt tôi mà cắm mắt tôi mà tôi có làm gì đâu. Này, thằng này này. Hợp lý đấy. Làm chậm phát. Bắn nó pick ép được không? Đúng đi. Này sao không biết. Nó tele kìa, tele ở đâu ấy? Thằng nào tele, nó tele ở hướng nào ấy? Có thằng Udi tele đằng sau không ơi, đằng sau. Đằng sau. Dần được cái máu rồi. Kìa. Con hỏng rồi. Không chạy lên chỗ tôi chứ. Tôi chịu như thế thì tôi chịu, mà nó có cái khiên đấy. Không biết đánh kiểu gì. Còn AD mà, còn Grubs mà. Thôi nhưng mà vẫn thua. Hay sao? Tôi không biết là lên dốc này có đúng không nữa. Tôi thấy ông toàn chết một sốc. Nó làm vào ông thì tôi không biết là tôi lên hay là lên dây chuyển, nhưng mà nó sốc một phát chết của mẹ rồi còn đâu. Thì dây chuyển làm cái gì? Chơi đúng rồi, tốt. Bắn thằng nào cũng được không? Hay không ơi? Lần này bắn tốt này, lần này bắn tốt. Hay. Rồi anh nhanh thế. Thế thôi. Con rồng đấy rồi cũng nghệ à? Tôi được đấy. Công nghệ hay phết. Team này ăn chậm lắm Dung ạ. Tôi với con Grubs phải nạp đạn. Không ăn nhanh được, mấy thằng kia toàn tay thôi. Phản nó đi. Thằng Sway lên đồ kiểu tanh luôn. Giờ quên á. Thì mình toàn tanh mà không. Mẹ không khi phải lên các cái thần luôn. Hay là lên vẫn lên vô cực không biết. Cố lên Dung. Ôi thế chịu. Ôi căng thế. Mundo từ từ à? Từ từ đi, chị có giờ đi không? Đây rồi. Thôi, đây gì? Cần gì phải vội thế đâu, mất cái đồng hồ cát được rồi. Thằng kia nó tham quá không ạ? Tôi nó thằng sao nó đi băng phụ, không hiểu. Thôi Dũng đừng. thì tôi có làm gì đâu, bắn đi rồi chạy đi. Chạy được rồi đấy. Thế thôi, không đánh được. Thấy không? Nó không phải tôi đâu, tôi né được mà đấy. Này. Cút. Mày. Đấy. Ô, cẩn thận ông ơi, nó vào ấy. Sao? Bình tĩnh ông ơi, né chiêu, ông phải né được. Thằng Mundo tele kìa. Ông giờ đi ông giờ đi. Ui. Tôi đang định bắn tay luôn. Bắn tay còn đánh ngon đâu. Kìa SU kìa. Xong rồi. Né. Đây là cái né tốt nhất. Đéo né được không? Ông để nó tiếp cận quá. Ông quả đấy ông giờ được mà. Giờ đẹp rồi. Giờ từ cái đoạn đấy. Xong hết rồi. Không ngờ quả đấy. ngon. Mẹ. Quả đấy phải giờ. Giờ xong rồi mình ra bắn tay là ngon rồi. Hai thằng này đánh nhau bao giờ mới xong? Thôi đi về đi. Thằng kia mua điên nó mất con đam ấy. Lâu ấy rồi, nó được rồi. Có thằng Grubs rồi.
Nó hồi máu ghê phết chung đùa. Nó ulti nó bật cả giờ rồi mà ông. Thắng được. Ôi. Thắng được. Không có giờ, thắng được. Hay. Ba giòn hả Dũng? Hay là Được. ok. Giá đi được. Xử lý được. Xin tí tiền. Ăn đi không? Ăn đi. Ok. Nó không thể cứu cánh luôn, nó chán. Thì các bạn nó vẫn chết mà không? Cẩn thận đấy, này chiêu không à? Ok. Đúng đấy. Ố chúng. Mẹ. Ôi con kên Dũng ơi. Hết cứu rồi. Không có bắn này. Đây quay ra chỗ tôi này. Đây. Chạy đi. Ồ. Thế thì chịu không ạ? Thế thì chịu không ạ? Tôi lên cái gì để cứu ông? Tôi lên cái thời thề à? Chắc có một người nó cũng là cái ổn nhất rồi. Có mỗi cái lời thề thôi chứ cái dây chuyền thì không cứu được. Cái dây chuyền ông sống một ông chết rồi thì đứng ở đấy làm gì nữa? Không muốn đồ tanh có 3 rồi mà thua ở đâu, có quên nữa. Thực ra team này 3 tanh 2 AD thì ông mới ấy. Có khi là hai thằng đấy cân được đấy Dũng. Bình tĩnh. Cân được nhưng mà bình tĩnh. Hóa hình. Đéo Dũng ạ, đéo cân được. Quên yếu của gì? Đừng có ảo tưởng, không thắng được đâu. 2 AD đấy, team nó cũng 2 mà. Nhìn lại team nó cũng 2 AD mà. SG về của nó yếu thôi. Mà tôi lên được. Đánh ảo tưởng quá. Mẹ. Ồ, ulti đẹp quá Dung ơi. Nhưng mà có ai đâu. Còn chết rồi, rồng đi. Tận đây ông ơi. Okay. Nghĩ là có. Ông đợi thằng kia nó ra ấy, thì ông chạy vào ông ơi. Ông trốn đi, ông cứ trốn đi. Đây. Trốn đi, bao giờ nó ra thì ông vào hiểu không? Đấy, đây này, nói này. Mẹ chơi game như game trốn tìm. Ok Dũng ơi, hay đấy. Mày Anh đi, tôi đến đây. Không bắn được vào để nó che kỹ quá. Rồi. Ok chết thì bọn mày không có vẹo. Ông chỉ cần trốn thôi mà. Ấy, nó đợi thằng nó ra là ông quay đấy là xong rồi. Ui tôi bắn đầu quá Dũng ạ. Thì ông xuyên giáp rồi mà. Ơ kìa. Ông nó chết rồi. Quy chết đúng không? Nó chết đúng không? Chết chứ? Chắc thế. Thôi thì thôi, không từng thao, không chết thì thôi. Không chết thì thôi. Ok đang để lính thôi. Chết thì thôi. Đừng cố gắng. Ok. Liều. Bắn trụ không được. Được rồi, bình tĩnh. Ăn được rồng không? Quả này là về. Quả đấy tôi bật tốc biến lên tôi đấm E thì thằng kia mới không trừng phạt được. À đâu, hình như là trừng phạt thì nó vẫn trừng phạt được chứ. Đấm E thì liên quan gì đâu đúng không? Nó vẫn trừng phạt được. Ông áp lực nó khó chịu, nó không trừng phạt. Tôi tưởng là trừ khi bây giờ không, thực ra là chỉ có nhốt không làm như nào nhỉ? Kiểu gì nó cũng trừng phạt được mà, nó đứng gần rồng mà đừng trừng phạt được mà. Câm lặng, đúng rồi, câm lặng không trừng phạt được. Có mỗi câm lặng thôi đúng không? Choáng với cả là ấy là vẫn trừng phạt được. Đúng không ạ? Thế tôi chả làm gì cả, tôi đấm E lên thì nó vẫn trừng phạt được. Nó trừng phạt chịt thôi chứ. Cố gắng cái trụ này không Dũng. Đéo được. Kên kìa, ông cứ nhìn thằng Kên kìa. Đấy, thấy chưa? Đây rồi. Thôi. Hay đúng rồi. Kìa. Đi ngay. Không sao, chạy cho tôi. Không chết được.
Rồi quay lại. Mày đánh. Mày trúng rồi. Bắn thằng đấy luôn, Mày này. Mẹ. 3 tanh 2 AD mà. Việc này ông 2 AD chỉ được bắn thôi, 3 tanh làm hết. 3 tanh đứng tanh. Cú che kỹ quá, anh chẳng bắn được gì cả. Cái AD vẫn sống. Ôi tôi vừa thấy nó ở đây rồi. Tôi đầy máu rồi, tôi giáp máu mà. Okay. Mundo không giáp máu à? À mà Mundo giờ nó nhiều máu rồi. Mày chết. Hay ông ơi, hay quá. Any. Ui, mày này, sức mạnh tuyệt đối. Kệ nó đi Dũng ơi, tôi Kìa ông kìa. Rồi phá rồi. Cẩn thận đấy, bắn đấy ông. Không vào tầm nữa rồi. Ông lui cẩn thận kìa, cẩn thận đấy. Ôi á. Ô trúng. Không sao đâu. Mày làm gì? Đằng sau Dũng ơi. Ôi nó giờ thằng kia mà, bắn đi, nó giờ thằng kia. Chết rồi. Bắn tiếp đấy. Con này chạy không bắn. Về. AD ra trường. AD nó ra. Về đi. Thứ nhất pha này về đúng không ạ? Chạy đi. Rồi. Lô con xe. Ôi rồi. Này ông ạ. À thôi. Tôi Tôi đầy máu mà, tôi có giáp máu mà. Thoải mái đấy. Tôi không đủ đam giết cả 3 đứa. Không, đây thằng này. Được đấy đúng không ạ? Rồi. Piu. Chết rồi. Rồi về đi. Tiếp được mà. Tiếp á? Không, đùa đấy. Đấy được rồi, thế thôi, nó sợ này. Hay. Thế thôi. Không sao đâu. Tạm biệt. Tiếp à? Amazon tiếp á? Quả đấy Amazon có liều quá không nhỉ? Có dừng đâu, tôi nghĩ là có ăn là đến là vừa. Thôi nhá, về ăn rồng nhá, về ăn rồng hợp lý hơn Dũng ạ. Ăn này trước, không rồng á? Rồng có ra đâu mà ăn? Rồng 4 được. Đâu, sắp về rồi. Nó này. Sắp ra rồi, 20 giây này. Nó này. Thế thì ăn được, tôi về đây. Mid AFK à? Mid AFK đâu? Mid nó vẫn đánh ở đây hay là mid ý nó bảo là farm nhiều à? Thế an toàn đánh rồng thôi, thực ra là Amazon được mà thực ra ăn rồng đi. Kên nó lại ra trên săn tôi. Ông cứ trốn đi là được mà. Ông thằng Kên tôi để ý. Ông phải đợi nó ra ấy. Đúng rồi, ông phải trốn, ông đợi nó ra thì ông lộ mặt ra là nó hết chiêu rồi ấy. Thì ông lộ mặt ra sau kìa. Đằng sau kìa. Để bot à hay là thế nào? Đằng sau kìa. Đấy. Nó có 2 con nó bắt à? Không, đừng. Không cần đuổi. Ok. Tôi đang nghĩ là đầy bot ấy, đầy bot nó còn trụ. Cứ đẩy mid có gì đâu. Thằng cứu thằng tốt kìa. Cứu gì nữa ông? Mẹ lao lên đây một mình rồi. Đằng sau nữa kìa. Mẹ khỏe thế. Thằng này làm gì đâu. Đừng im nhá. Bắn đi không? Chạy luôn rồi. Bắn đi. Boom. Chạy nhanh thế. Mày chết. Tôi hồi lấy máu tôi quay lại này. Ui, cái khinh thường đam nó rồi. Đúng rồi. Trúng. Một phát. Chơi đi, tôi khỏe lắm. Mẹ rồi. Ông bắn cho nó cái nữa không? Nó chưa chết à? Mẹ, tôi tưởng là cứu cánh. Ui, chưa ạ. Bắn ông ấy. Ok rồi. 1. Nạp đạn. Bắn nó. Để nó cứu cánh, không bắn nó là chết. Tiếp ông ấy.
Tiếp. Ok, kênh chạy kìa, kênh. Chạy đi, nghe tôi chạy đi. Vừa có đại bác xong định tham phát. Thôi. Chạy hàng về à? Thực ra là ông chạy, ông bắn lính, ông bắn vào mắt nó biết đấy, thấy chưa? Thôi cứ chạy đi. Mật mẹ nó ra. Thằng này đánh nhau ấy. Đấy. Thôi đúng rồi. Ông có giờ không? Đúng. Giờ đi, cứ giờ đi. Đợi tôi đấm lên ấy thì ông giờ cho chuẩn. Rồi ông đợi ông đấm nhá. Ôi, ông đợi đâu? Không hack não nó rồi. Ông phải đợi. Hay ông ơi. Rồi. Này. Tạm biệt. Ôi rồi. Đây nó đây này. Này thì khổ thân nó. ai. Nhầm, đi tại sao đi mẹ chat được. Ăn Baron á. Có 2 người. Tôi đã biết tôi lên cái gì nữa. Mundo đẩy. Bắn nó đi, thằng này ra làm cái gì đâu. Đây này. Rồi. Làm gì đâu. Thằng quên là cứ thích làm cái gì, thằng Mundo cứ làm cái gì đấy nhỉ. Nó định chơi kiểu Sion ấy, cứ đẩy trụ xong chết. 3 cổng rồi, mẹ sân nhà nó nát tan kia. Ok Dũng ơi, về thôi. Về đã, mua đồ đã. Thì tôi có làm gì đâu. Mày cướp Dũng ơi. Vừa quy cướp. Tôi vừa quy rồi. Tôi vừa quy thằng nó này. Ok. Cẩn thận đằng sau ấy. Để ý, ông đừng lộ ra được. Đấy, chạy đi, đừng cẩn thận. Ông cứ đứng mà tôi nghĩ là ông đứng kiểu đấy chết đấy. Thì tôi nghĩ là cứ từ từ đợi thằng Mundo đi. Bot này. 80 tần ông chưa hồi à? Quên. Chưa. Giờ đi. 2 phút. Cho chúng rồi. Hay đúng rồi. Hay. Đằng sau kìa, thấy chưa? Rồi. Mày chết rồi con ạ. Ui xồi. Lại giờ vào đây. Ôi rồi, chân đuổi, không cần đuổi. Win đi. Kệ nó. Kênh xanh thế không đánh được. Ông mình hay. Kêu nó tí. Con mẹ nó đứng bắt thế tôi chịu rồi. Ok. Ông đánh AD không? Tôi đánh support. Mà FP tôi phải đánh ấy cơ. Đánh hay cơ thì mới thắng được. Ông mới đánh FP à? Tôi bảo tôi đánh được tất cả các con. Nhưng mà ông đánh theo kiểu vị trí nào ông mới đánh ấy, nó không đều đâu. Một vị trí thôi. Ít nhất gì cũng 2 chứ. Đánh kiểu đấy nó không phân bố này. Làm gì mà không đánh được kiểu Soraka, Kama, tôi phải đánh mấy con đấy. Soraka, Kama thì dễ. Nhưng mà cách di chuyển ấy, cách di chuyển nữa. Di chuyển gì đâu, tôi toàn được lên farm tôi trả rồi. Tôi không đi ganh như ông đâu, tôi toàn được lên thôi. Thì không thắng ở đâu. Thế thì đấy ở lên thì không thắng đâu rồi. Đánh FP phải di chuyển đấy. Đánh FP mà cứ ở lên thì đánh ở đây giờ này hơi buồn. Đánh cũng không được chuẩn. Thế thì đánh con hãy đánh con farm nhá, đánh smolder nhá. Farm có buồn ngủ hơn không? Nên là đánh con nếu mà buồn ngủ phải đánh những con mà vận như kiểu dùng kỹ năng nhiều các thứ ấy.
Thì đây vẫn nãy dùng kim đăng toàn trượt. Cậu cấm ra xua đúng không ạ? Không cần cấm Z đâu, có mấy ai chơi Z. Tôi cấm team mình ấy chứ, sao ông không cấm ra sủa à? Tôi vẫn phải cấm lắc. Tôi ghét con lắc lắm. Cơ bản là team mình tôi sợ con mình, ông sợ ra xua đúng không? Thế tôi cấm, nhưng mà tôi sợ team mình nó đánh Z thôi, yếu lắm. À đây. Lần trước tôi thấy không? Lần trước tôi trận hôm qua ông nhớ không? Thả con Z ra ông thua luôn mà. Hôm qua tôi nhớ có trận đánh Z thua đấy. Chơi kiểu Smolder cây lây thì kiểu về late là không sợ bộ con ai luôn. Smolder à? Ông đánh Smolder à? Smolder thì với cây lây này. Cái xa chứ, cái le giờ rồi cái xa bay vào đúng không? Trước đánh đợt trước có cặp đôi cái xa với cả là cái le. Thì ông phải đánh con búp, phải đánh con tanh. À đánh tanh thì Dũng. Thì tôi trước nay tôi toàn đánh tanh đây. Blitz cũng là tanh mà. Kiểu đấy. Đánh con thuần tanh. Thuần tanh kiểu. Thuần tanh không đánh được tem đâu. Có cây lê mà, cây lê đánh mà. Thuần tanh à? Ông muốn tôi thuần đánh thuần tanh à? Chưa kiểu đấy. Cho cây lê đánh. Trừ khi danh, nếu mà danh cao tôi sẽ đánh những con thuần tanh, còn đánh thấp thì tôi phải đánh những con như này ấy chứ. Chung trận này thắng thua phụ thuộc vào cây lê hết. Cho cây lê đánh. Mình làm nền cũng được. Được. À, cái Poppy còn vui hơn, Poppy nó còn di chuyển vui hơn. Còn bọn Alita thì hơi căng. Chơi con này nó deck dám chơi môn được. Ôi, chơi con này không thích chơi, tôi chơi Kaisa hay Smaller hơn. ông lấy con tím được tùy. Con gì chả chơi được. Chơi con này cho nó. Smaller tôi thấy đi mid bây giờ, đi bot bây giờ ít lắm. Mà thôi ông farm thôi đúng không? Thì chẳng quan trọng. Chỉ farm thôi. Farm thì cũng chẳng quan trọng là farm đến chết. Mẹ đánh một con đầu game đánh nhau, một con farm thì hơi bị ấy đấy, hơi bị lệch đấy. Nếu mà Kaisa thì đẹp hơn nhưng mà thôi đánh Smaller cho vui cũng được. Kaisa thì hợp với cả Alita bởi vì là đầu game đánh nhau luôn mà. Mà thôi, ông đánh con đấy đi farm thì tôi cũng đi ganh luôn, đỡ phải đánh nhau nữa. Ông chơi đấy thì phải đi ganh, còn tôi bởi vì là làm sao được, hai con này nó trái nhau rồi, một con thì phải farm đầu game. Team mình toàn những con village thôi đúng không ạ? Thế thì kéo được rồi, thế thì tôi phải đi ganh rồi. Chứ để cái team này mà nó đứng im một chỗ thì kiểu gì cũng chết. Thế tôi thích chơi con này cứ chỉ việc farm thôi. Tôi thích chơi kiểu farm. Thế thì ông hợp với tôi đấy, ông kiểu ông ôm đường chỉ việc farm. Tôi đi ganh. Đi ganh đấy, có những cái thằng mà đánh AD mà toàn bắt tôi ở lại lên đánh mệt lắm. Nhiều lúc ở lại lên cũng được thôi nhưng mà phải tùy từng trận nữa, không phải trận nào ở lại lên. Ví dụ như kiểu boss xanh ấy thì ở lại lên ép nó lôi cũng được. Boss phế phải đi luôn, với lại như hoặc là trong trường hợp mà team mình yếu ấy thì phải đi. Đánh những cứ đỡ lại lên thì mệt lắm. Đến phút đấy thì mệt lắm ông ạ. Lúc đấy là tôi đi ngủ thật đấy. Mẹ vừa đấy đánh T1 cũng thế, T1 cái trận thứ 5 ấy đánh buồn ngủ vãi cứt. Trận đấy buồn ngủ nhỉ. Mẹ tôi ngủ, lúc đấy tôi ngủ một lúc đấy, tôi mới xem tiếp. Cơ bản là phút thứ 30 mà được có 3 mạng, con mẹ. Đánh mệt thật.
lối đánh LCK nó thế rồi, lối đánh của Việt Nam hay là lối đánh của bên châu Âu thì nó sẽ đỡ buồn ngủ hơn. LCK với cả Trung Quốc bây giờ cũng chuyển sang lối đánh LCK rồi, mẹ nó cứ kiểm soát rồi đánh mục tiêu. Thôi xong. Thằng top chết Mất rồi. flash rồi. Không mất flash, không mất flash nhưng mà mất nửa cây. Thằng Zidane này ăn rừng đi. Đứng đấy. Nó đứng dưới bụi à? Nó đứng dưới bụi không ạ? À không, ở đây. Tôi nghĩ là nó đánh con tai nó phải đứng bụi cơ. Cẩn thận cái lông không ơi. Ok. À nó chưa có rút đâu. Nhưng mà để ý. Rồi, chạy đi. Không sao đâu. Mà không dám đánh á, mẹ nhát nhỉ, level 2 trước mà không dám đánh. Kéo xong rồi vẫn đứng im. Lâu ông ơi, cẩn thận đấy. Đấy. Cẩn đấy. Thấy chưa? Thôi. Để ý đấy. Ô, ông không cần tôi đánh à? Không đánh thì tốt, tại tôi hay farm hụt tê lắm. Thì tôi đánh của đấy. Ông để ý tôi có cái hình chó bên người quanh người ấy thì để tôi. Mà farm thôi đúng không? Mẹ đánh nhau mẹ gì đâu. Trừ khi tôi đánh lỗi thì đánh được mà, nếu mà đánh lỗi là đánh được đấy. Như kiểu, ví dụ như là nó mà lao lên tôi flash tôi quy tôi đẩy hất về trụ cũng được mà. Ok Dũng ơi. Không như con này đầu trận không có đam. Không có đam đâu, đánh đi. Nó như kiểu có creep. Tôi đánh vui thôi chứ tôi muốn đi ganh đấy. Mà ganh thằng nào cũng farm cuối game, tôi thề không có thằng nào có đam để đánh nhau đầu game đâu. Mẹ farm thằng Vega cũng không có đam. Cái cây le cũng không có đam. Không mẹ. Anh lên nào. Farm thôi. Thì mình đánh lết mà. Farm là thắng. Hòa là thắng. Thôi thì ông cẩn thận đấy. Tôi quy đừng để nó dính quy hoặc là tôi nghĩ là xí lát này có ganh không? Mẹ có ganh đấy. Mà tôi không muốn ganh tí nào cả. Tiền thật không phai. Chết được không ai? Cho nó cho xí lát được, tôi không cần ăn. Để tôi có ăn được. À vẫn mất kìa. Hay. Nice. Đẩy đi ông ạ, đẩy nhanh đi về. Có tích lên mana. Đẩy đi, không quan trọng đâu. Tiếp tôi nữa. Tiếp. Với kép ra mà làm farm. Không, tôi có mana rồi, không dùng chiêu nào. Rồi. Thôi đi về đi. Về đi. Cứ về đi tôi. Ô ông về chỗ này à? Nó bắt được không? Không, tôi đừng che đâu. Tôi che được mà. Nó không dám. Nó vẫn đang đầy lính mà. Sao được không? Tôi che được. Có lẽ là tôi lên top. Mẹ em ganh thằng nào bây giờ? Thằng nào cũng có vẻ yếu. Rồi, tôi cứ đi. Thằng Vega là khỏe nhất rồi, đầu trận ít nhất rồi. Nhưng mà thằng Galio nó tanh mẹ ganh thủ đéo nhỉ?
Thôi được rồi, tôi cứ lên top đi. Thằng không nó ở đây này. Cái lem mà 6 là thực ra đánh được đấy. Cái lên 6 là bắt đầu ok rồi. Nó 6 rồi à? À đâu, nó vẫn 5 mà. Có 6 không ạ? Nó băng trụ đúng rồi, tôi bỏ mẹ rồi, mất nhiều lính quá. Ôi thằng kia đi của kia. What the fuck? Thế cũng được. Ôi chắc ông phải ở lại lên rồi. Bọn chúng nó băng trụ kinh quá. Ông đẩy thấp thôi, tôi bảo rồi ông phải đứng ở đây này. Ông Ông đứng đây này, tôi đứng đấy mà, nó băng trụ luôn ấy. Thì nó băng được, Ông có gì đâu, nhưng mà tôi nghĩ là ông thường mà thôi được rồi, cho cây le xanh đi. Nó ít ra nó còn đỡ phế không ơi. Mà ông cũng cần farm nữa, nhưng mà ông cũng cần xanh nữa, nhưng mà thằng nào cũng cần xanh cả, mẹ nó 2 con, đây đánh 3 con, mẹ toàn 3 con cấp 16 này. Ông con này cấp phút 25 30 khỏe rồi. Nó mắt tím ở đây này. Bỏ đi ông ơi. Nó ăn rồng à? Nó ăn rồng. Thì thôi. Anh tốt tiếp đi, tốt hết giờ rồi. Tôi nghĩ là không đánh được đâu nhỉ. Farm đi ông. Đánh gì thế này? Con này chỉ Thế có thì farm. Thế thì nhưng mà tôi mà đi phát mà thì tôi không đi ở một mình được ấy, nó băng trụ mạnh lắm. Tôi đang đứng trong trụ nó vẫn băng thoải mái đấy. Thế mới nguy à? Thế ông tôi dụ đi giả vờ đi ấy. Nó biết rồi đúng không? Thực ra nó vẫn biết mà. Nó biết đúng không ạ? Nó có mắt. Hình như có mắt. Có mắt mà, thế tôi giả vờ đi nó biết rồi. Thế đứng đây xem, đứng đây có mắt thì chịu. Để xem nó dám băng không. Tôi phải đi thật đấy. Saya 6 ấy, Saya 6 băng dễ. Tôi đi thật đây, thằng tai đi rồi. Bên nó về hay sao ấy, tự nhiên thấy hay là đứng bụi ra, ông cứ cẩn thận đấy. Nó về đã tốt. Ông cứ cẩn thận đấy. Thế tôi lên đây, nó về rồi. Cẩn thận bụi giữa là được. Ông cứ tránh mấy cái bụi ra mà farm. Đấy, tôi check bụi rồi, không có ai đâu. Về, tôi về. Về đi không? Team mình xanh rồi mà, rừng xanh rồi, hợp lý mà. Team này không thua đầu game được. Team này mà thua đầu game là coi như cút luôn. Cái team này bình ấy. Team mình thắng đầu game thì về sau dễ đánh. Lên tiếp đây. Ông có lá chắn rồi đúng không? Tôi nghĩ là lấy được đấy. Tầm đấy đứng ở tầm chỗ lính ấy, đấy, tầm đấy. Có lá chắn mà. Chắc là phân phối được. Còn mẹ nó thử rồi. Vẫn băng Dũng ạ. Vẫn bằng à? Mà may tôi lấy được cái kéo của nó không trọng phút. Thì qua nó tốc biến rồi. Vẫn chết đi mẹ. Vẫn bằng đúng không? Vẫn bằng. Mất tốc biến rồi. Mà tôi không biết làm cách nào nữa. Thằng cây le mẹ mới cần phải sợ vậy không? Phải thật đấy. Có lính mà. Ông mất cái E này sớm thì nó mới đăng đấy. Có lính thì ông cứ đứng sau lính là được đấy. Cẩn thận cái lông ấy, cẩn thận lông tôi nói nhiều lần. Đấy, ông hiểu không? Tôi chết rồi. Để là cái E. Đến thế không kịp về kịp à? Ông kéo lại à?
Con mẹ lại còn thế nữa. Theo được. Đã định giờ để giết nó nhưng mà không có combo. Không mất giờ nhá. Thôi đành cho cái le xanh thôi. Tôi biết sao giờ thằng nào cũng cần xanh. Thằng Vega này farm ổn này. Cái le cũng xanh này. Thế thì tôi nghĩ là game này không thua được. Không bao giờ thua được. Tầm 7, tôi đang nghĩ là tầm 60% tỷ lệ thắng rồi đấy. Hai thằng farm kia nó đang farm ổn mà. Đi có lính rồi. My God, đồng thế. Nếu đủ thiếu 100 kìa. Thiếu 100, nó ăn sứ giả hay nó ăn lấy đây? Nó ăn sứ giả hay nó ăn rồng ấy? Nó ăn rồng rồi. Nó ăn sứ giả không? Nó ăn sâu chứ. Chịu rồi, hết máu rồi. Oh my God. Đánh Dũng ơi, tôi ulti này. Nhưng mà có ai down đâu, thôi. Đây rồi. Giết nó đi ông ơi, đằng sau kìa. Không được. Sau nữa chứ. Ôi chịu Galio nữa không ạ? Thì game này chúng nó đánh mẹ các kiểu. Ông làm gì thì làm được không? Không. Tôi là chắn làm gì ông? Ông là chắn thì là chắn từ nãy chứ. Mong sống được. Là chắn lúc này này. Lúc mà ông chạy thì ông là chắn làm gì? Nghĩa là lúc ông không dính đam nữa ấy, thì đây rồi. Vẫn thắng đấy chứ, được không? Này. Rồi, được rồi, ăn rồng đi. Thực ra team mình chỉ cần đánh câu giờ đến cuối game thắng được mà, không quan trọng đâu. Bởi vì team mình toàn stack thì Cái có phải ổn. cuối game đánh được. Cái này tôi đánh cho 3 phát. Không được, không ổn nữa thì chả còn lúc nào. Ở đây đó thế mà không có mạng này. Rồi, thế thì càng tốt sao? Mà cầm hai con mắt sát nhau không có. Sao? Đấy, dừng nó kìa. Ông cứ farm thôi, cứ farm đi. Cứ vào đi. Rồi, cẩn thận đấy ông ơi. Tôi nghĩ là cái trụ đấy ông nên bỏ. Nó sắp bằng trụ rồi. Ừ, nên bỏ đi.
Lần này mà con Được không Dũng? Chắc là được đấy. được chứ. Làm thì không được. Ô Galio kìa. Mẹ mày hơi đông đấy nhá. Lên. Rồi, xin là tốt. Ủa phải lồn. VK khỏe rồi. Một combo vắt thằng AD 2/3 cây chết luôn. Nó còn tí máu đấy. Nghĩ là ông đẩy rồi đấy. ADFP nó oh my god. Được rồi. Được rồi. Đẩy đi FP trên top thôi. Đẩy đi cái trụ đấy. Đẩy cái trụ đấy đi. Để tiếp không ơi, để tiếp không ơi. Ôi mẹ ngày đánh tự tin quá. Silas xanh lại tự tin rồi đấy. Đẩy đi ông ơi, đẩy đi. Ok. Tôi ra mid rồi. Đánh xanh không tự tin, mẹ hai thằng này. Về nhá, bây giờ tôi không dám đẩy nữa. À đâu, nó có ai đây đâu. Thì có ai đâu, thì tôi bảo ông đẩy đấy. Mãi mới được thở một tí. Về đi, về rồi đấy. Rồng nữa mà. Tôi chẳng biết lên cái mẹ gì nhưng mà lên giảm heal luôn. Rồng mấy giây? Rồng 20 giây. Con này blue ông ơi. Tôi tí đi okay. mà. Cho Vega cũng được. Tùy. Cho Vega. Nó liều rồi. What the fuck? Tại sao? Nói thật đấy. Cút rồi. Như nào Dũng có đánh không? Đánh đi, phải đánh đi ông ơi. Không à, tôi cứu cho. Cứ đánh đi, cứ bắn đi, tôi cứu cho. Ok. Thằng Mega quả đấy chết ngu ấy chứ, không thắng rồi đấy. Mà không cần mà kiểu gì cũng thắng nhưng mà nó không khó như này. Vào zone. Vào zone rồi này á. Ăn được, có cái le mà. Cái le đâu? À, có cái le, không phải cái le. Ôi thằng kia, đen dưới kia. Lùn tốt rồi. 4 con farm.
Một thằng tele xuống top, một thằng bot. Chậm quá Dũng ạ. Sức mạnh. Bò đi Dũng ạ. Rồi đi. Rồi thì lát bú nốt. Không, xin ta không bú được. Chạy đi. Chạy đi ông ơi. Chạy rồi. Ô sao ông chạy ở đấy? Ô quên mất không có trụ à? Mẹ thôi bỏ mẹ rồi. Để ý ông ơi. Tập trung quá. Vẫn chạy được á? Rồi chết rồi. Quên mất không có trụ. Không sao, vẫn giết được. Nhưng mà vẫn giết được. Vẫn giết được. Chơi. Đi vào không có ai. Thằng kia nó xuống boss nó chết rồi nhỉ? Chịu, đông lắm. Đông. 5 thằng ở đấy đấy. Một cái le ạ. Ảo tưởng quá. Ông farm đi. Không farm được cái chứ. Chắc rồi lại về. Nó 5 thằng ở kia mà. Lên mid đi. Lên mid được. Ua. Không giòn đâu. Ra đây Dũng ơi. Ok. Không giòn đâu. Bắn nó không có đam luôn. Có vẫn giết được cái mẹ nó. Đâu thế. Ông cứ bắn trụ đấy. Trụ đi. Ôi ông còn chưa được 25 điểm sao có đam không? Không phải được 25. Nấc thứ 3 ấy. Kia quýt cho nó cái. Kia quýt. Ồ. Ok rồi được rồi. Thôi được rồi, team mình xanh mà. Đội nó giữa game không đánh được, dù có game chắc chắn không đánh được. Tôi lên mẹ dắp máu đây, tôi có gì lên đâu. Đánh à? Thấy ra làm cái gì không biết. Về đi ông. Để nốt cố tí boss. Không số ở đâu. Thì mình có khi chết đấy chứ. Kết đâu? Cứu nó kìa. Đây rồi. Bắn đi ông, cứ bắn đi. Còn Silas khỏe lắm. Khỏe thật. Bắn tiếp, Silas khỏe lắm. Ôi hết khỏe rồi. Hết rồi Dũng ạ. Hết rồi. Vẫn khỏe, bắn tiếp. Cô. Tiếp tôi đến đấy. Ui, không chết á? Đây đúng rồi. Hình như không trúng nào ấy. Trúng nhưng mà nó hình như nó heal hay nó là chắn đấy. Để nhà đi ông. À để boss đi. Con mẹ mình phế đầu tiên phế như chó, bây giờ vẫn KDA đi. Mẹ, team mình đánh càng về sau càng mạnh mà, ông đánh kiểu gì để thắng?
Trừ khi ông nhưng mà ông vẫn phải cẩn thận đấy, chứ nó bắt được hàng sau là cũng mệt đấy chứ. Không tiếp trụ à ông? Có ai đâu. Cố nhá. Thì team nó đang chết mà. Ông lấy thì chẳng làm gì mình đâu. Nốt tơ lính cũng được. Đẩy nốt tơ lính. Nốt tơ lính cho nó nhiều tiền. Về cho nó oách. Thoải mái đi, cứ thoải mái mà đẩy. Đấy, đi về đi. Nó chẳng làm gì được đâu. Về hẳn không? Để tôi cắm mắt quanh đây tôi rồng. My God. Quét mắt rồi, bị quầy rồi. Hàng này kịp. Chạy được cái chứ. Bắn nó, bắn đi. Sao bắn à? Ăn đi, ăn rồng với thằng kia đi ông, để tôi ra cứu cái hàng này. Không cứu được đâu Dũng ạ. Nó sống đấy. Mà nó sống nhá. Cứu được à? Ghê nhỉ. Kêu khỏe thế. À. Nghịch dai rồi. Thôi. Sao thằng kia làm gì ấy? Thằng sẽ làm gì ấy? Ông mất ba zone gì? Tôi nghĩ là khó. Ông đánh thằng lấy solo một mình được không? Solo thì từ này không cố được đâu. Phải quy thôi, ông đứng lại thì ông phải solo với nó thì nữa. Giờ đi. Đẹp luôn. Lượt tôi thấy không có đam mấy nhở? Không phải... chưa có, thiếu một tí nội tại. Không có đam mấy. Đánh hơi nghịch ấy. Thôi lẽ là ông đi cùng team rồi đấy. Chưa, sao team nó không ăn rồi á? Ăn chứ. Thằng rừng không có đấy chắc nó sợ. Ăn cái đây. Nothing can hold me back. The enemy's inhibitor is respawning soon. Now I'm angry. Thôi để đánh 5 thắng luôn đi ông ạ. Chứ mẹ mình farm thế được rồi chứ. Đủ nội tại rồi. Cuối cùng là đủ. Farm thế đủ rồi chứ. 30 phút rồi. Định là 50. Đấy bắt đầu có đàn. Sau rồi. Ô kìa. Không, tôi đứng cho, ông sợ gì? Ông giờ đẹp kìa. Mãi đấy. Mà em vẫn đi lẻ, chịu chết không ạ? Giờ vẫn còn đi lẻ.
Mày chỉ là trâu vậy. Phải thế. Thì nó xanh nhất team mình mà. Vega niệm. Cứu được, thằng kia cứu được. Úi dồi, láo thật kia. Một thế thì chết từ đây, đánh láo thế là chết từ đây. Bố cái lè bố đéo quan tâm mẹ rồi luôn. Cái lề vẫn farm mà, cấp 17 rồi đấy. À đây đây, hiệu quả rồi đúng không ạ? Nó lấy được nhà lính rồi, ok rồi. Mẹ. Thế cũng được. Farm thế đủ rồi, mẹ không cần nữa đâu ông ơi, chứ mẹ. Giờ này vẫn farm gì? Khó lắm. Không biết lên gì nữa. Tên mẹ gấp tài luôn đi. Nó ăn rồng. Tôi ông đánh nhau rồng thôi. Hơi khó nhở? Không 2 vs 5 được đúng không ạ? Thì tôi tới tầm gì thôi. Chơi à? Đánh đi ông ơi, thằng Zone với cả thằng kia ở kia mà. Qua ai đến. Anh ấy. Chơi đi, Silas đến rồi. Mẹ nó, giờ muộn rồi. Cái lane nó vẫn farm đúng không ạ? Không, nó sẽ lại xuống đây đánh nhau được mà. Nó không chịu đánh nhau rồi, nó cứ farm. Tôi hết mẹ ulti rồi, hết ulti. Hết 2 thằng này, cứ đi farm này. Đánh nhau đi. Ui đâu, bắt đầu đầu. Cứu Dũng phù tròn rồi. Cứu được không? Tôi không biết làm gì bây giờ. VK kìa. Không phải. Thằng VK hơn nhìn AP của mình. Nó cứ đi đánh trụ thôi. Mẹ nó. Lấy 2 cổng đi. À được, em luôn đấy chứ. À điều. Không ăn được. Giết thằng ấy được ấy. Ôi sao lại do rồi. Nó ulti sớm quá. Mẹ thằng nào cũng đi lẻ này tôi chịu. Farm gì nữa. Không cần farm nữa đâu. Đủ rồi đấy. Mẹ team mình thằng nào cũng farm mẹ như này rồi còn farm nữa. Con summoner đấy ông phải lên cái gì xuyên giáp chứ. Hay là mũ thủy. À, cái mặt nạ ấy. Lên đấy cũng được, đang định lên đồ thủ. Thế ông bắn không đam mấy nhỉ? Đồ thủ là thủ gì, huyết kiếm à? Huyết kiếm cũng được. Lên nọ đồ thủ. Tôi thấy con này ít lên nọ đồ thủ lắm. Huyết kiếm hoặc là đồ thủ con nào lên. Hay là lên cái có máu rồi. Hay là lên cái giảm hồi máu ấy, cái xuyên giáp giảm hồi máu ấy tôi thấy hợp lý ấy. Có ngộ không nó cũng mấy mà. Thằng này đứng kiểu gì nữa ấy? Nó gì đấy? Có thua. Đánh thế thì chịu không ạ? Thua vô ẩn vậy. Vậy thua trận này được. Ô tay leo. Ui ông không tay le, tôi bảo tay le xuống kia end luôn game đi. Thực ra chưa thua. Không cho bọn nó phải về. Nó có lính. Nó Amazon thôi. Mày đánh như này. Farm gì nữa, mẹ mày đủ rồi đấy. Không cần farm nữa đâu. Tôi muốn end game quá. Ông mà sợ thì ông đi huyết kiếm được, tùy ông. Để ông đam to, không cần, đừng đi vào bụi ông ơi, không cần đâu. Mình là mục tiêu gì đâu.
Bây giờ thằng nào đi trộm đẩy trộm cũng được ấy chứ. Dạ. Đẩy phải nhanh, sắp hồi nhà lính rồi kìa. À, thằng Vega có tên lên mà có ai cắm mắt cho đâu. Ông lên cắm mắt thử xem. Mẹ tôi lên tận đấy à? Khó đấy. Mẹ đến lúc mà nó ăn được đồng 4 là cũng khó đấy không ạ? Mẹ ông chăm sóc cho hai thằng kia thôi, hai thằng kia KDI như cứt. Nó hoàn toàn đi farm để chả chịu đánh nhau. Your turret has been destroyed. I know the way. Hơi liều đúng không ạ? Ông không có tốc biến ma thuật, có tốc biến ma thuật thì ngon. Your turret has been destroyed. Cái tốc biến thường. À đâu, hồi nhà lính rồi đúng không ạ? Thôi bỏ đi. Con mẹ. Ơ. Ok rồi. Xong rồi đây đúng không ạ? Mẹ, cái top nó vẫn đẩy kìa. Top nó phải tele nhưng mà có thằng nào tele đâu. Tôi sợ thật đấy. Tôi ăn rồng vậy nhỉ? Không, đẩy luôn đi ông ơi. Hai thằng là đẩy được. Đây này, what the fuck? Chết à? Chết hết rồi. Thì... Tôi có tốc biến, tôi lên đúng xử lý nó luôn. Chơi đi đúng không? Nhà này ông ơi. Cứ nhà thôi. Hết thạch tele, tôi chỉ có đẩy thẳng. Ôi sao ông... Nó tính à? Ok rồi, ok. Mãi đi. Mẹ thằng Vega nó mất thời gian của tôi quá, tôi cắm cái mắt để hai cái tele mà. Nó là tele từ đầu tháng rồi không ạ? Chẳng qua là nó câu giờ thôi. Nghịch. Đang chat ấn mẹ tốc biến. Cây thật đấy. Tí thua. Tôi vẫn gây nhiều đam vãi. Team mình thằng nào chẳng mạnh, gây nhiều đam. Nghỉ nhé, bây giờ chơi sách phép không? Sách phép đi ông ơi, sách phép đi ông ơi. Muộn rồi. Lúc một trận. Bây giờ chơi nữa không mệt. Hay làm trận Yumi với cả là Jin nhỉ? Cũng được. Yumi với Jin tôi thấy bây giờ là không phải là Ace với cả Seraphine đâu, tôi thấy bây giờ là Senna với Seraphine thì hợp lý hơn không ạ? Nếu mà đi bot đấy. Bởi vì Senna nó thay Ace được. Senna bây giờ lên kiểu FP ấy. Được, hợp lý đấy. Nhưng mà đây là đánh danh thôi. Bây giờ thì đánh Yumi với cả Jin cho ngon, cho nó vui hơn. Này đến 4 tháng 3 cũng thế hợp lý. Ngày 4 cơ à? Đúng rồi. Thực ra trận mình đến thua lại là trận này hay nhất. Trận thua là trận nào nhỉ? Mình thua trận nào? Ông nhớ, tôi không nhớ. Tôi đánh Zinix, ông đánh bát đấy, trận bánh ngọt đấy. Zinix đấy à? Trận đấy tôi chịu, cái đấy cái mới chả nhớ team nó đánh cái gì. Nó có thằng Giao Xua nữa. Đúng rồi. Giao Xua xong một rách, nó cứ lao vào mặt tôi không được đánh, phục vẫn luôn. Khó nhớ thật. Lâu quên. Năm nay đánh thế vui rồi, nay toàn thắng đúng không? Nay là T1 thắng lại còn mình đánh cũng thắng nữa. Tôi thích Liverpool mà Liverpool cũng thắng đúng không ạ? Hợp lý vậy luôn. Tôi tưởng ông thích MU. Không, tôi thích Liverpool đấy. Nay đội đỏ thắng hết à?
Ngô không phải là cái thằng huấn luyện viên sa thải rồi còn gì nữa đúng không? Ừ, sa thải rồi. Để đội nào chắc là đội nào cũng bị đấy đúng không? Nó bảo là nó trêu là gặp đội nào cũng bị vặt điểm cái gì. Đúng rồi. Cộng 3 lắm. Thế thì phải như nào là như nào? T1 thắng là chuyện bình thường thôi. Cái gì nhỉ? Yumi đúng không? Yumi với cả Jin đúng không? Opic đi. Jin thì chắc là cầm cái gì tăng tốc chạy rồi đúng không? Hợp lý rồi đấy. Cần thì từ là tốc biến. Hợp lý rồi. Lấy AC nhỉ? Tôi có AC on. Tôi nghĩ là con nào phải đi ra ngoài. AC ngon hơn. Tôi thấy Mid Fortune, Zenata, Poppy, mẹ Nocturne. Kiểu gì đây? Nocturne hơi ngu. Con mẹ thề. Mid Fortune hay là Zenata nhỉ? Hay Poppy nhỉ? Lấy Zenata đi. Lấy Zenata dùng chiêu cho dễ. Mẹ chiêu nào tôi thấy cũng vớ vẩn. Không có chiêu nào ngon, thực sự ngon cả. Tôi lên cái... Lên kiếm thôi, lên kiếm với bình máu. Tôi lên cái gì tăng tốc chạy ấy. Tôi quên mẹ rồi. Đại bác đúng không? Giày à? Đại bác có đây. Mẹ giày đầu game có đủ đâu. Nếu đủ giày đầu game nhỉ? Không đủ, ông nhiều tiền mà. Không đủ không ạ? Cái giày không đủ. Không, giày một đô cơ, giày chuẩn cơ. Tôi muốn lên một cái giày hẳn hoi luôn. Không có kiếm à? Phải lên kiếm chứ. Kiếm Moran á? Phải lên kiếm chứ. Mà đâu. Đánh cái này đánh vui mà, tôi thử mấy cái đồ này xem nào. Bản đao cũng là tốt chạy đúng không? Bản đao tăng ít thế. Lên tàu điện có tăng đây. Giao điện. Giao điện. Silat tí không? Nhưng mà giao điện không có 9 mạng à? 4 đô mới được 9 mạng mà. Thế giao điện thôi. Bây giờ lên giao điện đầu tiên. Thì ra luôn rồi. Silat sắp chết rồi. Đợi tí. Đi. Lên đi, thằng zone này không lên đi. Đi, chưa chứ. Rồi. Rồi nè, không lên đi. Ô, thằng này lại bỏ. Lỗ rồi. Ôi, Milo nó ulti đẹp quá Dũng ạ. Nasus. Tin Nasus à? Nhưng mà Milo. Thực ra là tôi cũng quan trọng gì đâu, mình đánh. Đi. Mình đánh về sau mà. Đầu game tôi không có đam đâu, mà tôi lên kiểu này thì về sau không có đam đâu, đánh kiểu là tăng tốc chạy. Lên tao điện lên kiếm ma. Giáo điện được mà, giáo điện ngon mà. Giáo điện có tốc chạy thì ngon đấy. Lên kiếm ma cũng được.
Thế mà tôi thấy tôi lên đại bác luôn. Đại bác luôn chuẩn đẹp. Mẹ mana. Ông dùng gì mà nhiều mana thế? Đấy là tôi búp cái đoạn đánh nhau Silas búp nhiều quá. Mạnh cái chiêu này, đấy là dùng sớm hơn một tí thì ngon rồi. Mà cái chiêu này tôi thấy không hợp lý lắm. Tôi không thích dùng chiêu của Zenata. Chậm. Mẹ bắn mãi mới ra được phát thì nó chạy mẹ gì đâu, lúc ông giờ ấy. Để nó chạy là chính. An enemy has been slain. An ally has been slain. Khó nhỉ. Mẹ nó không từng né cơ. Khó nhỉ. Nốt đợt này đi về Dũng yên lệnh mana. Nhưng mà không về lùng cục này được, về là mất tên lính này đấy. Nốt đợt này đi. Tôi không biết đợt nào nữa. Ông đừng dùng quy nữa ông ơi. Ông dùng quy nhiều như thế ông bảo sao không mất nhiều mana. Quy. Ông dùng quy ít thôi. Đấy, còn đấy ấy trước ạ. Cái gì đây? Mẹ nói đâu ra đây? Tự nhiên được mạng luôn. Khó hiểu. À nó tự nhiên lòi cho thằng Dinic mạng. Về đi ông. Đều chết đấy. Tôi không muốn flash ở đấy. Nó cứ sợ cái gì không biết. Chủ ám fan nữa là chết rồi nên nó chắc nó sợ. Vinic nó sốt buồn cười vậy. Đéo liên Thế quan. mà đéo trúng. Đi. Đánh được mà. Nó đánh thì đánh thôi. Đánh có Milo không? Tôi ulti luôn. Tôi nghĩ là không được. Thế thì cái ulti rồi đúng không? Ulti Nasus rồi. Mà ulti Nasus trong cái map này khó tính lắm. Không biết có bao nhiêu nó hùi. Cái tôi thấy ulti nó hết là nó hiện ra cái màu xám đúng không? Màu xám này là hết đấy. Màu xám là hết đấy. Đúng rồi. Tôi nhớ là trước nó có màu cơ. Đấy không, với tôi ulti nào. Giờ đi đâu? Hợp lý không? Rồi được rồi. Ô mẹ. Sao nó hồi rồi? Thế cuối cùng là cái màu xám ấy nó không phải là. Kéo đỡ được rồi. Thế chị Ung ạ, cái màu xám ấy nó đéo phải là nó hết đâu. Cái kiểu để cho đội nó biết chiêu mình khi nào hết cũng hơi vớ vẩn, tôi nghĩ không phải. Thế thì khó rồi, tôi tưởng nó hết rồi, màu xám mẹ nó. Thế thôi, đánh cẩn thận thôi. Ui cái địt mẹ. Không, ở lại cũng được mà. Về nếu ulti con Tinic tí nó cút. Ông bám vào tôi thì ông ở lại cũng cũng được. được. Hết mana rồi. Mà sao?
Đủ chưa? Đủ tôi về cái. Tôi để tôi lên giao điện là tôi ok ta đấy nhá. Tôi lên giao điện là chiến được đấy. Được, mình cứ không chả làm được cái gì. Olaf à? Thôi lấy Lucian đi. Olaf là cái mẹ Olaf này. luôn quá. Lucian. Mẹ không biết. Thề. Lucian rồi không ạ? Tôi thấy thế đầu ulti của tôi đen vãi, cứ trả ra cái mẹ gì luôn. Thằng kia chạy kìa. Đánh cái toàn chạy trước mẹ. Vậy cả gì? Nhau cái nào? Tôi ulti của Ezreal ok. Ulti Ezreal à? Hệ tôi ulti Lucian, mẹ toàn ulti từ xa nhỉ? Mà sao ulti... Ý là nếu như có, tôi trả ra ulti rồi để toàn tôi ulti mấy con sát thủ. Tôi vẫn phải lấy AC tiếp. Tôi bắn ulti rồi. Ông bắn làm gì? Tôi bắn là... Áp lực thôi. Mẹ bắn liên tục à? Áp lực phết. Tôi không thấy mất máu nhiều mấy. Còn tôi ra đi giao điện rồi. Giao điện bắn lính thôi. Giao điện chỉ được dọn lính nhanh thôi. Cũng được chứ nhở? Mẹ chiêu cũng ngon đấy chứ. Chơi Dũng. Tiếp thế. Mình định là sơ thì. Mẹ nó chơi mình rồi, thế thôi về. Ok. Chơi tôi rồi. Sớt thì chịu đợi nó hết đã. Mình định là sơ. Không hiểu cái gì. Thế thì chịu rồi. Vào đây tôi cắm mắt cái. Ôi mùi rồi. Ồ. Không làm gì đấy, bắn thường đi. Để không định nén đỡ ông tiêu ông. Chứ còn gì nữa. Để dậy cái bẫy giết một người. Ồ thân. Ôi trời ơi. Đi đi. Có eo, có bú máu. Có. Ủa? Cái kiểu gì là chết không? Thôi tôi tử đi. Ơ không chết à? Thực ra là chạy được không ạ? Tôi tưởng là thằng rừng nó là thằng ăn rồng à? À tôi đã định tập trung rồi. Tôi tưởng là cái thằng nào là thằng ăn rồng nên tôi định tự tử luôn, nhưng mà tôi định đi đấy, tôi tưởng ông búp được. À tôi lên đồ chết nhanh. Mẹ biết thế thì đi mẹ cái đường vừa đấy là sống rồi. Tự nhiên đi vào trụ làm cái gì? Không tập trung quá. Mà bây giờ tôi được 2 đồ này rồi, tôi chiến được đấy. Ôi sao lại... À đây. Everyone wears a mask. I just chose to create my own. Rồi ông Dũng. Nó có tầm nhìn, của đấy tôi không có tầm nhìn. Tất cả. Vinic, Evelyn đúng không ạ? Nó định làm gì với cái chiêu cuối đấy? Định sống à? Chạy. Chiêu cuối đấy chạy phải hết. Mày này. Ôi thế thì chịu rồi. Đấy. À ông tin Ani à? Thế thì ulti Ani cũng hay nhỉ. Ôi chết rồi mẹ ơi. Tôi nhầm chiêu thành... tôi tưởng là chiêu của tôi là cover hay kèm hồi máu. Ông đã quên dùng đá chắn đúng không? Hai cầm đá chắn này. Mẹ nó bắn xịt hết. Mẹ.
Ôi, chết mẹ rồi. Bắn lính rồi. Thôi, lỗi tôi đấy. Bắn lính ở đấy. Thế chứ lại. Để thế. Lính nhục thật đây. Lune tôi tưởng nó yếu hơn nó xanh phết đấy chứ. Cái không được. Vườn này khó đánh quá. Đánh Jin toàn bị trịch mịt thôi. Biết gì kiểu gì. Cái gì toàn trượt. Không rồi Dũng ơi. Ông có giờ không? Có. Annie nữa. Annie hay phết nhỉ? Mày Annie ạ. Death should never be quick. It should be an opera. Không có đam mấy đâu. Nên là chỉ được cái tốc chạy thôi. No đam. Ôi tôi phải lên xuyên giáp vậy. Ông định lên cái gì? Cái vào ông lên gì đây? Thì tôi lên tốc chạy mà. AC là cái le nhỉ? Tôi nghĩ là AC thì nếu mà 2 AC thì hơi ấy nhỉ? Hay tôi lấy Before Tool. Thôi ông cứ lấy AC đi, tôi lấy cái le cho. Đợi tí. Dũng sống vội. Tôi lên rồi, tăng tốc chạy rồi. Mình yếu thôi. Đánh đi. Chơi không? Chứ gì đâu. Còn yếu quá. Đấy, tôi có cái tăng tốc chạy này, đánh đi. Chạy nhanh vẫn luôn. Ồ thế. Tôi không có đam. Rồi. They will dance, they will sing, they will die. Đánh đi, chiến đi. Ồ sao ông lại ra ngoài? Để trụ. Ồ không cần. Trụ gì? Ông bảo đam đâu mà đẩy. Ôi mẹ ơi. Thế thì không ai theo rồi. Không ai theo quả đấy rồi. Giờ nó không đánh nhá, không kịp giờ cơ. Đánh nhá, không kịp giờ cơ. Ok. Có lẽ tôi phải lấy cái xuyên giáp đấy. Ui thôi. Đã đủ. Ông đừng đâm lợi tôi đi. Ông cứ đứng trong tôi là được mà, cần gì phải lao ra ngoài đâu. Cứ đứng ở chỗ tôi là được.
Monder cái sơ đấy chứ mẹ. Đúng là thằng nào động mà nó chắc nó chết luôn trong đấy. Ủa, tôi Johnny hết tung 2 lần rồi. Thấy trông hay thế. Một nghìn va. Đợi Dũng. Nó có gì đâu. Đoạn này không có đợi gì tôi đâu. lên đi. Đoạn này không có gì cả. Đi đi. Thì cứ đi thôi. Mẹ, cẩn thận đấy nhá. Có con rồng gió đấy cũng ngon đấy, nhưng mà team mình không ăn được con rồng gió nào. Thôi Dũng, chơi gì trận này? Nó ra giết được tôi. Có chứ. Thấy không? Tôi lách nhẹ phát là biết ngay hiểu không? Nó sao nó đoán là tôi? Đoán trong thủ này. Rồi đi. Ô, đừng bay vào. Ô, cút đi Dũng ơi. Rồi đi, thoải mái đi. Flash xuống dưới à? Ui thôi hỏng rồi. Mẹ nó, đông quá. Thân. Không có đam mẹ. Tôi bắn thì bắn nhanh đấy nhưng mà không có đam. Tôi nên lấy con ấy tiếp không? Chắc là mất cái le gì nhỉ? Tôi lấy Ali hợp lý. Nila có hợp với không? Nila không đúng không? Không, Nila phải đứng gần. Vẫn là cái le thôi. Hết rồi. Thì mình còn đẩy trụ này, đánh chơi game vui vẻ mà đẩy trụ này. Ăn tại nhà thôi. Nhưng mà tôi cần cái... Thực ra tôi cần cái đồ mục, tôi cần cái xuyên giáp nữa là tôi bắn được đấy. To luôn. Con này đánh nghiêm túc vậy. Zone nó thứ mà nghiêm túc thế. Còn đây có phải là chuyên nghiệp nữa đâu mà. Tôi cần đi về tôi lên cái đồ đấy thì chắc là ok đấy nhỉ. Liệu có thể cân được tem không? Với cái đồ này nhưng mà team nó có con Malphite thì khó lắm. Có con Malphite mà. Tôi có giờ được cái le nhưng mà cũng không an toàn lắm. Biết thằng Jin này. Milo. Dũng ơi. Con Vi Nunu có vẻ hợp lý. Đấy, tôi phải giữ lại giờ cho cái le chứ, đúng không? Thế là tôi nên giữ lại cái... Ôi học rồi. Thế là tôi nên giữ lại cái giờ chứ tôi búp giờ linh tinh quá. Tôi nhầm đấy, lỗi tôi của đấy. Mẹ búp giờ vào con vớ va vẩn. Thế là không được. Còn cái gì nữa? Lên cái... Không, cái... Chắc là vẫn được đồ thêm đồ đoàn đao đi nhỉ? Vô cực. Có nghĩa đoàn đao... Vô cực cũng được. Tôi top chạy thì game này đánh vui mà, đoàn đao đi không? Thế ông lên mẹ kiếm mà khả lên cái cơm tức thời. Biết mà. Ô, tí thì cook. Thằng Zinix có giờ không? Giờ thì giờ một thẻ đi.
Mai tôi vẫn chưa được cái Có giờ thật kìa. thì mình đâu? Mua đồ đâu? Nó làm gì với tôi đâu? Con cầu yếu quá. Đây là phim cả. Đánh để chúc nhạt nhẽo. Đánh thì chơi game đánh nhau ấy. Mấy ông kia của ông vẫn chưa chơi được à? Chưa. Vẫn chưa nào, chắc ngày mai. Nhưng mà ngày mai có khi ngày mai. Bây giờ như nào? Tôi nghỉ thôi rồi. Không Nghỉ chơi à? nữa. Tôi buồn ngủ quá. Thế nghỉ Hôm thôi. nay cô quá. Nghỉ đi ông ơi. Thế rồi. Hôm nay nói chung hôm nay cũng vui, chơi game thắng và T1 cũng thắng. Thế hợp lý đúng không ạ? Ngày chơi vui vẻ đó, thế được rồi. Ngày chủ nhật vui rồi. Ok. Bye Nghỉ nhé. ông ơi, nghỉ ông ơi. Ok không? Vui vẻ. T1 thắng, đánh danh cũng thắng. Thế được rồi. Nghỉ tôi mai chơi tiếp mẹ. Thì mai chắc rồi mấy con game mẹ mình chơi nốt vậy. Anti down hay là game 7 viên ngọc rồng mới cũng được. Mới tải. Thôi nghỉ thôi, mai chơi.